Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Mạch Tuệ ở những ngày tận thế của 5.000 năm sau là đàn chị ở một nhưng không ngờ trong một trận chiến, vô tình rơi vào một hố đen. Và sau đó quay ngược thời gian về những năm 1970. Nguyên chủ từ nhỏ không phải là người sáng dạ, thường xuyên đi trên đường mà rơi xuống bởi hố. Vì hai người trông giống hệt nhau. Vậy thế, dân làng tốt bụng đã gửi Mạch Tuệ đến nhà Mạch Lão Tam. Mạch Lão Tam buổi chiều đánh bạc bị thua, nhìn thấy Mạch Tuệ vừa về, liền bắt đầu la hét, còn bảo Mạch Tuệ nấu ăn cho ông ta. Vốn nghĩ là sẽ sống với các người với thân phận bình thường. Ai bảo các người không biết tốt xấu, nếu đã như vậy, thôi thì không giả vờ nữa. Con tới giúp bố đây. Thế là hai cha con họ cùng bị chịu khổ, chịu đau như nhau. Mời chị thưởng thức món thịt heo xào măng, sau này giặt quần áo, nấu cơm, chặt củi, xách nước đều là chuyện của các ngươi. Không được, hai người đàn ông chúng tôi làm sao có thể làm chuyện này, không đồng ý. Được rồi, để tôi xem miệng các người cứng hơn hay là nắm đấm của tôi cứng hơn. Thế là nhà Mạch Lão Tam mỗi ngày gà bay chó nhảy, thỉnh thoảng còn có thể nghe thấy tiếng hét đau đớn của Mạch Lão Tam. Con cái ra tay với cha chắc chắn là không hiếu thảo, nhưng Mạch Tuệ thì khác. Cô ta từ nhỏ nào đã không bình thường, chuyện này 10 dặm 8 thôn đều biết. Vì lý do này, Mạch Lão Tam đặc biệt mời một thầy lang trong làng đến nhà khám đầu cho Mạch Tuệ. Chắc là lần trước rơi xuống mương làm não bị hư rồi, cho nên bệnh tình mới nặng thêm và biến thành như này. Vậy thì phải làm sao? Ngày nào cũng bị đánh như vậy, ai chịu được chuyện này chứ? Không sao, chỉ cần bình thường chú ý đừng kích thích cô ấy là được. Mọi chuyện đều nghe theo cô ấy. Tôi vừa nói chuyện với Mạch Tuệ, cô ấy đâu có phát bệnh, suy nghĩ cũng rất rõ ràng. Điều đó cho thấy vẫn có thể kiểm soát được. Như vậy đi, tôi sẽ kê cho ông mấy viên vitamin. Ông đưa cho Mạch Tuệ ăn trước. Chờ tương lai có cơ hội, lại đưa Mạch Tuệ đến bệnh viện ở lớn tỉnh xem sao. Có lẽ có thể chữa được. Nói thì dễ hơn làm. Vì để tránh chịu nỗi đau da thịt, hai chúng ta vẫn nên là cố gắng làm theo ý muốn của chị ấy đi. Còn có thể làm gì khác nữa. Đánh thì không đánh lại, cũng không thể lúc nào cũng trốn bên ngoài được. Huống hồ trốn được ngày mùng 1 cũng không trốn được ngày rằm. Vẫn luôn phải về nhà, đi làm việc thôi. Lão Tam, lần trước tôi và chú đều khuyên cả rồi. Tại sao Mạch Tuệ vẫn chưa đi làm thế? Ở làng Liên Hoa chúng ta, ngay cả mấy ông bà đã hơn 70 tuổi, cho đến mấy đứa nhỏ đều phải đi làm ruộng. Chỉ có con cái của chú đến Mạch Tuệ là không đến. Hay là chú lại đi thuyết phục đi. Anh ơi, làm ơn đi. Đừng để tôi thuyết phục, được không? Hôm qua tôi mới bị đánh một trận đây. Cứ tiếp tục như vậy, ông anh à, tôi không thể chịu đựng được đâu. Đúng đó, bác ơi. Chị gái cháu mà phát bệnh thì ngay cả người thân cũng không nhận. Lần trước khuyên nhủ, bác chạy nhanh, làm chị cháu đem cháu và bố ra đánh, đau chết đi được. Rõ ràng là bác xông vào, nhưng cháu lại là người bị đánh. Hồng Tài, cháu nói vậy là không được đâu. Sao có thể gọi là xông vào gây rắc rối được? Thủ trưởng cũng nói rồi, lao động là vinh quang. Chị gái cháu cũng 18 rồi, đầu óc con bé không tốt, nhưng tay chân cũng đâu bị gãy. Tại sao không thể xuống đồng làm việc? Vậy bây giờ bác đi nói với chị ấy đi, xem chị ấy có nghe lời bác không? Lão Tam, nhiệm vụ này giao cho chú nhé. Dù sao thì ngày mai tôi muốn thấy Mạch Tuệ đi làm đồng. Nếu không cho dù là anh em tôi cũng sẽ khấu trừ công điểm nhà chú. Nếu không trước đại đội trưởng này của tôi, khó mà thuyết phục được mọi người. Anh ơi, chúng ta là anh em. Nhà tôi vốn đã không có bao nhiêu công điểm rồi, anh lại trừ điểm, thì tôi và Hồng Tài ăn gì đây? Công điểm nhà chú ít, còn không phải do chú tự làm tự chịu sao? Ai bảo chú mỗi ngày lười biếng không làm việc chăm chỉ. Hồng Tài cũng bị chú làm hư rồi, bây giờ lại thêm một Mạch Tuệ nữa. Tôi không quan tâm. Vấn đề của Mạch Tuệ chú phải giải quyết cho tôi. Nếu không cho dù chú có hét lớn với trời, tôi cũng sẽ trừ công điểm của chú. Tôi cũng có cái khó của tôi, cả làng đều đua nhau làm việc, chỉ có một mình Mạch Tuệ là không làm gì. Trong làng đã có người bàn tán về tôi, nói tôi che chở cho cháu gái nhà mình. Chú bình thường lười biếng, tôi cũng đã mở một mắt, nhắm một mắt thì thôi đi. Nhưng thời điểm quan trọng này, dù còn phải giả vờ, cũng phải xuống đồng làm việc cho tôi. Mạch Tượng Đông nói xong, liền vỗ mông rời đi. Cha ơi, lúc này chúng ta cũng không dám về nhà. Lỡ như chị gái vẫn chưa hết tức giận, lại bị đánh một trận nữa, phải nằm trên ván thì không được đâu. Một cô gái tốt sao lại biến thành như vậy? Dám động thủ với cha ruột của mình. Hơn nữa hai chúng ta cũng không phải là đối thủ của chị con. Mẹ nó, đúng là càng ngày càng quá đáng mà. Bên kia, Mạch Tuệ ăn trưa xong liền nằm trên ghế tre, nghĩ về những lời trước đây của Mạch Tượng Đông. Nếu mình đã quyết định ở lại làng Liên Hoa, có phải nên nhập gia tùy tục thì tốt hơn không? Hay là ra đồng sen thử đi? Kẻ ngốc ra ngoài rồi, kẻ ngốc ra ngoài rồi. Biến đi, ở đây ăn nói lung tung. Mẹ của thằng nhóc nghe thấy rồi,
lập tức buông bỏ công việc trong tay, chạy đến kiểm tra tình hình của con trai, phát hiện đứa bé có một khối xương trên trán. Nhưng chỗ khác thì không có gì đáng ngại. Mạch Tuệ, mày dựa vào đâu mà đánh cẩu đàn nhà chúng tao? Mày là một con ngốc. Cẩu đàn cũng không nói sai. Lớn thì không bình thường, giờ còn đánh người như một bà điên. Tao xem sau này ai dám cưới mày nữa. Mày cứ chờ ở nhà là một bà cô già không ai đói hoài đi. Mạch Tuệ rõ ràng không giỏi cãi nhau lắm. Nguyên tắc của cô ấy là những chuyện có thể giải quyết bằng tay thì tuyệt đối không mở lời. Thế là cô ấy lại nhặt một miếng bùn lên, chặn miệng Vương Thúy Hoa lại. Vương Thúy Hoa bị đánh ngã xuống đất, ngã phải một đống phân, không thể sống nữa rồi. Đồ ngốc cũng dám bắt nạt lên đầu tôi luôn rồi. Tôn Đại Tráng, còn mà chết dẫm nhà ông, còn chưa đến giúp đỡ. Được rồi, Mạch Tuệ, đầu óc có bệnh, bà cũng không phải không biết. Đàn ông đàn ang như tôi mà còn can thiệp, đó chính là bắt nạt người ta, có lý cũng thành vô lý rồi. Hơn nữa đại đội trưởng là bác ruột của Mạch Tuệ, còn cả tính nết của Mạch Lão Tam, cũng sẽ tống tiền nhà chúng ta bằng 3 cân lương thực. Nhanh chóng mang cẩu đàn về bôi chút mỡ lợn đi. Mạch Tuệ thấy không còn chuyện gì nữa, nhìn chằm chằm mấy đứa trẻ khác, mắt liền quay người đi. Thành thật mà nói, Mạch Tuệ lớn lên trông khá xinh đẹp đấy. Cho dù đầu óc ngu ngốc, nhưng không ảnh hưởng đến cuộc sống thường ngày. Vừa nhìn đã biết còn rất trẻ. Ai ngờ lại rơi xuống hố bị hư não luôn chứ. Bây giờ lại có thói quen đánh người. Em là khó gả chồng thật rồi. Ai nói không phải chứ, đứa trẻ tội nghiệp mà. Đi đường còn vặn vẹo như thế, nhìn đã biết là không nghiêm chỉnh. Đúng vậy, đi đường cũng đi không tốt, thảo nào thường rơi xuống hố. Đáng đời, nhưng mà da của Mạch Tuệ trắng quá. Sao trước đây không phát hiện ra nhỉ? Nếu cô ở nhà mỗi ngày mà không làm gì, cũng có thể che da trắng như vậy. Không tin cô thử xem. Như vậy sao tôi có thể thử chứ? Nhà chúng tôi không có điều kiện này. Không làm việc, cả nhà chúng tôi ăn gì? Không cần ngưỡng mộ, trông đẹp thì sao chứ? Không phải vẫn chỉ là một kẻ ngốc thôi sao? Kết hôn được hay không vẫn là cả một vấn đề đấy. Cha ơi, chị đến rồi. Sao cơ? Buổi trưa bị đánh đến bây giờ vẫn còn đau đây nè. Hồng Tài, chị con đến làm gì vậy? Làm sao con biết được? Dù sao cũng không thể là đến làm việc được. Chết tiệt, chúng ta đã không quay lại rửa chén sau khi chạy ra ngoài vào buổi trưa. Hôm nay đến lượt bố rửa chén rồi. Chắc là chị gái không đánh con đâu. Cái gì mà bố với con chứ? Lão tử là cha ngươi, cần phải phân biệt như vậy sao? Ta không quan tâm, lát nữa mà chị con phát điên, con bắt buộc phải ngăn nó lại. Cánh tay này của cha con còn đau đây này. Con cũng đau. Người trẻ phải chịu khổ nhiều, tương lai mới có ngày tốt. Được rồi, cứ quyết định vậy đi. Lúa trên ruộng người ta sắp cắt xong rồi, còn bên các ngu mới làm được có 1/3. Thảo nào người khác có thể lấy 10 điểm công điểm, còn các người chỉ được có 5 công điểm. Mạch Tuệ nhìn có chút bất mãn, vô thức giơ tay bóp cằm. Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài vừa nhìn thấy động tác này của Mạch Tuệ, phản xạ có điều kiện lùi lại 3 bước, bởi vì trước khi đánh người cũng thích bóp cằm. Tôi nghĩ rồi, đại đội trưởng nói có lý. Nếu tôi đã là một phần của làng Liên Hoa, thì nên làm việc trên cánh đồng như mọi người. Còn đúng thật là đến làm việc sao? 2 tiếng nữa là sẽ xong việc rồi. Nếu hôm nay có thể làm xong mảnh đất này, tôi sẽ gửi cho các người 2 điểm công. Nếu chưa xong, gì cũng không có. 1 tiếng sau, Mạch Tuệ một hơi cắt hết lúa ngoài đồng, sau đó bảo Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài đi thu. Về phần cô ấy, chỉ cần đứng trên cánh đồng và nhìn họ làm việc. Vốn định 3 ngày mới thu hồi xong mảnh đất này, kết quả là chị gái con vừa đến, chất lượng lao động của chúng ta đã tăng vọt. Hơn nữa không làm còn không được, làm chậm cũng không được. Vậy còn cách nào đâu? Chị gái con đứng cách đó không xa quan sát. Hay chúng ta nghỉ ngơi một chút, thì một miếng bùn sẽ ném tới đây. Cũng không biết chị ta lấy đâu ra sức trâu. Người đánh đau chết mất. Khi kết thúc công việc lúc 6 giờ, Trương Quốc Trụ đến kiểm tra, kinh ngạc phát hiện Mạch Lão Tam vậy mà họ đã làm xong rồi. Đại trụ, hôm nay công việc này tôi hoàn thành quá siêu rồi. Anh phải ghi cho tôi và Hồng Tài thêm 10 điểm công nhé. Thiếu là tôi không chịu đâu đấy. Chú Mạch, chú yên tâm, tôi là người công bằng nhất. Bây giờ công việc đã xong, công điểm tự nhiên không thiếu của các người. Chú và Hồng Tài hôm nay có 10 công điểm. Mạch Tuệ đến muộn, 2 công điểm. Ngày mai tôi cũng muốn lấy 10 công điểm. Sau này 2 người cứ theo tôi làm tốt, không được lười biếng, cứ giống như hôm nay, biết chưa? Ngày ngày đều làm như vậy, thân giả này của tôi chịu không nổi đâu. Cha, con cũng không được đâu. Tôi đang nói chuyện với các người, nghe chưa? Nghe rồi. Nói to hơn, chả nghe ra chút sức lực nào, còn ra thể thống gì. Nghe rồi, được rồi. Về nhà rửa bát buổi trưa đi.
Tối nay ăn trứng sao? Nấu thêm cơm nhé, tôi cũng hơi đói rồi. Bình thường mà nói, Mạch Lão Tam hôm nay rửa chén, thì sẽ là Mạch Hồng Tài nấu cơm. Ngày hôm sau đổi lại. Dù sao thì Mạch Tề cũng không làm việc nhiều. Những ngày này khi nào mới kết thúc đây? Nếu không giảm giá lễ vật kết hôn, đem con nhà đầu đó gả đi. Để nó đem phiền phức đến cho nhà chồng. Chỉ là bây giờ, chuyện con gái thích đánh người đã lan ra rồi. Lúc này, muốn tìm một kẻ sẵn sàng trả 100 tệ cho cô dâu xuất giá. Em là không dễ tìm rồi, nhưng nếu hạ thấp tiêu chuẩn giá cô dâu, ta cũng không cam lòng. Nhà hết trứng rồi. Gả cũng chỉ còn một chút thôi, đừng nói ba chúng ta. Một mình chị em rằng cũng không đủ ăn. Đi tìm bác cả của con mượn đi. Việc mượn lương thực nó xảy ra gần như 2 tháng một lần. Mạch Lão Tam đã quen nếu gặp phải chuyện gì sẽ đi tìm đại ca Mạch Tượng Đông. Đương nhiên, cũng có thể tìm nhị ca Mạch Tượng Nam. Chỉ là chị dâu hơi hung dữ thôi. Không đến lúc bất đắc dĩ, Mạch Lão Tam sẽ không tự tìm phiền phức đâu. Con đã mượn bác 2 lần trong nửa tháng nay rồi. Nếu mượn nữa, con sợ bác dâu cả sẽ đuổi con ra ngoài. Mượn 2 lần rồi sao? Sao ăn nhanh vậy? Có thể không nhanh được sao? Chị ấy mỗi ngày đều muốn ăn cơm trắng, cứ 3 đến 5 hôm lại muốn ăn thịt. Không chỉ ăn 3 con gà của nhà chúng ta, ngay cả trứng cũng không còn nữa. Dù sao đi nữa, ít nhất phải làm cho bữa tối nay trôi qua. Buổi trưa mới bị đánh một trận, buổi chiều lại làm việc cường độ cao trong 2 giờ. Không thể bị đánh vào ban đêm nữa. Bố con năm nay mới 38 tuổi. Chính là những năm tốt đẹp. Bố không muốn chết trẻ. Ai mà không muốn vậy chứ? Lần trước không phải con nói là đã mượn lương thực nhiều lần như vậy. Đã tìm ra một số quy luật. Chỉ cần con giả vờ đáng thương, cuối cùng luôn có thể mượn được lương thực hay sao? Mau đi đi anh Tài. Muộn là lại bị đánh nữa. Mạch Hồng Tài vẫn đi về phía Mạch Tượng Đông mượn lương thực. Mạch Tượng Đông rốt cuộc vẫn không đành lòng từ chối cho cháu trai 10 cân gạo và 5 quả trứng. Ta thật sự là đời trước nợ các người Mạch Hồng Tài. Về nhà nói với cha cháu, đây là lần cuối cùng. Nếu không anh trai cũng phải lật mặt với ông ấy. Cảm ơn bác. Vậy cháu về nhà nấu cơm trước đã. Lỡ như chị gái đợi lâu, lại đánh cháu một trận nữa. Nói xong Mạch Hồng Tài mang lương thực về. Về phần lời Mạch Tượng Đông nói, Mạch Hồng Tài căn bản không có để vào lòng. Bởi vì mỗi lần cậu ta đến đây mượn ngũ cốc, bác đều nói như vậy. Tai cậu ấy đã nghe đến trai rồi. Cha Hồng Tài sao không nấu cơm trong bếp? Làm gì vậy? Hồng Tài đi mượn lương thực rồi. Thức ăn trong nhà đều là mượn sao? Không thì sao? Tình hình nhà chúng ta không phải là con không biết. Con phải ăn ngon mỗi ngày. Không mượn thì đâu ra có đồ ăn. Chưa bao giờ nghĩ rằng thực phẩm con ăn những ngày này tất cả đều là mượn. Con không vô liêm sỉ như các người. Nếu là mượn, vậy chắc chắn là phải trả lại. Mà con không thích mắc nợ. Mỗi tháng đều dựa vào những thứ mượn về, tính theo 10 công điểm một ngày. Nếu muốn ăn thịt mỗi ngày, tiết kiệm đến năm nào trăng tròn cũng chưa chắc có thể thực hiện được. Không được, tuyệt đối không được. Mạch Tuệ đột nhiên xuất ra thần lực, một cú đánh đập vỡ bàn ăn. Ngày mai cha đi cướp với tôi. Tôi phụ trách giết người, cha phụ trách chuyển đồ. Xong rồi, bệnh tình lại nặng thêm rồi. Trước đây hình như đã từng nghe qua ở đâu đó. Một số kẻ tâm thần phát điên sẽ thực sự giết người. Con gái, đừng làm thế. Chúng ta không cần phải đi cướp. Nhà bác con có rất nhiều đồ ăn. Chúng ta ăn của ông ấy là được. Vậy thì giết Mạch Tượng Đông chiếm đoạt tài sản của ông ta. Con gái, đừng dọa cha. Nếu không con đánh cha một trận đi. Con như vậy cha thấy sợ lắm. Con muốn làm gì, hả con gái? Tôi muốn ăn thịt mỗi ngày. Mạch Tệ không phải là kẻ ngốc. Cô ấy đương nhiên biết giết Tượng Đông không thích hợp. Vừa rồi chỉ nói chuyện giận dữ thôi. Mạch Tệ không muốn sống lại những ngày đánh giết chóc như trước nữa. Đương nhiên không thể làm quá mức, để không thu hút sự chú ý chính phủ. Con gái, con yên tâm. Ngày mai cha sẽ đi săn trên núi. Hứa sẽ cho con ăn thịt. Không săn được thì đến nhà đại ca lấy một con gà. Dù sao ngày mai nhất định phải để con gái ăn thịt. Nếu không sẽ chết. Săn bắn không phạm pháp sao? Đến lúc này con còn quan tâm đến việc có phạm luật hay không làm gì? Khi vừa nói muốn giết người lúc nãy, sao không nghĩ đến việc phạm pháp? Cái này có thể giống nhau sao? Nếu cả hai điều đều phạm pháp, cùng một mức giá phải trả, vậy chắc chắn chọn loại có tỷ suất lợi tức đầu tư cao. Đó là dành cho người ngoài. Người của mấy làng gần đó vẫn có thể đi. Nếu săn được một con vật nhỏ như thỏ, gà lôi, lấy về nhà tự ăn, cũng không ai quan tâm. Nhưng nếu đó là con mồi lớn hơn như lợn rừng, phải giao cho ủy ban làng phân phối thống nhất. Cả làng ai cũng có phần, bởi vì đây là tài sản tập thể. Năm nay ai cũng không có thịt để ăn. Một con lợn lớn như vậy sao có thể bỏ qua được?
Dù sao cũng phải lấy ra, để mọi người chia sẻ cùng ăn. Mạch Lão Tam không có kỹ thuật này, chưa từng săn được một lần, hắn vừa nói sẽ đi săn, chỉ để ổn định mạch tệ. Xác suất 99% cuối cùng vẫn phải đi tìm đại ca Tượng Đông. Nếu vẫn không được, trộm cũng phải trộm một con. Ăn trộm ai? Vậy đương nhiên là ăn trộm nhà đại ca rồi. Ăn trộm nhà người khác, lỡ bị bắt thì sao? Cậu đúng là em trai tốt của tôi. Ngày mai ông không cần đi săn, vẫn tiếp tục làm việc trên cánh đồng. Tôi đi săn, nhưng có một điều tôi muốn nhắc nhở ông, ngày mai phải lấy 10 công điểm. Mạch Hồng Tài cũng vậy, nếu không tôi cho hai người đẹp mặt. Xong rồi, bệnh này của con gái càng ngày càng nặng rồi. Mình phải làm sao đây? Lúc này Mạch Hồng Tài về, nhìn thấy bàn ăn bị nứt. Bị dọa sợ mất một lúc chị. Chị đừng kích động, em sẽ đi nấu ăn ngay. Rất nhanh thôi, chị vừa rồi có lẽ còn đánh cha một trận. Bố vất vả rồi. Chị đánh cha rồi thì chắc không đánh mình đâu nhỉ. Ăn cơm xong Mạch Tệ ngồi ngoài sân. Mạch Lão Tam đang rửa chén, Mạch Hồng Tài đang giặt quần áo cho Mạch Tệ. Lát nữa họ còn phải dọn dẹp nữa. Cẩn thận kiểm soát cường độ mỗi ngày, không thể hạ thủ quá nặng, lại không thể đánh nhẹ được. Cũng may nửa tháng đào tạo này, họ gần như có thể độc lập. Thế giới trước đây mỗi ngày đều là đánh giết. Bây giờ có mùi rất tươi mới. Nhìn bầu trời đầy sao yên tĩnh và xinh đẹp này, thư giãn tinh thần quá đi, không cần lúc nào cũng cảnh giác kẻ thù tìm đến cửa. Thật sự rất thoải mái. Nhưng không ngờ Mạch Lão Tam đang âm mưu với Mạch Hồng Tài, muốn xua đuổi Mạch Tệ đi. Cha đã từng nghe những người lớn tuổi nói, tính cách bệnh tật như chị gái của con, có lúc tính cách sẽ thay đổi. Không có tiền đưa Mạch Tệ đến bệnh viện lớn ở tỉnh khám bệnh, chỉ có thể trục xuất linh hồn ma quỷ ra khỏi nó trước, có lẽ sẽ được chữa khỏi sau khi linh hồn tà ma bị xua đuổi. Cha ơi, bây giờ chính phủ không cho phép làm mê tín phong kiến, sẽ bị bắt đi ngồi tù đó. Mày ngốc rồi à? Chúng ta không biết lặng lẽ làm sao? Con không nói, ta không nói, ai biết được chứ? Vậy đi, ngày mai con cứ chăm chỉ làm việc trên cánh đồng. Chị con nói rồi, bắt buộc phải lấy được 10 công điểm. Không được lười biếng, con cha sẽ xin nghỉ để đến miếu Thái Hoàng. Cậu cho chị con một lá bùa trừ tà. Chờ khi con nấu ăn, đốt lá phù thành tro, rồi cho chị con ăn là được rồi. Ngày mai không phải là đến lượt cha nấu ăn sao? Có phải cha sợ chuyện bị lộ ra bị chị đánh, cho nên muốn đẩy lên đầu con có phải không? Con là con trai của cha mà. Cha thật nhẫn tâm nhìn con bị đánh đấy. Tất nhiên là nhẫn tâm rồi, dù sao thì da của mày cũng thô và dày, đánh một trận cũng không chết. Lá phù này cha không thể đốt được, nếu không sẽ mất hiệu lực. Con chỉ là một cậu bé, chỉ có con mới có thể chạm vào vậy sao? Tất nhiên, con là con trai duy nhất của cha. Cha còn có thể hại con sao? Con cũng không muốn sau này thường xuyên bị chị gái đánh đâu đúng không? Vậy thì làm theo lời cha nói đi. Ngày hôm sau, ba người sau khi ăn sáng xong sẽ tự mình xuất phát. Mạch Tệ đi săn ở núi sau, Mạch Hồng Tài đi làm. Mạch Lão Tam tìm đại ca xin nghỉ phép đến miếu Thái Hoàng để cầu bùa. Hôm nay chú nhất định phải đi sao? Đại ca, tình hình Mạch Tệ ngày càng nghiêm trọng rồi. Tôi chỉ có một cô con gái. Anh không đau lòng, nhưng tôi đau. Dù có chuyện gì hôm nay tôi cũng phải xin nghỉ. Việc nhà có thể phê duyệt, nhưng vì hôm nay chú không làm theo hợp đồng. Thêm vào đó, hôm nay Mạch Tệ cũng không đến làm việc, phải trừ nhà chú 30 công điểm để cảnh cáo. Trừ đi, cùng lắm đi nhà anh ăn. Chú cho rằng trước đây ăn còn ít à? Sau núi, vận khí của Mạch Tệ cũng không tệ, tìm thấy một hang thỏ rừng, trực tiếp dùng cành cây làm vũ khí. Ha ha, chỉ trong vài chiêu, những con thỏ đã bị sâu lại với nhau. Sau đó, mang theo một sâu thỏ tiếp tục xuyên qua rừng núi. Đột nhiên một con heo rừng hung hãn chạy tới. Mạch Tệ đứng dậy nhảy qua, ra một đấm, lợn rừng bị hạ co. Với thân phận hiện tại của mình, mang theo con mồi nặng như vậy trở về, sẽ gây ra rắc rối không cần thiết. Vậy thì hãy đào một cái bẫy và ném con mồi vào đó. Đi xuống núi gọi người đến mang đi, như vậy hẳn là sẽ không nghi ngờ nữa. Mà phía bên kia, mọi người thấy hôm nay chỉ có Mạch Hồng Tài một mình ra ngoài làm, đều hỏi hắn Mạch Lão Tam đi đâu rồi. Hôm qua chị gái tôi đi làm xong về thì nói đau đầu, chắc là bệnh đột ngột tái phát. Cha ta nghe nói Thạch Môn thôn có một lão trung y lợi hại, nên đã đi xin thuốc cho chị gái tôi rồi. Hồng Tài, căn bệnh của chị gái cậu cũng không phải 1 ngày 2 ngày rồi. Có cần gấp như vậy không? Tôi thấy Mai Lão Tam chỉ muốn lười biếng mà thôi. Chính là bây giờ đang là thời gian sản xuất vội, làm sao có thể tùy tiện xin nghỉ phép. Nếu đại đội trưởng làm như vậy, vậy ngày mai tôi cũng xin nghỉ. Tào Cương, anh bớt ở đây nói nhảm đi. Anh muốn nghỉ thì cứ nghỉ. Tôi cũng không phải cha anh, con có thể quản anh nghỉ phép hay không à. Nhưng bác cả tôi không có thiên vị. Ông ấy trừ của nhà chúng tôi 30 công điểm. Nếu anh cũng muốn bị trừ công điểm, vậy thì anh cứ xin nghỉ phép đi.
Dù sao người đói bụng cuối cùng cũng không phải là tôi. Dân làng xung quanh không thích Mạch Lão Tam nhàn rỗi, nhưng vừa nghe đại đội trưởng trừ Mạch Lão Tam 30 công điểm, trong lòng lập tức liền trở nên cân bằng. Nhưng từ nhỏ đã cùng Mạch Hồng Tài đối đầu nhau, Phó Tào Cương không đồng ý. Mạch Hồng Tài, cha mày lười biếng không làm việc, đại đội trưởng trừ nhà mày công điểm là đúng. Nhưng chị gái mày cũng không đi làm. Tao thấy 30 công điểm là không đủ. Tính thêm phần của chị gái mày, nên trừ 60 công điểm mới đúng. Tào Cương, anh lại muốn tìm đánh phải không? Ai sợ mày chứ? Hai người đang chuẩn bị đánh nhau. Đột nhiên có tiếng reo hò từ phía tây làng. Giọng nói phấn khích từng đợt một. Hồng Tài, mau lên. Mạch Tệ tìm cậu đó. Nó ở phía sau nồi bắt được một con heo rừng lớn. Dân làng nghe được 2 chữ lợn rừng làm sao còn chịu được. Chạy còn nhanh hơn Mạch Hồng Tài. Mọi người nghe tôi nói, tôi biết mọi người đều rất phấn khích. Yên tâm đi, lát nữa tôi sẽ đi tìm người giết heo. Phân chia cho mọi người. Đợi đến khi ta làm vào buổi trưa, mỗi gia đình cử một người đến lấy thịt lợn. Nhưng con lợn này là do Mạch Tệ nhận ở trên núi. Nếu không có cô ấy, mọi người sẽ không có gì để ăn. Cho nên Chu Mỗ chia cho Mạch Tệ 3 cân trước. Phần còn lại chúng ta sẽ chia lại. Ngoài ra, những con thỏ này cũng được Tệ Mạch bắt về. Theo quy định của làng, thỏ thuộc sở hữu cá nhân của Mạch Tệ. Ai có ý kiến, bây giờ có thể đưa ra. Thấy không ai đứng ra nói chuyện, hắn liền trực tiếp làm như vậy. Được rồi, chuyện này xong rồi. Giờ quay lại làm việc đi. Nếu ai không làm việc chăm chỉ, không có thịt vào buổi trưa, các tiểu đội trưởng nhớ để mắt cho tôi đấy. Mạch Tệ, buổi trưa bác để lại cho cháu 3 cân thịt đùi ngon nhất. Đúng rồi, con thỏ này cháu định làm gì? Cháu lấy con thỏ béo nhất. Tất cả những thứ con khác thì cho bác, những thứ này trả cho. Số lương thực Mạch Hồng Tài mượn trước đây, cháu biết có thể không đủ. Phần còn lại sẽ trả sau. Mấy cân lương thực có gì mà phải trả lại? Chúng ta đều là người một nhà sao lại khách khí vậy? Làm sao bác có thể lấy thỏ của cháu? Mau lấy về đi, không được, bác phải giữ nó. Chị ơi, bác không cần thì thôi, chúng ta có thể. Mạch Hồng Tài chưa nói xong, bị Mạch Tuệ đá bay. Gia đình này bây giờ là do tôi quyết định, mày đừng xen vào. Sau đó tay trái cầm con thỏ béo, tay phải cầm cổ áo của Mạch Hồng Tài, cứ như vậy đưa người rời đi. Ha ha. Chị ơi, nhẹ tay thôi. Sau khi hai người đi, còn lại Mạch Tượng Đông và 2 con trai ngơ ngác nhìn nhau. Lực chân khi nãy của Mạch Tuệ thật lợi hại mà, người Hồng Tài lớn như vậy mà bay ra ngoài rồi. Trước đây nghe người trong làng nói, Mạch Tuệ ngày ngày đánh chú Ba và Hồng Tài. Còn hoài nghi, dù sao thì Mạch Tuệ tay chân mềm yếu, làm sao có thể là đối thủ của chú Ba và Hồng Tài. Nhưng giờ con tin rồi. Chuyện của trưởng bối cũng là điều hai con có thể nói sao. Chú Ba của con cố ý để cho Mạch Tuệ đánh mà thôi. Các con cũng biết Mạch Tuệ, tình huống của con bé rất đặc biệt. Vậy chú Ba đối với Mạch Tuệ thật tốt. Mỗi ngày bị đánh như vậy, vậy mà có thể nhịn mà không đánh lại, mà còn không tức giận. Vậy ông ấy không muốn đánh trả sao? Rõ ràng là không thể đánh được, mới phải chịu thôi. Được rồi, đừng nói những thứ này nữa. Tuấn Tài, con đi tìm người bán thịt trương đến đây giết heo đi. Lương Tài, con mang những con thỏ này về nhà xử lý một chút. Bây giờ thời tiết nóng, đừng ngâm nó. Sau khi hai người trở về, ăn một bữa ăn ngon, một bát thịt thỏ lớn cứ như vậy đã bị hai người ăn hết rồi. Một chút không để lại cho Mạch Lão Tam. Chị thịt vừa ăn quá thơm, quên mất cha vẫn chưa ăn. Không sao, ngày mai chị sẽ lại đi bắt. Hơn nữa lát nữa không phải còn phải chia thịt lợn sao? Tối nay chúng ta ăn thêm một bữa nhé. Chúng ta vừa ăn thịt vào buổi trưa, buổi tối lại ăn có phải hơi quá xa hoa không? Có gì đâu. Chỉ cần em ngoan ngoãn nghe lời, chị hứa sẽ cho em ăn ngon uống say. Nếu không chị sẽ gửi em đi gặp bà. Em nghe lời chị, sau này em đều nghe lời chị. Chỉ cần có thể ăn được thịt, bảo em làm gì cũng được. Không còn sớm nữa, chị đến ủy ban làng lấy thịt, nhân tiện tiêu hóa thức ăn chút. Đừng quên rửa bát nhé, nếu không sẽ cho mày đẹp mặt. Nhiều thịt quá. Chó này đều là của nhà tôi, phải ăn bao lâu mới ăn xong? Mạch Tệ may mắn quá. Tôi cũng thường chạy lên núi, sao chưa từng nhận được heo? Cái này gọi là người ngu có phúc của người ngu. Cô không thể so sánh được đâu, vẫn nên làm việc chăm chỉ trên cánh đồng đi. Nghe nói Mạch Tuệ còn nhận được rất nhiều thỏ. Nhà nó chỉ có 3 người, nhiều thịt như vậy nó có thể ăn hết sao? Trời nóng như này, đừng làm hỏng nó, tốt hơn là lấy ra và chia cho mọi người. Vương Thúy Hoa, lời này của bà cũng dám nói không biết ngại à? Nước miếng sắp rơi vào mặt người ta rồi. Tôi nói thì sao chứ? Hơn nữa đó là sự thật mà. Tôi không tin là cô không thèm thịt thỏ đó. Tôi có tham lam, cũng sẽ không bắt nạt một kẻ ngốc.
La Kim Phượng, cô nói ai bắt nạt kẻ ngốc? Nói ai thì tự biết. Thôi đừng nói nữa, Mạch Tệ và Mạch Hồng Tài đến rồi. Cẩn thận, chúng nói với Mạch Lão Tam. Với tính khí của Mạch Lão Tam, nếu biết ai đã nghĩ về thịt của gia đình họ, nửa đêm nhất định sẽ thức dậy và xé toạc mái nhà người đó. Mạch Tượng Đông bảo Mạch Tệ đứng trên cao với ông ta, tuyên truyền những thành tựu to lớn của Mạch Tệ và khen ngợi cô ấy hơn 10 phút. Không hổ là người làm đại đội trưởng, tài hùng biện thật là tốt. Không có một câu nào lặp lại. Không thể không nói, bác cả Mạch Tượng Đông này không khác gì với một người cha ruột. Cuối cùng Mạch Hồng Tài xách 3 cân thịt chia được, đi bộ một vòng trong làng, khoe với dân làng. Mạch Hồng Tài, trưa nay mày chạy đi đâu vậy? Trên cánh đồng còn có rất nhiều việc đang chờ mày đấy. Sáng nay không phải mày hùng hồn nói hôm nay sẽ lấy 10 công điểm sao? Theo như tiến độ này của mày, tao thấy có chút chậm trễ rồi đấy. Mẹ nó, chỉ nhớ thể hiện, lại quên mất chuyện này rồi. Hôm nay không lấy được 10 công điểm, về nhà lại phải bị đánh một trận rồi. Đem thì cất đi xong, sau đó, dưới ánh nắng giữa trưa, liên xuống đồng làm việc. Mình đã nói rồi mà. Bọn trẻ đều tốt. Có trách thì trách Lão Tam xấu xa. Ngày ngày chỉ biết ham chơi, làm hỏng bọn trẻ. Nhìn xem hôm nay Lão Tam không có ở đây, Hồng Tài không phải làm tốt lắm sao? Sau đó tâm trạng Mạch Tượng Đông vui vẻ trở về nhà. Chú hai, đây là con thỏ mà Mạch Tuệ nhặt được trên núi. Thật là béo, cho nhà chú làm đồ ăn yêu béo thật. Mạch Tuệ may mắn quá. Lương Tài, cháu đã ăn cơm chưa? Nếu chưa thì ở nhà chú hai ăn chút. Không cần đâu, chú ơi, cháu vừa ăn xong rồi. Chú thím ăn từ từ, cháu về trước. Sau khi Mạch Lương Tài đi, vợ của Mạch Tượng Nam đến Huệ Chân hừ một tiếng, trực tiếp ném bát xuống. Bà làm gì thế? Đưa đồ ăn cho bà mà còn không vui à? Đừng nghĩ là tôi không biết. Mạch Tuệ được tổng cộng 6 con thỏ. Nó tự giữ một cái, phần còn lại là cho đại ca của ông. Có người tận mắt nhìn thấy Lương Tài mang theo một sâu thỏ về nhà. Tôi em rằng con thỏ này không phải do Mạch Tuệ cho, mà là do đại ca của ông cho thì có. Tôi thấy Mạch Tuệ thường ngày ngốc nghếch là giả vờ thôi. Thực ra cũng là một kẻ nịnh nợm như những người khác. Trong lòng nó chỉ có đại bá làm đại đội trưởng, căn bản không có bác hai như ông đâu. Bà nói gì thế? Bình thường Lão Tam như thế nào, không phải là bà không biết. Đại ca che giấu cho Lão Tam bao nhiêu lần. Bây giờ Mạch Tuệ biết ơn là chuyện tốt. Nhà chúng ta đối với Lão Tam cũng không có gì. Bình thường nó đến tìm tôi, lần nào bà cho nó một cái nhìn tốt đâu. Bây giờ so sánh những thứ này làm gì? Bà quan tâm con thỏ này là do đại ca tặng, hay là do Mạch Tuệ cho làm gì? Dù sao cũng là cho nhà chúng ta, có ăn là được rồi. Đại ca nhận tổng cộng 5 con thỏ, sao lại cho chúng ta chỉ có một con? Dù nói thế nào cũng nên cho 3 con mới đúng. Bà lại đang nói cái gì vậy? Đại ca bình thường đã chăm sóc nhà chúng ta rất tốt rồi. Bà còn nói như vậy cẩn thận tôi đánh chết bà. Ông đánh một cái thử xem. Mạch Tượng Nam, nếu ông dám động vào tôi lập tức về nhà mẹ đẻ nói với anh trai tôi. Đừng lúc nào cũng đem nhà mẹ đẻ đe dọa tôi. Tôi cũng có anh trai, ta không sợ bà. Tôi có 3 anh trai và 2 em trai. Ngoài ra còn có 7-8 cháu trai lớn. Nhà họ Mạch của ông chỉ có vài người. Mạch gia của chúng tôi có ít nam giới. Không phải vì bà không thể sinh sao? Được lắm Mạch Tượng Nam, ông quả nhiên chê bai tôi. Ông là đồ không có lương tâm. Xem tôi có đánh chết ông không? Mạch Tượng Nam nói xong, thật ra rất hối hận. Nhưng vì mặt mũi của đàn ông ấy lại xấu hổ xin lỗi. Cuối cùng chỉ có thể kết thúc bằng một đống vết thương trên mặt. Mạch Lão Tam vì lười biếng, rõ ràng buổi sáng có thể quay về, nhưng lại nhần nhà đến chiều mới về. Hắn không ăn cơm trưa. Hơn nữa ăn cơm không chỉ cần tiền, còn cần phiếu thực phẩm. Cả hai loại này hắn đều không có. Đói thì đói, dù sao cũng không phải là chưa từng đói. Một bữa không ăn cũng không chết đói. Mạch Lão Tam, con gái anh giỏi thật đấy. Buổi trưa nhặt được một con lợn rừng trên núi, còn cả mấy con thỏ nữa. Hơn nữa tiểu đội trưởng còn ở thôn ủy khen ngợi một phen đây. Ha ha, tối nay mọi người có thịt ăn nhét kẽ răng rồi. Một cơ hội tỏa sáng như vậy mà mình không có ở đây. Sớm biết vậy, hôm nay không đi ra ngoài rồi. Hey si, một lần làm sai ngàn lần hận. Nhưng chuyện này vẫn chưa kết thúc. Ông ấy về nhà xem, phát hiện nhà bếp chỉ có 3 cân thịt lợn rừng được chia vào buổi trưa, không có gì khác. Mình rõ ràng nghe nói còn có thỏ, sao lông thỏ cũng không nhìn thấy? Tôi sẽ tự biến mình thành kẻ ngốc. Tiểu Tuệ Nhi, Mạch Lão Tam phát hiện ra các người không để lại thịt thỏ cho hắn. Có nổi điên không? Hắn dám, chưa không đi làm, tôi còn chưa tính sổ với ông ta. Ha ha, xem ra Mạch Lão Tam lại không trốn được một trận đánh nữa rồi.
Con gái, không phải con còn nhặt được thỏ sao? Thỏ đâu? Ăn hết rồi. Ai bảo ông không về vào buổi trưa? 6 con thỏ con ăn hết luôn sao? Không để lại cho cha một miếng sao? Tôi chỉ ăn một con. Con lại trả nợ rồi. Con nữa tôi cảnh báo ông, sau này không được đi mượn lương thực nữa. Nếu không tôi sẽ làm gãy chân chó của ông. Đó không phải là không có gì ăn sao? Không mượn sẽ chết đói. Thì sao? Phản đối à? Mau ra đồng làm việc đi. Hôm nay không lấy được 10 công điểm. Xem ta có treo các ngươi lên đánh không? Đừng làm xong nhé. Tối nay tôi còn muốn xem kịch lớn. Mạch Hồng Tài hừ hừ đầu đầy mồ hôi. Đột nhiên thấy cha đến giúp mình. Xúc động đến mức sắp khóc rồi cha ơi. Con xin lỗi cha, buổi trưa quên để lại cho cha món thịt thỏ. Lần sau con nhất định sẽ nhớ. Đồ con trai không hiếu thảo. Con đứng đó làm gì? Làm việc đi. Hóa ra là bị chị gái ép đến. Vừa rồi cảm động uổng rồi. Bởi vì Mạch Tệ giám sát, còn có sự giúp đỡ của Mạch Lão Tam, Mạch Hồng Tài cuối cùng vẫn lấy được 10 công điểm. Về phần Mạch Lão Tam, 1 công điểm cũng không có, bởi vì tất cả đều ghi cho Mạch Hồng Tài. Đi làm về nhà Mạch Hồng Tài, mệt mỏi dã rời. Hồng Tài đã mệt rồi. Vậy ông đi làm hết 3 cân thịt lợn đó đi. Đừng như những người khác trong làng. 1 cân thịt còn phải chia làm 3 đến 5 bữa đến ăn. Nhất răng cũng không đủ. Con gái tốt, cha hứa sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Buổi trưa ăn ít hơn 1 bữa thịt. Buổi tối tôi phải ăn thêm một chút để bù lại. Xem ra buổi tối không có chương trình xem nữa. Sau mỗi bữa ăn, hai cha con dọn dẹp một chút. Cái đó, anh Tài, vừa rồi ăn thịt quá hưng phấn. Quên đem lá phủ cho con rồi. Chỉ có thể ngày mai con lại đốt cho chị gái con ăn. Con nghi ngờ bố cố ý. Cha chính là sợ bị chị gái phát hiện ra. Đừng nói nhảm, cha là người như vậy sao? Cha vì cầu phúc mà không ăn trưa. Cha đã vất vả rồi. Dọn dẹp xong, 3 người ngồi trên ghế từ từ hưởng dư vị. Tối qua con gái mình vừa nói là đi săn. Hôm nay đã nhặt được con mồi. Trên đời có chuyện trùng hợp như vậy sao? Nhưng con gái mình đánh mình như đánh cháu vậy. Sức mạnh lớn. Cũng không phải là không có khả năng này. Con gái, không phải con không nhặt những thứ này phải không? Thực ra là con bắt được có đúng không? Đúng là tôi bắt được. Con gái con có khả năng này, sao không nói sớm hơn? Nhà chúng ta sắp phát tài rồi, không ngờ chị gái lại giỏi như vậy. Bảo sao mình và bố lại bị đánh đau vậy? Sau này càng không dám không nghe lời nữa. Cha làm sao phát tài? Mạch Lão Tam thấy con trai con gái đều nhìn về phía mình, cuối cùng cũng tìm lại được một chút cảm giác làm cha. Tôi khinh ông già này hình như là nổ mũi lên rồi. Dầu dầu diếm diếm gì, có gì thì nói đi, có dám thì thả. Không thể để tôi có cảm giác làm cha một chút sao? Ở làng bên cạnh có một người tên là Lão Đinh, có đường vào chợ đen. Chúng ta có thể bán con mồi cho hắn. Chợ đen, nơi đó làm gì vậy? Thị trường chợ đen là sàn giao dịch mà người dân chúng ta làm riêng. Hợp tác xã có, chợ đen đều có. Hợp tác xã không có, chợ đen cũng có. Chỉ cần có tiền, muốn mua đồ gì cũng có thể mua ở chợ đen. Chính phủ không cho phép. Người dân tự làm ăn sao? Mấy năm trước của thật rất nghiêm khắc. Bây giờ đã tốt hơn nhiều rồi. Mặc dù vẫn không thể công khai làm ăn, nhưng Hồng Tụ Bình đã không còn bắt nhiều nữa. Công xã chúng ta mỗi tháng còn tổ chức chợ một lần. Nói rõ là chính sách đã được nới lỏng. Chỉ cần đừng quá kiêu ngạo để tránh bị người khác chú ý. Về cơ bản là ổn. Vậy chúng ta tự đi chợ đen bán không được sao? Tại sao nhất định phải tìm Lão Đinh? Tại sao cha không nghĩ đến nhỉ? Chúng ta tự bán bớt được Lão Đinh kiếm chênh lệch giá ở giữa. Chúng ta còn có thể kiếm thêm một chút. Vậy ông có biết chợ đen ở đâu không? Còn có giá bán của con mồi thông thường không? Cha không biết. Nhưng hình như bên kia đường Tứ Hỷ có một cái. Chú của con đã đưa cha đi mua sắm một lần trước đây. Mạch Tệ nhìn bộ dạng không đáng tin cậy này của Mạch Lão Tam, có chút đau đầu. Cuối cùng quyết định ngày mai lấy ít con mồi. Đi tìm đường trước đã, cho sau khi hiểu rõ tình hình mới làm lớn mạnh. Ngày hôm sau, cả 3 người nhà Mạch Lão Tam đều xin nghỉ phép không đi làm. Đại ca Mạch Tuệ tối qua trước khi đi ngủ lại kêu đau đầu. Tôi thấy bệnh này càng ngày càng nghiêm trọng. Không thể trì hoãn nữa, phải vào thành phố xem Hồng Tài. Cha cháu đưa chị đi khám bệnh. Cháu đi theo làm gì vậy? Cháu sợ có chuyện gì nhiều người cũng có thể chăm sóc nhiều hơn. Đúng vậy, nếu có chuyện gì xảy ra, Hồng Tài cũng có thể giúp. Lão Tứ không phải đang ở thành phố sao? Chú tìm Lão Tứ giúp đỡ không được sao? Cho dù muốn đi tìm Lão Tứ, vậy cũng phải có một người chạy việc vặt phải không? Tôi canh chừng Mạch Tuệ. Vừa hay bảo Hồng Tài đi gọi Lão Tứ. Xem ra Tư không xin nghỉ không được rồi.
Cũng may, hôm qua mình đã khấu trừ 30 công điểm của nhà lão Tam. Nếu không thật sự không thể giải thích. Thêm vào đó, Mạch Tuệ hôm qua đã có được công lao. Dân làng ăn có thịt ăn. Chắc là không nói vớ vẩn gì đâu. Dù sao lão Tam danh tiếng đã như vậy rồi. Thêm nữa cũng có gì phải sợ. Mọi người nói những gì họ thích ở nơi riêng tư. Mau cút đi, tôi không nhìn thấy bớt phiền chút. Vậy được đại ca. Xe đạp nhà anh cho tôi mượn đi một chút. Cho tôi mượn thêm 2 đồng nữa. Tôi thật sự đã phục chú rồi. Mạch Tuệ vào núi săn lúc 4 giờ sáng. Nhưng lần này không có thỏ. Chỉ bắt được 7 con gà. Ngoài ra còn có một tổ trứng hoang dã tổng cộng 10 cái. Để lại trứng và 2 con gà để tự ăn. Còn 5 con khác được đưa đến chợ đen. Nhiều vậy sao? Con gái con giỏi quá. Người khác vào núi săn bắn, không dám đảm bảo mỗi lần đều có thu hoạch. Còn con mới đi được bao lâu đâu, chưa tính thời gian lên xuống núi ở giữa. Đã bắt được nhiều thế rồi. Bố ơi, bố xem chị gái sao giống như xem thần tài vậy. Bố không nhớ trước đây bị chị đánh như thế nào rồi sao? Con gái mình đánh mấy cái thì sao chứ? Điều này cho thấy tình cảm cha con chúng ta tốt. Nếu không ai dám ra tay như vậy. Phải cắt đứt quan hệ liền. Con gái thôn Liên Hoa của chúng ta cách thành phố hơi xa. Nếu đi xe đạp, ít nhất cũng phải 3-4 tiếng. Cứ vây, đã gần hết cả buổi sáng rồi. Sao chúng ta không đạp xe đến xã Hồng Kỳ? Lại từ bên kia ngồi xe buýt nhỏ vào thành phố. Như vậy chỉ mất hơn 1 giờ. Vậy không nên chậm trễ. Chúng ta nhanh đi thôi. Cứ như vậy, một nhà 3 người vui vẻ đi ra ngoài. Mạch lão Tam, cậu định làm gì vậy? Đưa con gái vào thành phố khám bệnh. Tối qua nó lại bị bệnh. Lời nói vừa nói xong, Mạch Tuệ liền thưởng cho hắn một cái hừ to từ phía sau. Mạch lão Tam ông mới bị bệnh. Bà gì của tôi? Tôi đang đi xe đạp đây, con nhịn một chút. Đây không phải là biện pháp tạm thời sao? Lần sau nói cha vào thành phố khám bệnh là được rồi chứ gì. Mạch Hồng Tài ngồi ở phía trước suýt ngã vào phân chó. Nhưng sau đó thì rất thoải mái. Không cần tự mình lái xe. Lại nghĩ đến là vào thành làm giàu, tâm trạng thoải mái hơn. Cha đi nhanh lên. Con muốn bay. Con trai, con giữ chắc nhé. Nửa tiếng sau, lên xe buýt nhỏ, Mạch Tuệ cau mày. Mùi trong xe thật sự là khó diễn tả. Mùi mồ hôi gì vậy? Mùi hôi chân, mùi xăng trộn lẫn với nhau. Biết được mùi khó chịu như thế nào. Mạch Tuệ giơ tay véo lông mày. Kiên nhẫn sắp hết chị. Có chuyện gì với chị vậy? Sẽ không phát bệnh đấy chứ? Đừng mà. Mình ngồi gần nhất. Nếu phát bệnh, người đầu tiên chị đánh là mình. Hơn nữa xe buýt đã đầy. Mình không có nơi nào để chạy trốn. Con gái, con phải chịu đựng một chút. Chúng ta đang ở bên ngoài đó. Mạch Tuệ chịu đựng rồi lại chịu đựng. Cuối cùng đẩy cửa sổ bên cạnh ra. Gió bên ngoài thổi vào. Lúc này mới miễn cưỡng kiềm chế được sự thôi thúc muốn giết người. Tuy nhiên, người đàn ông ngồi ở hàng ghế đầu của Mạch Tuệ lại không vui. Ban đầu cửa sổ một người mở một nửa là vừa phải. Nhưng anh ta không chịu. Nhất thiết phải mở đến mức tối đa. Đồng chí này, con gái tôi hơi khó chịu. Xin vui lòng lấy kính qua một chút. Lão tử không làm đấy. Mày muốn gì? Một đám trứng thối. Mạch lão Tam còn chưa kịp nói chuyện. Mạch Tuệ liền trực tiếp đấm một quyền làm người đàn ông chảy máu mũi. Ngay sau đó, lại tát điên cuồng vào miệng đối phương. Sau khi xả được cơn giận, cuối cùng ném người qua cửa sổ. Một loạt thao tác mây trôi nước chảy cực kỳ mượt mà. Sau khi người đàn ông đứng dậy khỏi mặt đất, còn muốn đến tìm Mạch Tuệ báo thù. Kết quả Mạch Tuệ chỉ nhìn hắn một cái. Người đàn ông sợ đến mức lăn lộn và bỏ chạy. Tiền xe 3 xu cũng không cần nữa. Còn bao lâu nữa mới lái xe? Ngay lập tức, lần này thực sự là ngay lập tức. Nhờ phước của Mạch Tuệ, vốn dĩ cần 1 giờ 10 phút lái xe, liền được tài xế chạy chỉ trong 40 phút là đến rồi. Hôm nay mình mới nhận ra, trước đây con gái thật sự rất thương xót chúng ta. Nếu như dùng loại quyền cước như hôm nay để đối phó với hai chúng ta, vậy có lẽ bây giờ chúng ta đã xuống mồ rồi. Con gái, cha rất cảm động, sau này kiếm tiền. Cha nhất định sẽ đưa con đến bệnh viện lớn tỉnh thành để xem đầu óc. Chị ơi, sau này em không dám nghịch ngợm nữa. Em nhất định sẽ ngoan ngoãn nghe lời chị. Xin đừng đánh em. Lần sau đi xe đạp đi. Hoặc chúng ta tự mua xe. Tôi không muốn ngồi đây nữa. Thôi chết đi được. Mua xe thì bố không dám nghĩ. Vậy thì chỉ có thể vất vả đi xe đạp thôi. Đi chợ đen bán gà trước đã. Mạch lão Tam dựa vào ký ức mơ hồ nhiều năm trước, đến cửa hàng chợ đen trên đường phố Tứ Hỷ. Con gái, chúng ta sẽ đi hết con đường. Phát hiện một kẻ bán mồi cũng không có. Thậm chí một người bán thịt cũng không có. Làm thế nào để hỏi giá? Không thể hỏi giá, chỉ có thể tự mình xem rồi làm thôi. Giá thịt lợn là 7 xu 8 một cân. Giá gà là 6 xu. Giá trên thị trường chợ đen chắc chắn đắt hơn công xã.
Chúng ta bán 8 xu một cân hẳn là không quá đáng phải không? Tôi không giỏi việc này. Tôi sẽ giao toàn quyền cho ông xử lý. Hồng Tai và tôi phụ trách canh gác bên cạnh. Mạch Lão Tam vừa mới lấy gà ra, lập tức thu hút sự chú ý của những người xung quanh. Đồng chí, đây là gà lôi phải không? Béo quá. Ít gì cũng phải 4 hoặc 5 cân. Đồng chí tính bán như thế nào? Còn bao nhiêu con nữa trong cái lồng này? Nếu giá phù hợp, tôi sẽ lấy hết. Vừa vặn vợ tôi và chị gái tôi đều có thai. Cần bổ sung. Sao anh lại như vậy? Anh muốn tất cả, chúng tôi mua gì? Tôi nói với anh, không thể như thế được. Bố tôi đang ở bệnh viện. Cũng cần bổ sung cơ thể. Đúng rồi, mỗi người chỉ có thể mua tối đa một con. Nếu ai dám cướp, tôi sẽ liều với kẻ đó. Mình còn chưa bắt đầu bán thì họ đã giành nhau rồi. Xem ra là rất có nhu cầu, vốn dĩ còn chuẩn bị bán 8 xu. Trong trường hợp này phải tăng giá rồi. 1 đồng 1 cân. Thêm một ít phiếu thực phẩm nữa. Các vé khác cũng được. Nhưng ông ta rõ ràng là thiếu kinh nghiệm, giá mở thấp hơn nhiều so với giá thị trường thông thường. Mọi người nghe giá này, sợ số lượng không nhiều, vội và cướp thôi rồi. Bị hớ rồi, nhưng lời nói đã nói rồi. Không có chị ách nào. 5 con gà lôi cuối cùng bị cướp sạch. Đồng chí, lần sau khi nào có hàng? Hàng trên núi rất khó tìm. Cái này không chắc. Có thể ngày mai. Có lẽ ngày kia. Sau đó, 3 người họ nhanh chóng rời khỏi đường Tứ Hỷ. Chân trước của họ vừa rời đi, 2 người đàn ông mạnh mẽ đến chân sau, hỏi xem vừa rồi bên này có phải bán gà lôi không. Nếu như Mạch Lão Tam nói ở đây, có thể nhận ra một trong số chúng ngay lập tức. Một trong số đó là Lão Đinh ở làng bên cạnh. Tổ chức của Lão Đinh là một băng nhóm chuyên buôn bán chợ đen, kiểm soát thị trường chợ đen ở phía nam thành phố. Nếu tùy tiện bán nhỏ lẻ cũng được. Nhưng loại hàng này muốn bán trên thị trường chợ đen, phải đến bến tàu trước. Người này thật sự không hiểu quy tắc. Sau khi Lão Đinh trở về, lập tức báo cáo việc này cho ông chủ. Ông chủ tôi đã hỏi những người xung quanh. Chắc là dân làng ở làng bên dưới. Tổng cộng có 3 người, dẫn đầu là một người đàn ông khoảng 40 tuổi, với một cô gái 17-18 tuổi và một chàng trai trẻ. Trông như một gia đình 3 người. Bên kia rõ ràng không hiểu gì cả. Giá bán rất thấp. Thỉnh thoảng một lần cũng không sao, chỉ cần không phải quy mô lớn, không ảnh hưởng đến chúng ta. Nhưng để đề phòng, ngày mai cậu lại đến phố 4 thành khác xem thử. Phía bên 3 người họ vừa kiếm được một khoản tiền lớn, đến hiệu sách Tân Hoa xã mua một quyển từ điển 2 đồng. Bạch Tuệ phát hiện Đường Đường là một chị đại, đến đây lại thành một người mù chữ. Cũng không thể nói là hoàn toàn mù chữ, vẫn có một số từ tương tự như thế giới của cô ấy. Chịu khó đoán vẫn biết, nhưng 3 phần hiểu được một thì hoàn toàn khác. Con gái, con không biết đọc, xem có hiểu không? Muốn mua đồ lãng phí tiền, 2 đồng cũng có thể đến nhà hàng quốc doanh ăn một bữa ngon. Bởi vì không biết đọc, cho nên càng phải học tập chăm chỉ. Mạch Lão Tam có một lời muốn nhắc nhở ông. Tôi kiếm được tất cả số tiền này, làm thế nào để sử dụng là tôi quyết định. Ông đừng có ở đây mà kiếm chuyện. Vâng, bà cô, đều là do con quyết định, còn không được sao? Sau đó, 3 người lại đến hợp tác xã mua sắm một chút. Mua một ít mì gạo, ngũ cốc, dầu và đồ dùng hàng ngày. 21,5 đồng vừa đến tay đã tiêu hết, cộng với 1,85 đồng trong tay ông Mạch, cũng đưa vào một nửa. Cuối cùng chỉ còn lại 9 xu để đi xe về. Sau khi tiêu hết tiền không có tiền ăn trưa, vì vậy chỉ có thể đi tìm người em trai đầy triển vọng của Mạch Lão Tam. Mạch Tượng Bắc ở địa chỉ lớn nhất trong quận, làm việc tại nhà máy cơ khí Giang Tay. Hơn nữa còn là kỹ thuật viên cấp 2, chỉ kém một chút so với thợ máy hạng nhất. Lương 75 tệ một tháng, chắc chắn là nhóm thu nhập cao. Đây là anh trai thứ 3 của nhà chú Mạch phải không? Đây không phải là năm mới hay lễ Tết, vác nhiều đồ vậy. Tình cảm của 2 anh em các người thật tốt. Đúng vậy, hiếm khi vào thành phố nên đến thăm Lão Tứ nhà chúng tôi. Thảo nào Mạch sư phụ, sáng sớm hôm nay đã đi xếp hàng mua thịt rồi. Hóa ra là biết anh sẽ đến. Mau đi đi, tôi vừa thấy sư phụ Mạch đã về nhà rồi. Được rồi, cảm ơn bà lão. Đây là con gái nhà anh phải không? Trông thật xinh đẹp, không giống nông thôn chút nào. Con bé rụt rè và không nói nhiều. Bà đừng trách nó. Khi Mạch Lão Tam đến, nhà Mạch Tượng Bắc đang chuẩn bị ăn cơm. Tam ca, hơn nửa tháng rồi anh không đến thăm em. Ăn cơm chưa? Còn chưa ăn đây. Gần đây hơn nửa tháng này anh hơi bận. Hôm nay vừa vặn vào thành phố làm việc, nhân tiện ghé thăm em. Mình đã muốn đến đây từ lâu rồi, nhưng nửa tháng nay mỗi ngày ở nhà bị con gái đánh đập, làm gì có thời gian. Vậy thì cùng nhau ăn chút nhé. Buổi sáng em vừa hay mua một cân thịt ngũ hoa ngon. Mạch Lâm, con đến nhà ăn của đơn vị lấy thêm một chậu cơm nữa về. Chú ba của con ăn rất nhiều, nhớ lấy thêm một chút. Lâm Thục Hoa, vợ của Mạch Tượng Bắc là người thành phố, luôn có chút coi thường người thân ở quê chồng. Nhưng chồng Mạch Tượng Bắc
là một người rất coi trọng tình yêu và sự công bằng. Lâm Thục Hoa lúc đầu quyết định kết hôn với anh ta cũng chính là nhìn trúng điểm này. Cái lão Mạch Lão Tam này cứ nửa tháng lại vào thành phố một chuyến. Mỗi lần vào thành phố đều đến mượn danh để hưởng đồ ăn, thật là phiền phức. Nhưng mà hôm nay trong tay hắn xách túi lớn túi nhỏ, phải mỉm cười để chào đón. Tục ngữ nói, lễ nhiều người không quên, lời của tổ tiên vẫn rất có lý. Ăn cơm xong Mạch Tệ nói muốn về. Mạch Tượng Bắc ngạc nhiên bởi vì mỗi lần Mạch Lão Tam vào thành sẽ ở nhà anh ấy một đêm, sao Tam ca lại đi nhanh như vậy? Buổi chiều còn phải đi làm, em còn muốn tối nay về uống một ly với anh. Không được, anh về còn có việc. Lần sau lại đến thăm em. Được rồi, trước khi đi, Mạch Tượng Bắc theo thói quen móc ra 5 đồng cho Mạch Lão Tam. Mạch Lão Tam cũng theo thói quen tiếp nhận, rất tự nhiên bỏ vào trong túi. Sau đó lại vác túi lớn túi nhỏ ông ta mang đến trên vai. Lấy hết đi. Không phải tặng cho chúng ta sao? Sao lại lấy đi rồi? Chú đã cho cha gì khi đi ra khỏi nhà vậy? 5 đồng. Sao vậy? Vốn tưởng Mạch Tượng Bắc là em trai của Mạch Lão Tam. Đến nhà hắn ăn cơm cũng không sao. Ai mà ngờ Mạch Lão Tam lại cư xử như thế này. Hơn nữa nghe giọng điệu của Mạch Lão Tam, em là mỗi lần đến Mạch Tượng Bắc đều đưa tiền cho ông ta. Mạch Lão Tam ông đùa tôi đấy à? Ở bên ngoài đối xử với người khác như nào là đại diện cho mặt mũi của tôi. Ông và chú là anh em. Đến nhà ông ta ăn cơm cũng được, nhưng không thể chiếm lợi được. Tôi hy vọng ông có thể hiểu chuyện. Đùa gì với mày chứ? Lão tử là cha mày. Lời vừa nói xong, Mạch Tuệ liền thưởng cho hắn một cước đá, trực tiếp đánh ngã hắn xuống đất. Mạch Lão Tam, tôi khuyên ông nên nhận ra vị trí của mình. Đau quá. Bà cô ơi, sau này con nói gì cũng được. Cha sợ con rồi, được không? Sao lại không được chứ? Nhưng được cũng phải đánh một trận, để làm cho ai đó có trí nhớ dài. Hesi, bố ơi! Sao bố phải khổ vậy? Chị gái có bệnh, đâu phải là bố không biết đâu. Nhất định phải tìm cái gì kích thích. Sau khi trở về, Mạch Hồng Tài đến trả lại xe đạp cho Mạch Tượng Đông, còn tặng cho nhà ông ta 10 cân gạo và một đĩa gà xào thơm ngon. Bác cả, đây là cha cháu bảo cháu mang đến, trả nợ cho lương thực đã mượn. Ông ấy ân báo bác tính thử xem nhà cháu còn nợ bao nhiêu. Trong lòng ông ấy có một con số. Hồng Tài, cháu đừng như vậy. Đại bá nương nhìn sợ hãi. Cùng lắm thì, lần sau cháu lại đến mượn thức ăn, đại bá nương cũng phải nề mặt cháu mà cho chứ. Phải đó, Hồng Tài, chẳng lẽ cha cháu cũng bị ngã sông đầu óc rồi? Chỉ là thời kỳ khó khăn thôi mà, mọi người đều biết bố cháu thế nào. Lần trước Mạch Tuệ cho nhà chúng ta mấy con thỏ. Đó là bởi vì Lão Tam không có ở nhà. Lần này Lão Tam là ở nhà. Lão Tam mượn lương thực thì không định trả lại. Đột nhiên làm ra như vậy. Thật đáng sợ. Bác ơi, bác xem bác nói kìa. Nhà cháu bây giờ có cách kiếm tiền. Những ngày sau này chắc chắn sẽ tốt hơn. Bác cứ tính toán đi. Ngày mai nói cho cháu biết, cháu về ăn cơm trước. Nói xong Mạch Hồng Tài bỏ chạy. Chỉ sợ sẽ về muộn, hai người trong nhà sẽ ăn hết đồ ăn ngon. Mẹ ơi, con gà này xử lý thế nào? Đây là Lão Tam hiếu kính ta. Tôi cho cậu ấy ăn như phân vậy. Con không thể cho hắn ăn một bát gà. Đừng nói là một bát gà, là thịt rồng. Chỉ cần là Lão Tam tặng đến ta cũng ăn. Phải, biết Lão Tam bây giờ đã khá hơn rồi. Ông vui hay là uống 2 ngụm? Được rồi, vậy thì nghe lời bà. Uống 2 ngụm nhé. Rõ ràng là ông muốn uống mà. Bố nói, chú ba rốt cuộc tìm cách nào để kiếm tiền. Đột nhiên câu như vậy có khi nào? Có vấn đề không? Có phải chú nhỏ đã giúp chú ấy thanh toán không? Lúc nãy cha mừng đến mức quên hỏi. Lát nữa ăn cơm xong cha sẽ đến nhà Lão Tam xem. Con cũng muốn đi. Còn cả con nữa, con cũng muốn được. Tục ngữ nói, 3 người bán giày còn hơn 1 Gia Cát Lượng. Có lẽ còn có thể giúp Lão Tam suy nghĩ. Cùng một lúc cho đi nhiều lương thực như vậy. Con là loại gạo ngon nhất. Vậy Lão Tam buổi tối lại khó chịu không ngủ được nữa rồi. Ai bảo hắn mượn lương thực, tôi không muốn nợ ai đâu. Hắn khó chịu cũng là đáng đời. Chị ơi, em về rồi. Có thể ăn cơm rồi. Mạch Hồng Tài về, 3 người lấy gà rừng thơm ngon. Ngoài ra còn có trứng bác và cá tím sao. Ăn một nồi cơm trắng lớn. Nếu như mỗi ngày đều có thể ăn một bữa thịt như vậy, ngày này hạnh phúc biết bao. Có chị gái ở đây, những ngày như vậy còn sợ không có hay sao? Chị ơi, chị nói đúng không? Đúng rồi. Hơn nữa, đây cũng không được xem là ngày tốt lành gì. Chỉ cần các người ngoan ngoãn nghe lời, tương lai còn có những ngày tốt đẹp hơn đang chờ chúng ta. Chị ơi, em chắc chắn sẽ nghe lời. Con cái, vậy ngày mai chúng ta còn vào thành phố không? Tất nhiên, nhà còn thiếu rất nhiều thứ. Tôi chỉ đổi 2 bộ quần áo thôi. Sao cũng phải mua thêm 2 bộ nữa. Chị ơi, em cũng muốn mua quần áo mới. Chỉ cần đủ tiền, chị sẽ mua cho em một bộ. Cha không có hứng thú với quần áo mới.
chỉ muốn mua một ít thuốc lá và rượu ngon để thưởng thức thôi. Mạch Lão Tam nhìn về phía Mạch Đại ca này vẫn khá tin tưởng. Hai cháu trai cũng không phải người ngoài. Hắn liền nói rõ 1 năm 1 mười. Đại ca, anh không nhìn thấy. Em vừa lấy gà ra, mọi người liền tranh giành nhau. Đều nói muốn mua. Trong vòng chưa đầy 10 phút, 5 con gà đã biến mất. Dễ dàng kiếm được hơn 20 đồng. Sớm biết vậy, em đã lấy thêm con mồi. Em thấy 10 con đều bán hết được. Người thành phố cũng thèm thịt như chúng ta. Chú có thể kiếm được 20 đồng trong 10 phút. Chúng cháu làm việc trên cánh đồng mỗi ngày, 1 tháng cũng không kiếm được 20 đồng. Thảo nào ai cũng muốn vào thành phố này thực sự đầy vàng. Nhà chú ba thật sự sắp phát triển rồi. Lão Tam, đây là đầu cơ. Một khi không cẩn thận thì phải vào tù ăn cơm. Đại ca, Lão Đinh ở làng bên cạnh, anh biết không? Anh ta cũng làm vậy đó. Đã nhiều năm qua rồi, có xảy ra chuyện gì đâu. Em có gì tệ hơn Lão Đinh đâu. Tại sao em không thể làm những gì anh ta làm? Anh yên tâm, em sẽ chú ý. Sẽ không bao giờ bị bắt. Vậy những con mồi này của chú lấy đâu ra? Em bắt được trên núi. Nếu không còn có thể là từ trên trời rơi xuống hay gì? Hứ, chỉ dựa vào chú. Lão Tam không phải là đại ca coi thường chú. Từ nhỏ đến lớn, chú cũng giỏi đào trứng chim. Nhưng chưa bao giờ bắt được một con. Được rồi, không phải em bắt được. Tất cả đều là Mạch Tuệ bắt được. Mạch Tuệ, chuyện này sao có thể? May mắn thôi mà. Cũng không phải lần nào cũng bắt được. Hôm qua nhặt được lợn rừng, thỏ rừng, hôm nay lại nhặt được thêm gà rừng. Đây không phải là may mắn bình thường. Cổ thực hơi nghịch thiên rồi, thực lực nằm ở đây. Cháu cũng không có cách nào, bác không đồng ý đi chợ đen. Cháu có thể mang đến chợ xã để bán. Chuyện đó được chính phủ cho phép. Chợ xã 1 tháng mới mở 1 lần. Chờ chợ mở cửa, hoa huệ cũng héo rồi. Nếu Mạch Lão Tam nghe lời như vậy, cũng sẽ không đến mức thành một kẻ lười biếng trong làng. Với danh tiếng không làm việc, Mạch Tượng Đông không thuyết phục được Mạch Lão Tam, chỉ bảo ông ấy cẩn thận lại cẩn thận. Dù sao con mồi cũng khó bắt, Mạch Tuệ hôm nay may mắn không hẳn là ngày nào cũng may mắn. Trong trường hợp họ bị bắt bởi Hồng Tụ binh, vậy mình chỉ có thể gom góp chút tiền với Lão Tứ, chuộc người ra. Tất cả đều là anh em, không thể cứ đứng nhìn họ đi vào tù được. Vậy ngày mai em tiếp tục xin nghỉ phép, xe đạp nhà anh lại cho em mượn dùng. Đúng rồi, còn có cân nhà anh cũng cho em mượn dùng một chút. Hôm nay em chưa chuẩn bị, vẫn phải dùng của người khác. Lão Lục, bây giờ chú vẫn chưa bắt được con mồi. Xin nghỉ phép cái gì? Không được nghỉ, em không xin nghỉ, làm sao đi săn trên núi? Không được, em phải nghỉ. Nếu anh không đồng ý, em sẽ trực tiếp vắng mặt. Vậy Hồng Tài không được phép nghỉ phép. Bây giờ trong làng đang thi nhau sản xuất, 3 người nhà các chú luôn phải có một bảng xếp hạng. Vậy để Hồng Tài lại. Tại sao cuối cùng vẫn luôn chỉ có tôi chịu tổn thương? Ngày hôm sau Mạch Lão Tam đã thông minh hơn. Để giảm thiểu tác động, hắn và Mạch Tuệ ra ngoài trước bình minh. Nhưng những người làm việc với Mạch Hồng Tài vẫn phát hiện ra Mạch Lão Tam và Mạch Tuệ không có ở đây. Chị tôi đau đầu, bố mang đi tìm bác sĩ rồi. Xem ra lần này Mạch Tuệ em rằng sắp hết rồi. Xem Hồng Tài chăm chỉ chưa kìa. Đây là trong nhà có chuyện, không thể không hiểu chuyện rồi. Khi mẹ Hồng Tài chết, Hồng Tài vừa sinh ra không lâu. Chưa nhớ. Lần này chị gái bị bệnh nặng, cảm giác tự nhiên không giống nhau. Hey si, những đứa trẻ đó cũng đáng thương. Ha ha ha, tôi mới là người đáng thương nhất, có được không? Chị gái nói không lấy được 10 công điểm thì không cho ăn thịt. Tôi tìm ai để khóc đây? Mạch Lão Tam ông có thể đi nhanh hơn không? Này con gái, bàn đạp của cha đang bốc khói luôn rồi. Còn nhanh thế nào nữa? Vốn chỉ cần ngồi xe buýt mấy chục phút là đến rồi. Con lại nói đi xe đạp. Không muốn đi xe đạp. Vậy thì mua một chiếc xe ô tô. Nói dễ nghe chưa? Ngày nay muốn mua xe hơi, không phải chỉ có tiền là được. Vấn đề là bây giờ chúng ta cũng không có tiền. Cuối cùng, cả hai mất đúng 3 tiếng rưỡi để đến được đường Tứ Hỷ. Lần này Mạch Lão Tam có kinh nghiệm rồi. Trực tiếp hết giá gấp 3 lần. 3 con gà rừng cuối cùng, 7 con thỏ và 20 của trứng hoang. Tổng cộng 62,7 đồng và một số phiếu khác đã được bán. Ngay lúc Mạch Tuệ và Mạch Lão Tam đang vui vẻ thu dọn đồ đạc, sẵn sàng quay về, đột nhiên bị 2 gã khổng lồ chặn đường. Lão Đinh, sao anh lại ở đây? Chẳng lẽ anh cũng hoạt động ở khu vực này? Mạch Lão Tam là ông ấy. Ông lấy con mồi ở đâu? Bắt trên núi đó. Thời điểm này trong năm, núi có nhiều con mồi nhất. Anh nên biết rõ nhất chứ. Anh bắt được. Tất nhiên rồi, còn có thể là ai nữa? Trước đây coi thường Mạch Lão Tam, không ngờ hắn còn có bản lĩnh như vậy. Nhưng biết thì biết,
Tiền nên thu không thể một phân. Mạch lão tam chợ đen ở Nam Thành đều là Quy Phong ca quản lý. Anh muốn buôn bán ở đây, phải đến chào hỏi trước. Chào hỏi là gì? Mỗi lần đến đây phải trả trước 5 xu. Cho dù anh bán được bao nhiêu. Ngoài ra, giá không thể thấp hơn giá trung bình mà chúng tôi quy định. Lão Đinh thấy Mạch lão tam không trả lời, lại tốt bụng nhắc nhở đến. Mạch lão tam, hai ta có giao tình gì? Tôi còn có thể hô anh sao? Nước ở chợ đen thành phố rất sâu, không đơn giản như anh nghĩ đâu. Bên chỗ Phong ca còn xem như là tốt. Anh đi thử phía Bắc và Tây Thành xem. Bên kia còn muốn nhiều hơn kìa. Hơn nữa số tiền mà anh giao ra, bên phía Hồng Tụ Binh không cần lo lắng nữa. Bảo đảm sẽ không bắt anh. Cho dù vô tình bắt nhầm, Phong ca cũng có thể đưa anh ra ngoài. Tất nhiên, đến lúc đó chắc chắn sẽ tốn một ít tiền. Lão Đinh này không nói rõ. Tất cả đều là người lớn, không có bữa ăn nào là miễn phí cả. Đạo lý này chắc là đều hiểu. Nhưng mà Lão Đinh không biết là chuyện này Mạch lão tam căn bản không thể làm chủ được. Phải hỏi Mạch Tệ. Mình cũng từng làm chuyện này ở thế giới cũ. Mặc dù bây giờ hổ súng đồng bằng, nhưng chỉ hạng tôm tép này mà muốn lấy tiền từ túi của mình, đó là nằm mơ. Lão Đinh phải không? Ông quay lại nói với sếp ông, chúng tôi chỉ là đang kiếm ăn thôi. Nếu hắn mở một mắt nhắm một mắt, vậy thì tôi cũng không làm khó ông ấy. Nếu hắn không biết tốt xấu, muốn động thổ trên đầu thái tế, tôi cũng không ngại dành chút thời gian để dạy ông ta cách làm người. Tôi đã nói tất cả những gì cần nói, hy vọng các ông tự lo cho mình. Mạch lão tam chúng ta đi. Nói xong đầu Mạch Tể cũng không nhìn lại. Ngại quá Lão Đinh. Con gái tôi không đồng ý. Không phải chứ Mạch lão tam, anh đang tấu hề với tôi đấy à? Anh là một người cha, con không quản được một cô gái à? Đừng có giả vờ với tôi nữa. Nể tình chúng ta quen biết lâu năm. Bây giờ tôi đang nói chuyện tử tế với anh. Đừng đến lúc xé mặt nhau thì khó coi lắm. Mạch lão tam còn chưa đi. Đến đây. Mạch lão tam bị dọa liền trở nên thông minh, không còn quan tâm đến Lão Đinh nữa. Lưng đeo giỏ tre ngay lập tức đẩy xe đạp theo hướng Mạch Tuệ. Không đuổi theo sao? Yên tâm, tôi biết anh ta sống ở đâu. Chạy được hòa thượng không chạy được chùa. Chỉ là đại ca của hắn là đại đội trưởng làng Liên Hoa thôi. Trong thành phố cũng có quan hệ. Chuyện này tôi phải hỏi ý kiến của Phong ca trước. Vậy tôi chờ tin tức của anh. Nhưng mà cô con gái của Mạch lão tam này trông rất có khí phách. Mạnh hơn Mạch lão tam nhiều. Chú đến từ đâu vậy? Chỉ là một bò con mới sinh không sợ hổ mà thôi. Chờ thực sự nhìn thấy sự lợi hại của chúng ta, sẽ biết sợ thôi. Sau khi trở về, Lão Đinh giải thích thân phận của Mai lão tam cho Nghiêm Phong và truyền lời của Mạch Tệ. Nếu như tùy tiện nói một câu, có thể phá vỡ quy tắc của tôi. Vậy làm sao tôi có thể quản lý những người bên dưới? Nếu như Mạch lão tam lần sau còn dám tới, trực tiếp đánh hắn một trận. Tất cả đồ đạc đều bị tịch thu. Tôi xem hắn còn cứng miệng được nữa không? Bên phía Mạch Tệ lại xem như không có chuyện gì xảy ra, đang vui vẻ đi dạo ở hợp tác xã cung ứng. Con gái, con cứ trực tiếp từ chối như vậy, thật sự không sao chứ? Mạch lão tam, ông có phải là đàn ông không? Có thể có chút khí phách không? Đối phương tùy tiện nói 2 câu liền làm ông sợ thành như vậy sao? Hảo hán không chịu thiệt trước mắt. Hàng long không đè lên đầu xà. Không phải cha lo lắng sao? Yên tâm, bọn họ như vậy còn không tính là đè đầu rắn được. Cùng lắm cũng chỉ là một con chuột trong cống mà thôi. Nếu chúng dám đến, vừa vặn để ông mở mắt, xem thực lực thực sự của tôi. Nhưng đừng giết người. Cha lớn như vậy mà cũng chưa từng gặp phải thảm họa lớn như vậy đâu. Yên tâm, tôi có chừng mực. Mạch lão tam này quá hèn rồi. Ngày mai không đưa ông ta đi nữa, đổi Mạch Hồng Tài đến, để ông ta đi làm. Chị gái sáng suốt sau đó, Mạch Tệ mua 5 bộ quần áo ở hợp tác xã cung cấp và tiếp thị, còn mua cho mình một chiếc mũ chống nắng đẹp. Đồng chí, chú thực sự rất yêu con gái của mình. Sẵn sàng tiêu nhiều tiền như vậy, không thương mà được sao? Nếu không sẽ bị đánh. Con gái, sắp đến trưa rồi. Chúng ta lại đến nhà chú thứ tư của con đi. Hôm qua mới nói với ông rồi, hôm nay còn muốn ăn cơm. Da lại ngứa đòn nữa à? Đâu có, bố chỉ là tùy tiện nói vậy thôi. Con đừng tưởng thật. Thế là hai người đến nhà hàng quốc doanh. Mạch lão tam cũng không khách khí, đã gọi một món thịt hầm, cá ớt xào bắp cải, thêm 2 bát cơm trắng lớn nữa, còn cả nửa con ngỗng nướng. Nói là mang về cho Mạch Hồng Tài ăn, nhưng không ngờ lại trùng hợp như vậy, lại ở đây gặp được con gái của Mạch Tượng Bắc. Linh Linh, cháu cũng đến ăn cơm đây sao? Lại đây nào, ngồi ở đây. Không phải mẹ nói bác ba rất nghèo sao? Sao ăn ngon vậy? Ăn cơm xong, Mạch lão tam quá phấn khích, lại đưa con ngỗng nướng của Mạch Hồng Tài cho Mạch Lâm, bảo con bé mang về cho Mạch Tượng Bắc nếm thử. Mạch Tuế cũng không ngăn cản, dù sao hôm qua cô ấy cũng mới ăn một bữa cơm của Mạch Tượng Bắc. Nửa con ngỗng nướng cô ta cũng không để vào mắt. Cái này thật sự là do bác ba của con cho sao? Tất nhiên rồi, bác ba bây giờ có tiền rồi. Con còn thấy trong giỏ tre của bác chứa rất nhiều thịt.
Nói là về làm bánh bao ăn. Mẹ ơi, nhà chúng ta khi nào thì ăn bánh bao? Con cũng muốn ăn bánh nhân thịt nguyên chất. Ăn chỉ biết ăn. Buổi trưa con lấy tiền ra ngoài mời khách. Mẹ vẫn chưa nói đâu đấy. Khi Mạch Tuệ và Mạch Lão Tam trở về làng, lại gây xôn xao dư luận. Không còn cách nào, ai bảo đường vào làng chỉ có một con đường như vậy. Cô thấy không? Xe Mạch Lão Tam chất đầy đồ. Không phải nói mang Mạch Tuệ vào thành phố khám bệnh sao? Sao cảm thấy không giống? Lão Tam đây là phát tài ở đâu rồi sao? Hắn có thể phát tài gì được? Chắc là Mạch Tượng mắc cho đó. Vợ của Mạch Tượng Nam là Dương Huệ Trân cũng nghe nói về chuyện này. Sau khi làm về, vẫn luôn chờ Mạch Lão Tam đến tặng đồ. Ông nghe chưa? Hôm nay Lão Tam vào thành, Lão Tứ cho rất nhiều đồ, chất đầy 2 cái giỏ tre. Ông nói xem có phải Lão Tam ăn trộm phải không? Bà đang nói gì thế? Lão Tam biết rõ chuyện đó, không bao giờ làm chuyện này sau lưng. Sao tôi lại nói dối chứ? Mọi người đều thấy cả. Lại nói Lão Tam là một tên khốn. Nói không chừng anh ta có thể làm ra được loại chuyện này. Nếu không ông đến nhà Lão Tam xem thử. Vậy tôi ăn xong sẽ qua đó xem. Ăn gì mà ăn, đặt ở đây cũng sẽ không thiếu phần ông. Bây giờ ông đi đến nhà Lão Tam đi, lỡ có gì ngon bị Lão Tam ăn hết thì sao? Cứ như vậy Mạch Tượng Nam bị đuổi ra ngoài. Không còn cách nào, hắn chỉ có thể đi tìm Mạch Lão Tam hỏi rõ ràng. Trong khi đó, Mạch Tượng Đông cũng đang ở nhà thảo luận về Mạch Lão Tam. Con muốn đến nhà chú ba xem thử cha. Con cũng muốn đi, đi sớm về sớm. Vâng thưa cha. Anh ơi, cửa này khóa từ bên trong rồi. Anh nói giữa ban ngày ban mặt khóa trái cửa làm gì? Có phải lại trốn ở nhà ăn đồ ngon không? Vậy thì hãy đập cửa, không tin họ không cho xem. Chú ba, Hồng Tài, Mạch Tuệ, mọi người có ở nhà không? Cháu là Tuấn Tài đây. Được rồi đừng đập nữa, cẩn thận đập hỏng cửa. Mạch Hồng Tài mở cửa cho hai người, sau khi chào đón mọi người vào lại khóa cửa lại. Em đang làm gì thế? Như một tên trộm, bố em nói phải yên lặng. Đến nhà bếp mới hiểu, tại sao họ lại khóa cửa. Chú ba, chú đang làm bánh bao à? Lại còn là nhân thịt nguyên chất, cứ ăn thoải mái chút đi. Cái này, con gọi là tùy tiện. Chú ba, hôm nay chú có kiếm được tiền nữa không? Cũng được, kiếm được một chút thôi. Một chút là bao nhiêu? Có 20 đồng, 20 đồng mà còn không có, vậy chú còn bận gì nữa? Đạp xe suốt 6, 7 tiếng. Mệt chết tôi rồi. Vậy rốt cuộc kiếm được bao nhiêu? Không nhiều, chỉ 60 thôi, chưa đến 100 đâu. Cái gì 60? 20 là đã quá nhiều rồi. Bây giờ lại trực tiếp tăng gấp 3 lần. Đúng lúc các cháu đến rồi, lát nữa mang bát bánh bao về thử xem. Hai người Mạch Tuấn Tài còn chưa tỉnh lại tinh thần, bên ngoài lại có tiếng gõ cửa. Hồng Tài nhà cháu đang ăn gì vậy? Mùi thịt thơm quá. Bác hai ơi, bố cháu đang làm bánh bao. Bánh bao đâu ra vậy? Nhà cháu tự gói. Vào bếp, nhìn thấy Mạch Tuấn Tài và Mạch Lương Tài cũng ở đây. Sau đó nhìn thấy một nồi bánh bao đầy ắp. Lão Tam, chú lấy tất cả những thứ này ở đâu vậy? Anh ơi, gần đây em đã tìm được cách kiếm tiền rồi. Anh đừng có ra ngoài nói đấy nhé. Nhìn xem, Mạch Lão Tam đắc ý chưa kìa, miệng hà đến tận mang tai rồi. Cách nào vậy? Dù sao cũng là anh em trong nhà. Mạch Lão Tam đem chuyện hắn đi chợ đen và việc bán con mồi nói ra đây hết. Không phải là đầu cơ sao? Lão Tam chú không sợ bị bắt sao? Không sao, em đã đến đó 2 lần rồi. Một người lính hồng tụ cũng không nhìn thấy. Mạch Tượng Đông còn không thuyết phục được Mạch Lão Tam, Mạch Tượng Nam càng không được. Cuối cùng Mạch Tượng Nam và Mạch Tuấn Tài họ một người cầm một bát bánh bao quay về. Mọi người nhìn xem đây là cái gì? Là bánh bao lại còn là nhân thịt nguyên chất. Nhiều thịt như vậy có thể gói được biết bao nhiêu cái bánh bao. Lão Tam sao ngay cả gói bánh bao cũng không biết gói vậy chứ? Mẹ chú ba nói rồi, là Mạch Tuệ muốn ăn nhân thịt nguyên chất, nên chú ấy mới đặc biệt gói như vậy. Con cảm thấy bánh bao này của chú ba làm rất ngon, thịt nguyên chất rất ngon. Bên kia, Dương Huệ Trân nghe chồng nói Mạch Lão Tam đi chợ đen, trực tiếp giật mình, nhưng nhìn bánh bao thơm ngon trên bàn, Dương Huệ Trân lại có chút rối bời. Mình không nỡ để chồng và Mạch Lão Tam đi mạo hiểm. Nếu bị bắt sẽ rất tệ, nhưng có thể để cháu trai đi. Mạch Tượng Nam nhìn thấy dáng vẻ suy nghĩ của vợ, liền biết bà ấy đang nghĩ gì. Lão Tam đã nói rồi bà không được nói ra chuyện này, đặc biệt là với nhà mẹ bà. Nếu không đừng trách tôi vô tình. Tôi biết tự biết cân nhắc, ông yên tâm đi. Tôi không yên tâm. Huệ Trân tôi không đùa đâu. Bình thường bà hướng về nhà mẹ đẻ như thế nào tôi không quan tâm, nhưng chuyện này tuyệt đối không thể nói. Nếu không chúng ta sẽ không qua lại. Mạch Tượng Nam hiếm khi nói chuyện như vậy. Dương Huệ Trân biết chồng là đang nói thật, chỉ có thể nén đi tâm tư. Mì này còn ăn một bát nữa.
Bánh bao thịt ngon làm sao, chờ buổi tối đi ngủ không đánh răng nữa. Còn có thể ngửi thêm mùi bánh bao trong miệng. Tôi tuyên bố ngày mai mang Hồng Tài vào thành phố. Mạch Lão Tam, ông làm việc trên cánh đồng. Vào thành phố có thể đến nhà hàng quốc doanh ăn thịt kho. Ở nhà chỉ có thể ăn khoai lang. Mình không làm đâu. Cha không đồng ý. Mạch Lão Tam, có phải 2 ngày nay không bị phàn nàn ông ngứa đòn không? Có phải ông đã quên, nhà này rốt cuộc là ai làm chủ? Ông chỉ có quyền tuân thủ, không có quyền nói không. Tôi khinh, lá phù mình xin về vẫn chưa cho con gái ăn. Thảo nào tính khí còn lớn như vậy. Sáng hôm sau, Mạch Lão Tam bắt Mạch Hồng Tài làm bữa sáng. Đốt lá phù và bỏ vào trong bát lúa mì. Con cảm thấy chị gái đã tốt hơn rồi. Không cần ăn cái này nữa. Hôm qua nó còn nói muốn đánh lão tử đây. Nhanh lên, cho nó ăn đi. Dưới sức ép của cha, Mạch Hồng Tài chỉ có thể làm theo. Mạch Lão Tam lại ra lệnh. Vừa rồi để Mạch Hồng Tài đốt cái gì đó bỏ vào bát. Nói cho cô uống. Xem ra 2 ngày nay không đánh, ông ta đã muốn chết rồi. Lát nữa mày khóa cửa lại nhé. Tao phải thi hành luận nhà. Lát nữa lại có chương trình hay xem rồi. Kết quả nấu cơm xong, Mạch Tệ trực tiếp đổi bát với Mạch Lão Tam. Lão Tam nhìn mì trong tay. Ăn cũng không được, không ăn cũng không được. Sao vậy? Không ngon sao? Không. Cha chỉ là chưa tỉnh mà thôi. Hôm qua Hồng Tài lấy được 10 công điểm. Làm rất tốt, hôm nay ông cũng phải lấy 10 công điểm. Nếu không thì không cần ăn tối nữa. Cha bình thường cũng chỉ lấy 6 công điểm thôi. Mạch Lão Tam, có phải ông lại ngứa đòn không? Tôi đang thông báo cho ông. Không phải đang thương lượng với ông. Biết rồi tổ tông. Biết cũng phải chịu một trận. Hay si bởi vì miệng bị đánh mấy lần rồi. Bố ơi, sao bố vẫn không có trí nhớ lâu vậy? Dân làng trên cánh đồng nhìn thấy Mạch Lão Tam hôm nay đi làm còn làm việc cực kỳ vất vả. Tất cả đều cảm thấy kỳ lạ. Đến cũng đến rồi, không thể uổng công được, phải tạo cho mình một hình ảnh rực rỡ. Hoan hô. Mọi người đều biết Hồng Tài cũng 16 rồi. Vài năm nữa là có thể cưới vợ. Ở đâu trong nhà cũng phải tốn tiền. Người làm cha như ta đương nhiên phải cố gắng làm việc. Mạch Tuệ có phải là không được rồi không? Không phải anh đưa con bé vào thành phố khám bệnh sao? Bác sĩ trong thành phố nói gì? Bệnh này của Mạch Tuệ sợ là không trị được rồi. Mọi người nghe xong đều bày tỏ sự cảm thông. Kết quả truyền lại biến thành Mạch Tuệ. Không còn nhiều ngày để sống, thảo nào Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài thay phiên nhau đưa con bé vào thành phố khám bệnh. Đứa trẻ Mạch Tuệ này thật đáng thương. Bên kia, Mạch Tuệ và Mạch Hồng Tài đi xe đạp vừa đến đường Tứ Hỷ, đã bị người của Lão Đinh chặn lại. Cậu muốn ra tay với 2 đứa trẻ này không? Mọi người có nói chúng ta bắt nạt trẻ em không? Tên Mạch Lão Tam này là sợ rồi, nên mới gọi bọn trẻ ra. Đúng là nhẫn tâm. Lão Đinh, chúng tôi đều nghe lời anh. Anh nói xem phải làm sao? Giỏ tre bị tịch thu, lại đem thằng con nhóc này đi đánh gãy một chân. Đứa con gái thì bỏ đi. Chị ơi, chị phải cứu em. Lão Đinh, xem ra những lời tôi nói hôm qua ông không lọt tai rồi nhỉ. Nếu đã như vậy, vậy thì hãy đưa tôi đến gặp anh lớn của ông đi. Tôi sẽ tự nói chuyện với ông ấy. Này em gái, anh lớn của chúng tôi không phải là người em muốn gặp là gặp được đâu. Các người cũng đừng trách chúng ta ra tay tàn nhẫn. Đó là quy tắc. Không còn cách nào khác. Sau khi các ngươi về nhớ nói cho Mạch Lão Tam biết. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Đây chính là cái giá phải trả. Lão la lên. Mạch Tuệ thấy vậy lập tức xông lên. Cũng không có tâm tư thương hoa tiếc ngọc. Ra tay rất nhanh và chuẩn xác. Bây giờ tôi có thể đi gặp lão đại của ông rồi chứ? Có thể. Cháu gái ngoan. Ta với Mạch Lão Tam là anh em. Cháu hãy nể tình đi. Còn dẫm lên xương nữa là sẽ gãy luôn đó. Vừa rồi còn nói là em gái mà. Sao giờ lại thành cháu gái rồi? Lão Đinh, cái bối phận này phát triển cũng nhanh quá đi. Ông là lão đại của họ đến Nghiêm Phong đúng không? Tôi là ai? Chắc ông cũng đã biết rồi. Chúng ta mở lòng nói chuyện cởi mở với nhau nhé. Chúng tôi chỉ là muốn kiếm ăn thôi. Mới kiếm được 2 đồng tiền nhỏ. Không muốn trở thành kẻ thù với ông. Nhưng nếu ông nhất định muốn làm khó tôi cũng không ngại nói chuyện tử tế với ông. Nói xong, Mạch Tuệ đá cái ghế cô ấy vừa ngồi đi. Hiểu lầm, đều là hiểu lầm. Lão Đinh là anh em của tôi. Cha cháu Mạch Lão Tam là anh em của Lão Đinh. Vậy thì cũng là anh em của tôi. Mọi người đều là vì kiếm cơm. Đều không dễ dàng gì. Chút tiền đó thì bỏ đi. Nhưng tôi hỏi thêm một câu. Mấy con mồi này mấy người lấy từ đâu ra vậy? Nếu tôi nhớ không lầm, hôm qua các người đã bán được hơn chục con rồi. Hôm nay lại bắt được 10 mấy con. Sao tôi không biết? Bây giờ con mồi trên núi dễ bắt như vậy nhỉ? Người khác không bắt được là bởi vì người khác không có bản lĩnh. Tôi có thể giống như những tên phế vật đó sao? Ông cũng không cần phải suy nghĩ quá nhiều. Lão Đinh biết tình hình nhà chúng tôi.
Tôi không có hứng thú với việc của các người, thật sự chỉ là muốn kiếm cơm. Nếu ông không yên tâm, tôi bán con mồi cho nông cũng được. Dù sao bán cho ai mà không phải là bán, nhưng phải theo giá thị trường, không thể ít hơn một xu. Cô gái này vừa nhìn thì đã biết không dễ chọc, nhưng công việc của mình, thêm một kẻ thù không bằng thêm một người bạn. Có lẽ sau này có việc còn có thể giúp đỡ. Được rồi, tôi đồng ý. Tôi thích làm việc với những người sảng khoái. Nửa tiếng sau, Mạch Tệ và Mạch Hồng Tài mang một cái giỏ tre rỗng rời khỏi nơi này, có thêm 72 đồng và một chồng hóa đơn trong túi. Phong ca thật sự cứ như vậy mà cho qua sao? Không bỏ qua, còn có thể làm gì nữa? Cậu và lão lì đến 4 người họ, còn không đánh được một cô gái nhỏ. Cậu còn mặt mũi đứng đây. Lão Đinh xấu hổ nhìn, lộ ra một nụ cười còn khó coi hơn cả khóc. Sau này họ đến làng Mộc Cẩn sẽ trực tiếp tìm cậu giao dịch. Cậu nhân cơ hội tìm hiểu nguồn gốc của con mồi. Phong ca, anh không tin là họ tự bắt sao? Cậu nói xem, mặc dù đối phương đánh nhau rất tốt, nhưng săn bắn không phải chỉ dựa vào sức mạnh. Mấy con gà lôi, thỏ hay gì đó, quanh năm sống trong rừng núi, thân hình nhỏ lại chạy nhanh. Tuyệt đối không dễ bắt như vậy đâu. Hôm qua họ bắt được mấy chục con, hôm nay lại bắt được 10 mấy con. Xem tôi dễ lừa như vậy sao? Bên Mạch Tệ sau khi kiếm được tiền, theo lệ đến hợp tác xã. Sau khi nghĩ có thể trực tiếp đến làng bên cạnh tìm lão Đinh giao dịch, không cần mỗi ngày vào thành phố, liền đến hợp tác xã mua thêm đồ dùng hàng ngày. Cuối cùng lại mua thêm 20 cân gạo, 2 cân thịt nạc mới rời đi. Sau đó lại đưa Mạch Hồng Tài đến nhà hàng quốc doanh ăn cơm, 10 cái bánh bao trong một hơi thở. Mạch Hồng Tài là lần đầu đi ăn. Trước kia mặc dù nó cũng cùng Mạch Lão Tam vào thành phố mấy lần, nhưng mỗi lần đều là đến nhà chú nhỏ ăn cơm. Chị ơi, đồ ăn ở đây ngon quá. Không hổ là do đầu bếp của nhà hàng quốc doanh làm. Chắc chắn là giỏi hơn cả em và Mạch Lão Tam làm rồi. Hôm qua chúng ta cũng ăn ở đây mà. Hôm qua mọi người cũng ăn rồi. Thảo nào bố muốn vào thành phố, thì ra là có đồ ăn ngon. Chỉ tội nghiệp cho em, chứ hôm qua ở nhà chỉ có thể ăn khoai lang. Mạch Lão Tam vốn đã mua cho em nửa con ngỗng quay, nhưng sau đó nhìn thấy Mạch Lâm liền tặng cho em ấy. Cái gì? Ngỗng nướng của em? Mạch Hồng Tài đã khóc luôn rồi, sau đó lấy nửa bát thịt kho còn lại. Ăn thêm một bát cơm lớn mới bình tĩnh lại tâm trạng. Tiếng chuông làm việc lúc 6 giờ vang lên. Mạch Lão Tam không thể chờ đợi để trả lại công cụ. Sau đó gặp Mạch Hồng Tài ở chỗ nhân viên ghi nhận. Hồng Tài, con về khi nào vậy? Sao bố không thấy con vào làng? Con đã về mấy tiếng rồi. Chị bảo con đến hỏi, xem hôm nay bố có làm việc tốt không? Nếu bố không nhận được 10 công điểm, tối nay sẽ không cho bố ăn cơm. Thằng nhóc chết tiệt, con dám đến giám sát lão tử à? Ai bảo bố đưa con ngỗng nướng của con cho Mạch Lâm? Nếu bố dám đánh con lần nữa, con sẽ nói với chị. Đôi cánh cứng rồi phải không? Lại còn dám đem chị ra dọa. Tao không thể làm gì được chị mày. Chẳng lẽ con không đụng được vào mày à? Hôm nay tao sẽ cho mày một trận. Rốt cuộc ai là cha, ai là con trai? Đừng tưởng con không biết. Hôm nay cha chỉ lấy được 8 công điểm. Con vừa nghe thấy hết rồi. Cha như vậy chính là đang che giấu tội lỗi. Cho dù cha đánh chết con cũng sẽ cáo trạng với chị. Ha ha Hồng Tài à, chúng ta là cha con. Con quên tối qua bố đã làm bánh bao cho con rồi sao? Con có con ngỗng đó, cha vốn định mua thêm nửa cái nữa cho con. Ai ngờ khi cha đi thì ngỗng quay đã bán hết rồi. Con yên tâm, cha ngày mai vào thành phố nhất định nhớ mua cho con. Lần này không mua nửa con nữa, chúng tôi trực tiếp mua một con luôn, cho con ăn no luôn có được không? Đúng rồi, lần trước con ăn thịt thỏ cay không để lại cho bố miếng nào. Cha cũng đâu trách con sẽ không hẹp hòi như vậy chứ. Đúng vậy, ít nhất cha vào thành còn nhớ tới con. Chỉ là bị Mạch Lâm giữa đường lấy mất mà thôi. Đúng vậy đó Hồng Tài, hôm nay cha thật sự làm việc rất chăm chỉ rồi, nhưng tốc độ này của thật có chút không kịp. Con xem như vậy có được không? Con nói với chị rằng hôm nay bố lấy 10 công điểm. Dù sao chị con cũng sẽ không đi kiểm tra, có được không? Không được, nếu để chị phát hiện con nói dối, chị ấy sẽ đánh chết con. Con không nói, cha không nói, làm sao nó biết được? Cùng lắm ngày mai bố vào thành phố sẽ mua cho con một đôi giày mới. Cha, con quên nói với cha, ngày mai không cần vào thành phố nữa. Hôm nay con và chị gái gặp Lão Đinh ở thành phố. Ngay sau đó Mạch Hồng Tài đem chuyện hôm nay nói hết với Mạch Lão Tam. Hồng Tài, con không bị đánh sao? Con còn chưa ra tay nữa. Chị gái một mình liền xử lý 4 người Lão Đinh rồi cha ơi. Lúc đó cha không thấy thôi, hôm nay chị gái rất uy phong. Lão Đinh hận không thể quỳ xin lỗi chị ấy. Mạch Hồng Tài là kiểu người chỉ nhớ ăn no mà quên mất đòn roi. Bây giờ cậu ấy đã hoàn toàn kính phục Mạch Tệ, không còn một tia tâm tư phản kháng ngỗ nghịch nào nữa. Thế là hắn vừa về nhà liền đem chuyện Mạch Lão Tam hôm nay chỉ lấy được 8 công điểm, đồng thời việc Mạch Lão Tam cố gắng hối lộ sự cậu ta nói hết ra. Con đúng là con trai của ta. Mạch Lão Tam, xem ra ông đúng là ngứa đòn rồi.
Sao mình lại cảm thấy có hơi lạnh? Chạy từ lòng bàn chân, truyền đến đầu vậy nhỉ? Ngay sau đó, từ sân nhỏ của nhà Mạch truyền đến là tiếng gầm đau đớn của Mạch Lão Tam. Mạch Hồng Tài không nhịn được, chỉ có thể đóng cửa và ngồi bên ngoài, trong lòng thương tiếc cha cho cha. Đừng trách con, Vĩ Nhân nói rồi, phải là một người trung thực. Sự thực chứng minh, lời nói của Vĩ Nhân rất có lý. Nếu không bây giờ sẽ là hai người cùng nhau bị đánh rồi. Mạch Tượng Đông, Mạch Tượng Nam, Mạch Tuấn Tài và Mạch Lương Tài đến hỏi tình hình hôm nay vào thành phố. Kết quả thấy Mạch Hồng Tài ngồi một mình ở cửa. Tiếng hét của Mạch Lão Tam xuyên qua cánh cửa đóng kín, truyền vào tai họ. Mạch Tệ thật sự lại phát bệnh rồi. Bác cả, bác hai, anh họ lớn, anh họ hai, bây giờ sợ là không tiện lắm. Hay là ngồi xuống trước, lát nữa mới vào. Mạch Tượng Đông chính mắt nhìn thấy Mạch Tệ đánh người. Tư thế đó hắn căn bản không ngăn được, thế là ngồi xuống cùng Mạch Hồng Tài. Mạch Tượng Nam, Mạch Tuấn Tài và Mạch Lương Tài chưa từng thấy qua. Nghe tiếng kêu của Mạch Lão Tam, ba người họ dù thế nào cũng không làm được. Đại ca, Lão Tam kêu cũng thảm quá rồi. Em thực sự không thể nghe được nữa. Vậy mà anh cũng ngồi được. Bố không quan tâm thật sao? Đúng vậy cha. Không phải cha luôn là người nhiệt tình nhất sao? Sao lại nhìn chú ba bị đánh? Mà thờ ơ. Ba người các ngươi giỏi. Vậy thì vào và kéo Mạch Tuệ ra thử xem. Dù sao tôi cũng không có khả năng này. Cháu cũng không được. Các người không quản, tôi quản. Mạch Tượng Nam nói xong, liền dẫn theo Mạch Tuấn Tài và Mạch Lương Tài xông vào. Vì vậy, một trận đánh cho một người biến thành một lễ hội cho 4 người. Tiếng la hét lần lượt cao hơn. Vốn dĩ sắp kết thúc rồi. Bây giờ sợ phải kéo dài thêm nửa tiếng nữa. Nửa tiếng sau, âm thanh trong sân ngừng lại. Bác cả có thể vào rồi. Hồng Tài, cháu có chắc là chị gái cháu bây giờ ổn rồi không? Bác là đại đội trưởng làng Liên Hoa đấy. Nếu bác cũng bị đánh, trên mặt một mảng xanh, một mảng tím, vậy thì sẽ mất mặt lắm. Yên tâm đi bác. Cháu có kinh nghiệm, chắc chắn ổn rồi. Sau đó Mạch Tượng Đông đi theo Mạch Hồng Tài vào. Quả nhiên thấy Mạch Tệ đã trở lại bình thường. Còn Mạch Lão Tam, Mạch Tượng Nam 4 người bọn họ nằm loạng choạng trên mặt đất. Ngay cả đau cũng không dám hét lên, chỉ dám nhỏ giọng thút thít 2 câu, sợ lại đụng đến cái đại ma đầu Mạch Tuệ này. 7 quyền vào thân thể, 2 nắm đấm vào đầu. Hoa Đà nhìn thấy chắc cũng lo lắng. Hồng Tài ngoại trừ cha ra, những người bị đánh khác, mỗi người được tặng 2 cái bánh bao, xem như bồi thường. Vâng thưa chị. Sau đó Mạch Tượng Đông cầm bánh bao, mà 2 con trai bị đánh đổi biểu cảm trên mặt thật khó nói. Còn có 2 cái này là của bác hai, cháu nghĩ bây giờ chắc bác ấy cầm không nổi. Bác giữ giúp bác ấy đi. Mạch Tượng Đông là người lớn nhất ở Mạch gia, dù sao cũng phải nói gì đó. Nhưng nhìn vào thảm cảnh trước mắt, hắn cũng không dám chỉ trích Mạch Tuệ cái gì. Còn chưa nói được 2 câu, hắn cũng nằm xuống cùng, có chút khó coi. Vì vậy cẩn thận hỏi Mạch Tuệ: cháu có chỗ nào không thoải mái không? Có phải đầu lại đau không? Cháu không sao, vẫn rất tốt. Đưa con về nhà đi. Con cảm thấy sắp chết rồi cha ơi. Con trai sai rồi, không nên không nghe lời cha. Mà Tượng Nam lúc này giống như lúc nhỏ, nước mắt ngấn lệ nhìn về phía đại ca của mình, hy vọng anh ấy nhanh chóng đưa mình đi. Mình không muốn ở đây nữa. Thật đáng sợ. Nhiều lần mình tưởng mình sắp chết, kết quả không chết, nhưng sống không bằng chết. Cũng không biết con bé này lấy đâu ra sức trâu bò vậy. Đau đến nỗi mình nghi ngờ nhân sinh luôn. Mình không dám chắc sau này Mạch Tệ có phát bệnh nữa hay không. Dù sao bây giờ chỉ muốn nhanh chóng rời khỏi đây. Không còn sớm nữa, bác thấy cháu vẫn chưa ăn tối, chi bằng bác đưa họ về trước. Bác cả, người bác có thể dẫn về, nhưng có một điều cháu muốn nhắc nhở mọi người. Tốt nhất là tránh xa chuyện nhà cháu ra, nếu không thì đừng trách cháu không khách khí. Được, vậy chúng ta đi trước. Đi thôi. Đi đại ca. Đừng bỏ em. Cái gì mà đừng bỏ chú chứ? Đây là nhà chú. Nhưng khi hắn quay đầu lại, ánh mắt giao với Mạch Tượng Đông. Mạch Tượng Đông thân là anh trai cả trong nhà, đột nhiên có chút thương xót, có nguy cơ bị đánh. Hắn đem Lão Tam cùng đi ra. Nếu như đã đánh rồi, nói rõ hôm nay chuyện này coi như xong rồi. Mạch Tuệ sẽ không làm khó chú vì chuyện này nữa. Vốn là làm một ngày trên đồng, mệt quá. Buổi trưa còn chỉ ăn 2 củ khoai lang, buổi tối không ăn nữa thì được. Chỉ là tính cách của Mạch Tuệ nói một là một, hai là hai. Mặc dù em đã bị đánh, nếu đã nói bị đánh và không cho ăn tối, vậy thì tuyệt đối sẽ không cho. Anh ơi, bữa tối chỉ có thể đến nhà anh ăn thôi. Có chuyện gì vậy? Là tên ác bá nào làm vậy? Ngay cả người nhà Mạch gia chúng ta cũng dám đánh. Đây là làng Liên Hoa, ai dám động thổ trên đầu Thái Tế vậy? Em là không muốn sống nữa rồi. Lão Mạch, ông mau nói đi, có chuyện gì vậy? Ở làng Liên Hoa, ngoại trừ gia đình Mạch gia chúng ta, còn ai dám động vào?
Anh trai và con trai tôi, là Mạch Tuệ làm sao? Mẹ mơ, làm sao Mạch Tuệ có thể như vậy? Mắc bệnh không chữa được. Nó ở nhà đánh chú Ba và Hồng Tài thì cũng thôi đi. Sao lại đánh người đàn ông của tôi? Cháu dâu, chú vẫn còn ở đây. Cô có muốn Mạch Tuệ nghe được những gì cháu nói không? Vợ ơi, đây là lễ vật của Mạch Tuệ. Em còn đang mang thai. Đừng khóc nữa, anh không sao. Chân tay Mạch Tuệ yếu mềm. Đánh người không đau chút nào. Chỉ là anh không đánh trả thôi. Mau thử xem, bánh bao này là anh bị đánh đổi về đó. Vừa vặn bổ sung cơ thể cho em không ăn đều cho anh ăn hết đấy. Anh cũng phải bổ sung tốt. Mọi người mất cảnh giác bị ăn cẩu lương đột ngột. Tập thể đều im lặng. Quách Hồng Mai nhìn người đàn ông của mình, lại nhìn anh rể một lần nữa, ngay lập tức không đau lòng nữa. Tất cả đều do một cha mẹ sinh ra. Khoảng cách sao lại lớn như vậy? Một tên đàn ông thối bị đánh đập thì sao chứ? Cũng đâu thiếu tay chân đâu. Hơn nữa, kẻ đánh người là Mạch Tuệ. Ngay cả cha cũng không có cách nào. Mình có thể làm gì? Lão Tam Mạch Tuệ tiếp tục như vậy thì không được. Chúng ta phải tìm cách. Em vốn ở Miếu Thái Hoàng xin cho con bé một lá bùa bình an. Lại 999 lần mới được. Kết quả là bị em ăn rồi. Hay là chú đi xin lại một lần nữa? Dù sao thì chú làm việc cũng đâu được. Rất nhiều người trong làng chúng ta đang thi đua nhau. Thiếu một người như chú cũng không sao đâu. Lão Tam ngày nào cũng xin nghỉ. Mọi người trong làng sớm đã có ý kiến với tôi rồi. Cho dù đi cũng phải đợi đợt thi đua này xong mới đi. Dù sao cũng không còn mấy ngày nữa. Lão Tam chú kiên trì thêm một chút. Tôi thấy vấn đề này của Mạch Tuệ cũng không phải ngày nào cũng phát tác. Hôm qua không phải rất tốt sao? Hôm nay cậu có phải đã làm gì? Kích thích con bé rồi không? Hôm nay em làm việc cả ngày. Con lấy được 8 công điểm nữa. Em có thể làm gì nó chứ? So với 5-6 công điểm trước đó, 8 công điểm thực sự đã rất nỗ lực rồi. Sao cháu cảm thấy Mạch Tuệ không giống như đầu óc có bệnh? Cháu thấy em ấy suy nghĩ rất rõ ràng. Chỉ là đánh người hơi đau thôi. Tuấn Tai, cháu không hiểu đâu. Có một loại bệnh có thể dẫn đến sự thay đổi lớn về tính khí của con người. Đặc biệt bình tĩnh khi phát bệnh. Nhìn như không có chuyện gì vậy, nhưng bên trong đã điên rồi. Có lẽ còn có thể giết người nữa. Bên kia Miếu Thái Hoàng không phải có một trang trại sao? Bên trong có rất nhiều giáo sư đại học. Chú tình cờ biết một chuyên gia trong lĩnh vực này. Lần trước khi đến Miếu Thái Hoàng còn đặc biệt đi hỏi qua. Lão Tam, chú càng ngày càng to gan rồi đấy. Nơi như nông trại cậu cũng dám đi. Em và chính Miêu Hồng 8 đời làm nông dân, thân phận sạch sẽ. Cái này có gì không dám đi. Yên tâm không ai thấy đâu, em bí mật lẻn vào. Lần sau đừng làm thế nữa. Còn tình huống của Mạch Tuệ thì phải làm sao? Đó là lý do em phải đi chợ đen để kiếm tiền. Em phải tiết kiệm tiền để đưa Mạch Tuệ đến bệnh viện trong tỉnh xem. Bệnh viện cần bao nhiêu tiền? Năng lực của anh có hạn, bên kia phía lão tứ chắc chắn có thể mượn một chút. Không được đâu, bệnh này có thể phải mở một lỗ trên đầu. Ngoài phí phẫu thuật trước đó, còn có phí bảo dưỡng sau này. Đây không phải là một khoản tiền nhỏ, chỉ dựa vào vay mượn không thể duy trì được lâu. Em phải có một cách kiếm tiền lâu dài. Mạch Tượng Đông nghe xong không khỏi lo lắng. Lão Tam, không ai có thể đảm bảo sẽ luôn bắt được con mồi. Chưa kể những ngọn núi đều rất nguy hiểm. Nếu con mồi không bắt được, lại để người vào, vậy thì không được gì lại mất công. Cho dù bây giờ nhìn Mạch Tuệ có vẻ rất lợi hại, nhưng suy cho cùng cũng chỉ là một cô bé. Em biết mà, mọi người yên tâm, mọi thứ phải được thực hiện từng bước một, không thể vội. Tôi sẽ liệu mà làm. Sau khi Mạch Lão Tam ăn uống no đủ về đến nhà, Mạch Tuệ đang nằm trong sân ngắm sao. Mạch Hồng Tài đang giặt quần áo. Hành xáo của Mạch Lão Tam đối với con trai cáo trạng vẫn còn chút hận thù. Một chân đi qua, suýt nữa thì làm đổ chậu chứa nước của Mạch Hồng Tài. Chị ơi, cha đá quần áo của chị. Mạch Lão Tam ông vẫn không thành thật phải không? Không có, trời tối không nhìn rõ mà thôi. Đúng rồi, hôm nay có phải đến lượt bố giặt quần áo không? Hồng Tài sao con không nhắc nhở bố? Nào, con mau đặt xuống, để bố giặt. Nói xong, Mạch Lão Tam cướp quần áo Mạch Hồng Tài đang giặt trên tay, tận tâm giặt sạch. Mạch Hồng Tài chạy vào bếp, mang đĩa khoai tây nguội mình tự cắt tới chỗ Mạch Tuệ. Chị đều là theo yêu cầu của chị làm ra, chị xem có phải như vậy không? Khá lắm. Hồng Tài, chị thấy em rất có tương lai đó. Yên tâm, chị sẽ không ngược đãi em đâu. Chắc chắn sẽ cho em một cuộc sống tốt đẹp trong tương lai. Chúng ta cùng ăn nhé. Vì vậy, hai chị em nằm một chiếc ghế tre, nhìn những vì sao, ăn trái cây, thư giãn, thoải mái khôn nguôi. Trời ơi, mau mở mắt ra xem đi. Hai người con bất hiếu này, làm ta tức chết rồi. Ông trời ơi! Tượng Nam ông xem ông bị Mạch Tuệ đánh. Mẹ ruột sắp không nhận ra nữa rồi. Không được, tôi phải đến nhà mẹ để tìm cứu binh, đánh Mạch Tuệ và Mạch Lão Tam một trận, để chút giận.
Vậy Trấn cứ cho là chút giận. Sao còn đánh cả lão Tam nữa? Đó đương nhiên là lỗi của con, không phải là tại cha mẹ không biết dạy sao. Sao mình lại xui xẻo như vậy? Được rồi, đừng chạy về nhà mẹ đẻ nữa. Đây là việc của người Mạch gia của chúng tôi. Hơn nữa, không phải bà đã ăn bánh bao rồi sao? Đó là lễ đáp của Mạch Tuệ. Đầu óc nó có bệnh, thay đổi tính cách, rất nhiều thứ không thể kiểm soát được. Hơn nữa lão Tam cũng bị Mạch Tuệ đánh. Bà lại gọi các cậu bọn họ đi đánh lão Tam. Nếu như đánh chết người thì sao? Đó là anh trai tôi đó. Bà là môn nào vậy? Bảo tôi phải nói sao với đại ca? Làm thế nào để sống ở làng Liên Hoa nữa? Hơn nữa, các cậu bọn họ chắc chắn cũng không phải là đối thủ của Mạch Tuệ. Nếu không cẩn thận đánh vỡ mấy người đó. Mấy ngày lễ đi về nhà mẹ vợ, tôi xấu hổ lắm. Gia đình này mà tàn vỡ thì không được, cho nên bỏ qua đi. Vậy thì cho 2 cái bánh bao cũng quá ít rồi. Nhà chúng ta nhiều người như vậy sao đủ ăn? Khi nhị nha ăn, còn bởi vì bánh bao không đủ nên làm loạn với tôi một trận kìa. Vợ à, bà cũng thay đổi hơi nhanh rồi đó. Tôi không biết phải trả lời bà thế nào nữa. Ngày hôm sau, Mạch lão Tam dùng lý do bị đánh hôm qua để xin nghỉ phép một lần nữa. Mà Mạch Hồng Tài không đi làm là được Mạch Tuệ cho phép. Mạch lão Tam thấy vậy, hắn nghĩ hắn không thể ngay cả con trai cũng thua kém. Vì vậy, khi Mạch Tuệ rửa mặt, hắn cướp nước rửa mặt, làm bữa sáng cho Mạch Tuệ. Hắn tranh nấu cơm, Mạch Tuệ ăn xong rồi, hắn cướp rửa bát. Làm gì cũng được. Mạch lão Tam hôm qua tức giận. Không phải vì ông chỉ lấy được 8 công điểm, mà là vì ông muốn lừa tôi. Lừa dối có nghĩa là phản bội. Hôm nay là chuyện nhỏ, ngày mai có thể là một vấn đề lớn. Điều tôi ghét nhất là sự phản bội. Không được có lần sau. Con cái bố hiểu rồi, bố sẽ không bao giờ nói dối con nữa. Nhưng cha thật sự không phải kiểu người làm được công việc đồng áng. Con nhìn đôi tay này. Tay sao chứ? Không có gì ngoài một cái kén mỏng. Không nhìn ra là đúng rồi. Con lại đi xem tay của nhị bà con đi. Tay hắn đều là vết chai. Đó là bàn tay mà một nông dân nên có. Còn cha thì thịt mềm. Thật sự không giỏi làm việc này, con gái con tha cho cha đi. Được không? Vậy sau này ông cứ tiếp tục lấy 6 công điểm. Vậy hôm nay khi nào thì con đi săn? Cha có thể cùng con đi để học hỏi không? Em cũng muốn học. Chị ơi, chị dạy em đi. Khi em học được, chị cũng có thể thoải mái hơn. Các người không học được đâu, con làm mất thời gian của tôi. Đến lúc đó 2 người cứ ở dưới núi chờ tôi. Bây giờ lão Đinh hẳn là vào thành rồi. Ông ấy nói sau 10 giờ tôi cứ đến làng bên cạnh tìm anh ấy. Tránh cho trên đường bị người nhìn thấy. Chúng ta sẽ đi săn lúc 8 giờ tối. Thời gian vừa đúng lúc 8 giờ tối. Như vậy có quá nguy hiểm không? Hay là chúng ta đi trong ngày? Đúng đó chị. Vào ban đêm trên núi rất nguy hiểm. Yên tâm, không có 2 người cản trở. Tôi vẫn có chút an toàn. 8 giờ tối, 3 người Mạch Tuệ đúng giờ đi ra ngoài. Mạch lão Tam và Mạch Hồng Tài canh ở chân núi. Tôi tự đi săn trên núi. Hồng Tài, cha có chút không yên tâm chị con. Hai chúng ta cùng đi xem nhé. Được rồi, cha. Đến lúc đó chúng ta còn có thể đánh nhau với chị gái. Chỉ là tốc độ Mạch Tuệ quá nhanh. Mạch lão Tam, bọn họ căn bản không đuổi kịp. Cũng không thể phán đoán chính xác hướng đi của Mạch Tuệ. Lão Tam chỉ có thể dựa vào trực giác, chọn một hướng mà ông ấy cảm thấy đúng. Anh Tài, hình như chúng ta bị lạc rồi. Bố không chơi như vậy được đâu. Đều tại bố muốn lần theo dấu vết trên mặt đất. Kết quả xem cái này cũng giống, xem cái kia cũng giống. Nếu không chúng ta có thể bị lạc không? Đây không phải là bố giả vờ đánh lạc hướng sao? Ai biết được vô tình đã đi xa rồi. Chúng ta thường đến vào ban ngày. Buổi tối cơ bản không đến bao giờ. Hơn nữa cũng chỉ dám hoạt động ở ngoài núi rừng. Chưa bao giờ vào núi. Làm sao đây? Đúng lúc này trong rừng núi vang lên một tiếng sói hú. Hai người sợ đến mức ôm nhau run rẩy. Chúng ta sẽ chết ở đây sao? Không sao đâu. Chúng ta sẽ trèo lên cây. Nếu chị gái con quay lại và thấy chúng ta không có ở đây, nhất định sẽ đi tìm bác của con đến cứu chúng ta. Đúng, chị và bác cả chắc chắn sẽ đến cứu chúng ta. Nhanh trèo lên. Hai người cùng nhau trèo lên cây. Cứ ôm chặt thân cây, lo lắng chờ cứu hộ. Bên kia, Mạch Tuệ mang theo một con lợn rừng trở về chân núi. Không thấy bóng dáng của 2 người Mạch lão Tam đâu. Cô ấy quan sát môi trường xung quanh một chút. Rất có thể họ đã lên núi. Tức giận đem lợn rừng trực tiếp ném đến bên cạnh. Mấy tên phiền phức, 2 tên làm chuyện thì không nên, nhưng hỏng chuyện thì quá trời. Tối nay về nhà phải đánh một trận cho ra hồn. Mạch Tuệ dựa trên manh mối trên mặt đất, nhanh chóng đuổi theo bọn họ. Chưa đầy nửa tiếng đã tìm được 2 người Mạch lão Tam. Anh Di Đà Phật, cầu xin Sơn Thần Gia Gia, Thổ Địa Lão Gia, Bồ Tát Quan Thế Âm phù hộ. Mạch Tuệ tức giận đá một cái vào cái cây lớn nơi 2 người đang trốn. Sơn Thần Gia Gia cứu với. Hét cái quỷ gì đấy?
Là tôi, còn không mau cút xuống đây. Giờ khắc này Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài cảm thấy âm thanh của Mạch Tệ giống như thần tiên, cho dù nổi giận mắng người cũng có vẻ đẹp như vậy. Ôi chao, con gái con làm sao mà tìm được chúng ta vậy? Chị, ban đêm trên núi thật kinh khủng. Chúng ta mau về thôi. Đúng, con gái, tiền này chúng ta không kiếm nữa. Vẫn là mạng sống quan trọng hơn. Đi đi, mau về nhà thôi. Mạch Tệ nghĩ lát nữa còn phải đi tìm Lão Đinh, nên giữ bình tĩnh không làm gì họ. Đưa họ xuống núi trước đã. Mất nửa tiếng để leo núi, mang theo 2 gánh nặng là Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài. Hơn nữa còn là xuống núi, đã mất 1 tiếng rưỡi. Mạch Tệ muốn giết 2 người bọn họ. Con gái, tối nay con không bắt được con mồi, vậy chúng ta mau về nhà thôi. Cha không muốn ở trong núi chờ nữa, phải quay về cho bớt sợ thôi. Đúng đó, lúc này em còn tưởng là sắp đi gặp bà cố rồi. Mạch Tệ cuối cùng không thể chịu đựng được nữa, trực tiếp hung hăng đấm một cái vào miệng lớn của họ. Về cái dám đi tìm Lão Đinh trước đã, bán cho hắn con lợn rừng này đã. Mạch Tệ lôi con heo rừng ra. Lão Tam, lúc này họ mới nhìn thấy một con lợn rừng. 2 người lập tức trước mắt sáng lên, mặt cũng không đau nữa, chân cũng không run nữa. Con gái, đây là con bắt sao? Chị ơi, một con lợn lớn như vậy phải bán ít nhất 100 đồng đấy. Mày biết gì chứ? Một con heo lớn như vậy ít nhất cũng phải 300. 100 gì chứ? Con đứng đó làm gì? Mau nhấc con lợn lên, sau đó đi tìm Lão Đinh. Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài bây giờ rất năng động, không hề để ý đến tính khí xấu của Mạch Tệ. Khi 3 người khiêng lợn đến nhà Lão Đinh, đã là sau nửa đêm rồi. Cháu gái, con lợn này to quá, chú không thể xác định được bao nhiêu tiền là đủ. Chỉ có thể đợi đến bình minh chú đưa lợn vào thành phố mới biết. 200 này cháu cầm trước đi, phần còn thiếu chú sẽ bổ sung cho cháu vào tối mai. Cháu thấy được không? Được. Đây cũng là lần đầu tiên chúng ta chính thức giao dịch. Làm ăn thì tôi tin ông lần này. Về việc con heo này nặng bao nhiêu, ông có thể bán được bao nhiêu tiền, trong lòng tôi biết mà. Tôi tin ông, cũng hy vọng ông không làm tôi thất vọng. Nếu không ông chắc chắn không thể gánh chịu hậu quả. Đương nhiên, chú và cha cháu đến Mạch Lão Tam là anh em. Sao dám nói dối cháu chứ? Cháu gái, đừng gọi tôi là cháu gái, nếu không đánh vỡ đầu chó của ông. Được rồi, đồng chí Mạch. Về đến nhà, Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài vui vẻ, đang chuẩn bị đi tắm rửa, đi ngủ. Đột nhiên cảm thấy lưng ớn lạnh. Kết quả vừa quay người liền nhìn thấy biểu cảm của Mạch Tệ có chút đáng sợ. Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài đều bị sốc. Tâm trạng vừa cảm thấy phấn khích vì kiếm được nhiều tiền liền biến mất trong nháy mắt. Sau đó từng bước đi về phía cửa. Các người nghĩ là các người trốn thoát sao? Chị ơi, em sai rồi, đừng đánh con gái em. Con gái, vết thương trên người bố vẫn chưa lành. Không thể đánh nữa đâu, sẽ mất mạng đó. Yên tâm, tôi có chừng mực. Nếu tôi muốn giết ai đó, thần tiên Đại La đến cũng không giữ được. Nếu tôi không muốn ai chết, người đó chắc chắn sẽ không chết. Ngoan ngoãn để tôi đánh một trận, nếu không trong lòng tôi tức giận, ngủ không yên. Cho nên xin lỗi. Trận đánh này là không thể tránh khỏi. Mẹ ơi, con gái lại muốn đánh một trận rồi. Thế nên đêm hôm đó, khi có dân làng đi vệ sinh, hình như nghe thấy tiếng ma khóc, trở về liền gặp ác mộng. Sáng sớm ngày hôm sau, Mạch Tượng Đông thấy Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài lại không đi làm, tức giận đến nỗi xông thẳng đến nhà Mạch Lão Tam. Lần này đừng nghĩ lại dùng bệnh của Mạch Tệ làm lá chắn nữa. 3 ngày 2 người đều vắng mặt xin nghỉ phép, đúng là xem mình tử tế quá rồi. Kết quả vừa vào cửa, chỉ thấy Mạch Hồng Tài mũi xanh mặt sưng tấy đang rửa chén, còn Mạch Tệ vẫn đang nhàn nhã nằm trong sân học tập. Hồng Tài, cháu bị sao thế? Cha cháu đâu? Cha cháu 2 lần liên tiếp bị đả kích, cuối cùng là không chịu được đã ngã bệnh rồi. Bây giờ đang nằm trong nhà, trong vòng 2-3 ngày sợ là không xuống được giường. Bác ơi, hôm nay con không thể đi làm được, con phải ở nhà chăm sóc bố. Không phải bảo các người bớt kích thích Mạch Tệ sao? Các người lại làm gì vậy? Hu bác ơi, oan cho cháu quá. Thôi được rồi, để ta đi thăm bố cháu. Sau khi vào nhà, thấy Lão Tam nằm trên giường ngủ say, không có một phần thịt lành lặn trên mặt và cánh tay và chân lộ ra ngoài. Mạch Tượng Đông là anh trai trong lòng cũng không dễ chịu, vì vậy mạnh dạn đến bên cạnh Mạch Tệ. Muốn nói lại ngừng, cứ đứng nửa ngày. Cuối cùng nghẹn ra một câu: Mạch Tệ, lần sau khi cháu đánh người, có thể đừng đánh mặt được không? Thật khó nhìn đi. Được. Mạch Tượng Đông lại vặn vẹo, nhút nhát nói chuyện với Mạch Tệ nửa ngày, nhưng chưa bao giờ nói đến vấn đề trọng điểm. Không phải hỏi cô ấy gần đây ngủ có ngon không, thì cũng là hỏi ăn có ngon không. Bác cả, bác rốt cuộc muốn nói gì vậy? Không có gì, chỉ quan tâm đến cháu thôi. Mình cũng là người đã trải qua những cảnh tượng lớn, đứng trước hàng ngàn người báo cáo mà không sợ hãi. Giờ không biết sao nữa. Nhìn vào đôi mắt hơi khó chịu của Mạch Tệ, lại có chút khẩn trương. Vậy thì, bác còn có việc phải làm nên về trước.
Nói xong rồi bỏ chạy. Nhìn bóng lưng có cảm giác chạy trốn. Trên đường đến hội đồng làng, thỉnh thoảng ông ấy nghe dân làng nói chuyện, đêm qua có ma khóc. Đừng nói dối, loại mê tín phong kiến này không thể chấp nhận được. Chuyện đến từ đằng kia, đáng sợ lắm. Mạch Tượng Đông đột nhiên dường như hiểu ra điều gì đó, trên mặt hiện lên một chút ngượng ngùng, sau đó bảo dân làng đừng nói lung tung rồi vội vàng bỏ đi. Vào bữa tối, Lão Đinh đột nhiên ghé thăm, rõ ràng là đến để gửi tiền cho Mạch Tuệ. Thực ra là đến để nghe tình hình thực tế, muốn xem có cơ hội tìm hiểu chuyện đằng sau Mạch Tuệ hay không. Kết quả đương nhiên không có gì. Tối qua con lợn đó bán tổng cộng 310 đồng, cộng với 98 đồng còn lại trước đó. Giờ tôi có 408 đồng. Lát nữa thưởng cho các người 10 đồng tiền tiêu vặt. Chị gái nhà hết trứng rồi. Hay là chúng ta lấy tiền đến làng đổi một chút? Em đi làm đi. Chị nhà mình có muốn mua mấy con gà không? Như vậy sau này không cần phải tốn tiền mua trứng nữa. Bố biết chỗ nào có gà con. Ngày mai khi bố khỏe hơn, bố sẽ đi bắt. Không cần, nhà chúng ta không được nuôi gà. Tại sao? Bởi vì nuôi gà sẽ làm cho sân hôi thối. Tôi thà bỏ tiền ra mua hàng sẵn, cũng không muốn nhìn thấy phân gà trong sân. Mạch Tuệ đã nói như vậy rồi, Mạch Lão Tam bọn họ nào dám phản đối. Sau khi cuộc sống thoải mái, Mạch Tuệ không còn mỗi ngày vào núi săn bắn, chỉ gửi con mồi cho Lão Đinh 3 đến 5 ngày một lần. Thịt trong nhà chưa từng bị hỏng, bây giờ trứng không còn được xem là món ăn nữa, chỉ có thịt nghiêm túc mới được tính. Sau 2 ngày nghỉ ngơi, Mạch Hồng Tài và Mạch Lão Tam vẫn phải làm việc trên cánh đồng, chỉ là không cần phải lấy 10 công điểm nữa, 6 công điểm là được. Hai người trong lòng lập tức thoải mái không ít. Cuối cùng họ cũng chịu ra ngoài làm việc rồi. Về phần Mạch Tuệ, chỉ cần con bé đừng đánh người nữa, tôi đã cảm ơn trời đất lắm rồi. Mạch Lão Tam, gần đây nhà ông ăn gì vậy? Sao nó có mùi như thịt vậy? Không phải lần trước Mạch Tuệ nhặt được một con lợn rừng trên núi sao? Vì vậy có việc không có việc gì lại thích vào núi đi dạo. Đừng nói thế. Mạch Tuệ nhà tôi vận khí không tồi, thỉnh thoảng có thể nhặt một con gà hoặc một con thỏ về. Làm công điểm mệt như vậy. Mạch Tuệ nói muốn bổ sung tốt cho tôi. Con gái hiếu thuận tôi cũng không có cách nào. Không nói nữa. Tôi phải về nhà ăn cơm rồi. Hôm nay không biết ăn gì ngon nữa. Làm việc cả một buổi sáng, tôi đói lắm rồi. Mạch Lão Tam khoe xong rồi, liền bước đi. Để lại một đám dân làng mắt trắng, sắp lật lên trời rồi. Con gái anh ta hiếu thuận á. Bây giờ trong làng ai không biết. Mạch Tuệ mỗi ngày ở nhà đánh hắn như đánh cháu trai vậy. Cũng không phải đánh mỗi ngày đâu, gần đây đánh ít hơn. Đã mấy ngày rồi không nghe thấy tiếng khóc của Mạch Lão Tam. Nếu có thể ăn thịt mỗi ngày, tôi cũng muốn bị đánh. Dù sao thì da tôi cũng thô và dày, đánh vài cái cũng không chết. Ngay cả tôi cũng muốn. Mạch Tuệ chân yếu tay mềm, có thể có bao nhiêu sức chứ? Tôi thấy Mạch Lão Tam chính là cố ý bán thảm. Gọi lớn tiếng. Mạch Tuệ mỗi ngày ăn thịt cũng có chút chán ăn, không phải gà thì chính là thỏ. Vậy là buổi chiều sau khi Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài đi làm, Mạch Tuệ cầm một cái cần câu tự làm, đi câu cá bên sông. Người khác câu cá dùng giun đất, Mạch Tuệ dùng bông để câu cá. Con về bông từ đâu ra? Đương nhiên là lấy từ gối của Mai Lão Tam, treo trên móc cá. Bông không đủ để tạo dáng, thật sự dựa vào công phu của Mạch Tuệ. Thanh niên có học. Công việc của mấy thanh niên trí thức vừa vặn ở bên sông. Nhìn thấy cảnh này không khỏi lộ ra một tia mê hoặc. Nhiên Nhiên cô nhìn kìa, người ta dựa vào mình là người thân của đại đội trưởng, cứ như vậy trắng trợn lười biếng không làm việc. Chúng ta làm việc cực khổ một ngày mới lấy được 6 công điểm, nhưng người ta vẫn còn rảnh rỗi câu cá ở đó. Thật là thế sự xoay vần mà, lòng người đáng ghét mà. Đại đội trưởng, chuyện này cũng vô pháp vô thiên rồi đấy. Thật sự cho rằng mọi người đều sợ cô ta. Tin hay không tôi đến sẽ báo cáo. Lâm Nhiên Nhiên, cô đang nói gì vậy? Câm miệng ngay cho tôi. Cẩn thận để người ta nghe thấy. Nghe thì nghe, nếu tôi dám nói thì không sợ người khác nghe. Đại đội trưởng che chở người thân của mình vốn đã không đúng, hắn dám làm, tôi còn không thể nói sao? Lâm Nhiên Nhiên, cô làm môn gì thế? Đại đội trưởng trừ người ta 30 công điểm. Chỗ nào che chở cho nhau? Nếu cô không muốn làm, vậy cũng trừ cô 30 công điểm. Triệu Tuyết, cô cũng là một thanh niên có học thức. Nhiên Nhiên mới đến được 1 năm, rất nhiều chuyện không hiểu, chẳng lẽ cô còn không hiểu sao? Lý Khải Minh, anh muốn làm gì? Đó là việc của anh, đừng dính vào tôi. Hơn nữa miệng mọc trên người người khác, ngoại trừ để ăn cơm, không phải là để nói chuyện sao? Anh bớt ở đây nói nhảm với tôi đi. Lý Khải Minh thấy Triệu Tuyết là đồng chí nữ, không muốn cãi nhau với cô ta ở nơi công cộng, thở dài rồi trở lại làm việc. Nhìn kìa, có cá, con ngốc thật sự bắt được cá rồi. Mẹ kiếp, mày gọi ai là con ngốc vậy? Mày mới là thằng ngốc, cậu đàn xoa đầu. Cái miệng ủy khuất, nhưng cuối cùng không chịu được sự cám dỗ của cá, cố chấp đứng bên cạnh xô nước không muốn rời đi. Chị Mạch Tuệ giỏi như vậy, nếu chị ấy là kẻ ngốc, vậy chúng ta là gì? Chị Mạch Tuệ, đây có phải là chị câu cá không? Làm sao chị câu được?
Em có thể cũng câu được không? Mao Cầu, em không được. Em không được, vậy em đi gọi bố em đến. Nhân tiện gọi cho chị Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài đến nhé. Bảo họ đến lấy mấy con cá này về. Vâng ạ. Chú Ba Mạch, chị Mạch Tuệ bảo chú và anh Hồng Tài xuống sông lấy cá. Có rất nhiều. Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài nghe được tin tức chạy rất nhanh. Làm lũ trẻ kêu lên như vậy, một số dân làng tò mò, họ cũng đi theo ra bờ sông, tất cả tránh ra. Đây là cá nhà tôi, để tôi qua trước. Của nhiên đi theo chị là có thịt ăn. Mạch Lão Tam nhiều cá như vậy, anh ăn hết được không? Không bằng cho tôi con cá. Tôi sẽ đổi trứng gà cho anh. Mạch Lão Tam cũng không dám làm mất mặt cô ấy. Sau khi hỏi ý kiến của Mạch Tuệ liền đồng ý. Mã Vĩ Minh mở lời đầu tiên, những người khác cũng làm theo. Đổi 3 con cùng một lúc, còn lại không ai đổi. Bởi vì mọi người nghĩ rằng vì Mạch Tuệ có thể bắt được cá, vậy thì họ cũng có thể, không cần phải lãng phí trứng. Câu cá rất dễ. Con thấy chị Mạch Tuệ tùy tiện ném 2 cái. Con cá đã mắc câu rồi, mau thử xem. Vì vậy, cha của Mao Cầu đã đi lên và thử nó, nhưng đã thử cả chục lần. Cuối cùng dùng hết sức lực ra, vẫn không bắt được gì. Cha không ngờ cha cũng là người vô dụng. Ngay cả một ngón tay của chị Mạch Tuệ cũng không bằng. Thằng khốn, tao thấy mày đang thiếu đòn rồi. Mày giỏi lắm. Chúng ta không câu nữa thì không được sao? Con muốn ăn cá. Con muốn ăn cá. Ăn cá cái rắm. Cùng lão tử về ăn khoai lang. Một số phụ huynh yêu thương con cái, đổi trứng lấy cá. Mạch Lão Tam cuối cùng chỉ để lại 3 con cá lớn, đổi hết những thứ khác đi. Sau đó, cả nhà 3 người cứ vậy vui vẻ về nhà. Thật là người ngu ngốc có phước lành ngu ngốc. Ngay cả cá cũng đối xử khác với Mạch Tuệ. Thật tuyệt vời. Các cô nói Mạch Tuệ có khi nào là chuyển thế của đồng tử phân tài dưới ghế Bồ Tát Quan Âm không? Nếu không thì sao cô ta lại may mắn như vậy? Lên núi nhặt được lợn rừng, câu cá còn giỏi như vậy. Cô đây là mê tín phong kiến. Không thể nói thế. Nếu đại đội trưởng nghe thấy, chắc chắn phải dạy dỗ cô một lần nữa. Không phải đại đội trưởng không có ở đây sao? Tôi nói 2 câu thì sao chứ? Vì vậy, 1 truyền 10, 10 truyền trăm. Mọi người càng nói càng kỳ quái. Kết luận rằng Mạch Tuệ thực sự là dáng thể của tiểu đồng tử. Một số dân làng để may mắn, còn bảo con cái mình sau này đến gần Mạch Tuệ nhiều hơn. Cậu đoán sao hôm nay con không nói chuyện với Mao Cầu? Họ cùng nhau đi tìm Mạch Tuệ. Con đã đi và sau đó bị lại quay về. Sau này con không có việc gì thì đi tìm Mạch Tuệ nhiều đi. Không phải mẹ nói Mạch Tuệ chỉ là một kẻ ngốc sao? Bảo con đừng trêu chọc chị ta, để không làm con cũng bị lây ngu ngốc. Mẹ đã nói vậy sao? Mẹ nói rồi, hơn nữa còn áp dụng nó nhiều hơn 1 lần. Giờ thì khác rồi. Mạch Tuệ là dáng thế của tiểu đồng tử. Bạn đến bên cạnh cô ấy nhiều hơn, có lẽ cũng có thể nhặt được 1 con lợn rừng. Nếu chị ta đánh con thì sao? Con nói con giống như một khúc gỗ. Con không bằng nó ngốc, nó có thể đánh ngươi sao? Không phải mẹ nói chị ta là đồ ngốc sao? Im đi, sao tao lại sinh ra đứa ngu ngốc như mày chứ? Mạch Tuệ, nghe người trong làng nói em câu được rất nhiều cá và tôm. Có thể đổi cho anh 1 con không? Em cũng biết chị dâu em có thai. Anh muốn bồi bỏ cho cô ấy một chút. Đây là 10 quả trứng. Anh muốn đổi với em lấy 1 con cá. 1 con cho bác Hai. Làm phiền anh gửi cho bác Hai dùm em. Trứng thì thôi đi. Trong nhà còn có hơn 100 cái nữa. Không ăn hết. Đúng vậy, Lương Tài. Ở nhà chú Ba còn khách sáo gì nữa. Mạch Tuệ đưa thì cháu cứ cầm đi. Nếu không em gái cháu sẽ không vui đâu. Nói xong, Mạch Lão Tam còn nhíu mày nhìn cậu ta một phen. Có lẽ có nghĩa là cẩn thận đừng làm Mạch Tuệ tức giận. Nếu không lại bị một trận đánh. Mạch Lương Tài nhìn liền hiểu, thế là ngoan ngoãn lấy lại trứng gà. Mạch Tuệ, anh thấy em có vẻ thích ngồi dưới gốc cây. Còn thích đu đưa nữa. Hôm nào đến làm cho em một cái xích đu. Được đấy, tốt nhất là làm một cái võng. Em thích nằm. Không vấn đề gì. Chuyện này để anh lo. Ngày mai anh sẽ lên núi chặt tre. Nhà Mạch Tượng Nam, Dương Huệ Trân, họ cũng đã nghe về những chuyện vinh quang của Mạch Tuệ. Mẹ ơi, con nghe nói chị họ bắt được 1 thùng đầy cá. Cho người khác rất nhiều. Sao chị ta không cho nhà chúng ta 1 con? Chúng ta là họ hàng. Không phải cho không đâu. Người khác đều là đổi trứng gà. Dương Huệ Trân vừa chuẩn bị nổi giận, nghe được lời này lại nuốt về, người khác là người khác. Nhà chúng ta có thể xem là người khác sao? Cha và chú Ba là anh em. Chị họ câu được nhiều cá như vậy, gửi cho chúng tôi 1 con thì sao đâu? Dương Huệ Trân cảm thấy con gái nhỏ nói có lý, nhưng bà ta liếc nhìn con gái lớn, sợ con bé và chồng cáo trạng. Cuối cùng không nói gì. Con gái lớn Mạch Xuân Ni cùng cha Mạch Tượng Nam là đồng lòng. Thay vào đó, mẹ của bà ta phải xếp sau. Mạch Đông Tuyết thấy không ai để ý đến cô ta, tức giận đứng lên, 2 tay chống hông chuẩn bị mắng chú Hai. Mạch Tuệ bảo cháu mang cá cho chú. Chiều vừa câu cá trên sông,
Chú xem rất còn tươi. Vậy hôm nay chú nhờ phúc của Mạch Tệ mà được ăn rồi. Trong bếp, trên mặt Mạch Đông Tuyết hiện lên một chút ngượng ngùng. Con cái nhà chú ba tặng. Bố bảo mẹ hôm nay làm đi. Chị hai ơi, chị đến đốt lửa nhé. Em đau đầu, về nhà nằm xuống một chút. Nói xong cũng không đợi Mạch Hạ Hòa trả lời, trực tiếp xoay người rời đi. Lão Tứ không làm, tôi cũng không làm. Con muốn ăn cá không? Nếu muốn ăn thì giúp đốt lửa. Vì mặt nể mặt con cá, Mạch Hạ Hòa cuối cùng vẫn ở lại đốt lửa. Chỉ là miệng cứ nói mẹ là một người thiên vị. Nhưng sau khi Mạch Tượng Nam biết được chuyện này, nói với Mạch Đông Tuyết một câu. Đông Tuyết, năm nay con cũng 16 rồi, 2 năm nữa cũng có thể kết hôn. Con cứ lười biếng như vậy, ta xem ai dám cưới con. Mẹ nói rồi con không lấy chồng. Tôi ở nhà kén rể. Không cần con kén rể, con thành thật đi lấy chồng cho ta. Mạch Đông Tuyết thấy cha tức giận, cũng không dám nói lại nữa, thành thật cúi đầu ăn cơm. Hôm nay có cá cũng không thể bị lão cha đồi xuống bàn. Mình phải ăn thêm vài miếng mới được. 3 ngày sau, cuộc tranh đấu căng thẳng và bận rộn cuối cùng đã kết thúc. Đại đội trưởng Mạch Tượng Đông đặc biệt cho mọi người nghỉ một ngày, nghỉ ngơi tử tế, nhưng bản thân hắn vẫn chưa rảnh, bởi vì cấp trên lại đưa thêm 4 thanh niên trí thức về làng của ông ấy phải đến công ty Hồng Thất đón chị ơi. Anh họ lớn một lái máy kéo đến xã. Đậu xanh và kẹo đá ở nhà đều hết rồi. Chúng ta đến hợp tác xã mua một ít đi. Được. Mình không muốn đi. Không dễ dàng nghỉ ngơi một ngày. Còn muốn đi làm bên cạnh kiếm tiền sao? Mấy ngày nay bố làm việc mệt rồi, phải nghỉ ngơi ở nhà. Các con đi đi, dù sao có Hồng Tài giúp mang đồ. Tôi không quan tâm đến ông. Chờ Mạch Tệ và Mạch Hồng Tài chân trước vừa rời đi, chân sau Mạch Lão Tam liền chạy đến thôn bên cạnh. Trên máy kéo, có một người mẹ ép cháu trai 5 tuổi của bà vào vòng tay của Mạch Tệ. Nói cái gì mà dính phúc khí. Mạch Tệ, ta thấy cháu và Kim Bảo trông thật giống nhau, vừa trắng vừa mềm, chứng tỏ hai người đều là người có phúc. Hay là như này, để Kim Bảo nhận cháu là mẹ nuôi có được không? Bà Mạnh, bà nói gì vậy? Chị gái tôi còn chưa kết hôn, làm gì có cô gái nào làm mẹ nuôi cho người ta chứ? Ừ nhỉ, làm sao tôi quên mất chuyện này rồi. Chỉ nghĩ đến Mạch Tệ là truyền thế của Tiên Đồng. Vậy thì nhận chị nuôi đi. Không được. Thế hệ rối tung rồi, tôi cùng thế hệ với cha của Kim Bảo. Chị gái tôi làm sao có thể làm chị gái cho Kim Bảo, nó phải gọi chị cháu là cô. Vậy đợi sau khi chị gái cháu kết hôn lại nhận làm mẹ nuôi. Như vậy có được không? Chị gái tôi phải cưới chồng trong thành phố, không thèm làm mẹ nuôi của Kim Bảo đâu. Xíu một cô gái làng, bị bệnh thần kinh, còn muốn kết hôn với người trong thành phố, thật là cười chết người ta rồi. Đối việc truyền thế của Tiên Đồng, mình không tin đâu, mình là người văn hóa. Đến hợp tác xã, cổng xã Hồng Kỳ, đã có rất nhiều người thân mới đến chờ đợi rồi. Chị ơi, nhanh lên đi, hôm nay có rất nhiều người mua đồ, đi muộn thì không còn nữa. Chạy đi. Đi muộn rồi, ngay cả lông cũng không còn. Trong đội ngũ giáo viên, nhiều người đã chú ý đến Mạch Tệ từ xa. Bởi vì Mạch Tệ có làn da trắng, tinh thần và diện mạo của cô ấy dân làng xung quanh không giống lắm. Có một loại cảm giác ưu việt của chúng sinh. Cậu xem bên kia phòng trường cũng là thanh niên vừa đến. Thẩm Tinh Thần ngước mắt nhìn về hướng chỉ của thằng bạn. Một khoảnh khắc ngạc nhiên trong ánh mắt, sau đó lại cúi đầu tựa vào hành lý nghỉ ngơi. Tinh Thần, thân thể này của cậu cũng quá kém rồi phải không? Chỉ mới đi tàu vài ngày thôi. Sau này nếu xuống đồng làm việc, cậu có thể chịu được không? Tôi sợ cậu chết ở nông thôn quá. Thẩm Tinh Thần nắm chặt thời gian dưỡng sức, không thèm để ý đến Trần Tri Ân. Bên kia phía Mạch Tệ không chỉ lấy được kẹo đá đậu xanh, mà còn mua được rất nhiều thức ăn và đồ ăn vặt. Cuối cùng đương nhiên tất cả do Mạch Hồng Tài mang về. Còn Mạch Tệ thì đi tay không, đi trên đường từ chối nhận người thân, vinh vào đi phía trước. Hồng Tài, sao nhà em mua nhiều đồ như vậy? Chỗ này tốn bao nhiêu tiền? Hiếm khi đi máy kéo ra ngoài một chuyến, nên mua nhiều một chút, nếu không lần sau đi xe đạp ra ngoài mua sẽ mệt hơn. Đặt mọi thứ lên máy kéo. Ngồi trên máy kéo, lần lượt, một số dân làng đã trở lại. Ngay khi họ lên xe, đã nhìn thấy một bao lớn bên chân Mạch Hồng Tài, mắt nhìn muốn rớt ra ngoài hết rồi. Nhất định phải để Kim Bảo nhận Mạch Tệ làm mẹ nuôi. Nếu thật sự không được, vậy thì nhận Mạch Hồng Tài làm cha nuôi. Cho dù sau này Mạch Tệ có muốn kết hôn ở thành phố, nhưng Mạch Hồng Tài sống ở trong làng, hắn cũng không thể nào vào thành phố lấy được. Sau khi ngồi nửa tiếng ghế trên xe, Mạch Tuấn Tài chặn không cho người lên xe nữa. Triệu Chi Thanh, Lâm Chi Thanh, hết chỗ rồi, các cô đi bộ về đi. Đây không phải là còn trống sao? Chỗ này lát sẽ có 4 thanh niên trí thức, chỗ này là dành cho họ. Lâm Nhiên Nhiên nghĩ đến cảnh tượng khi mình mới đến, tự mình đang vội, bèn không nói thêm nữa, chuẩn bị nghe lời đi bộ trở về. Nhưng Triệu Tuyết lại không muốn đi bộ, giữ giọng nói đáng thương nói anh Tuấn Tài: chúng em sẽ không chiếm chỗ đâu, có lẽ ngồi xích lại với nhau thì vẫn còn chỗ, hay là tự em ngồi trên lối đi cũng được. Mạch Tuấn Tài là một trực nam, anh ấy đối với vợ mình cũng là một tên đầu gỗ không hiểu phong tình,
Nào có nghe ra Triệu Tuyết đang làm nũng với hắn chứ? Không được, lối đi phải để hành lý. Các người hiếm chỗ đó. Vậy hành lý của thanh niên mới biết để ở đâu? Triệu Chi Thanh vĩ nhân nói rồi. Để phát huy phong cách làm việc chăm chỉ tốt đẹp. Đi bộ thôi mà, cô cũng đừng nóng vội như vậy. Triệu Tuyết, đừng nói linh tinh ở đây nữa. Còn cái gì mà anh Tuấn Tài? Tuấn Tài là anh của cô sao? Cô cứ gọi như vậy. Không phải các bạn thanh niên có học thức các cô đều quen gọi người ta là đồng chí. Tôi thấy cô rõ ràng là đang quyến rũ, chỉ biết câu dẫn người ta ở mọi nơi, nhìn thấy làm người ta buồn nôn. Thì ra, con trai nhỏ của Mạnh Quế Lan, Hà Gia Vĩ thích Triệu Tuyết, nhưng Triệu Tuyết vẫn không tỏ rõ thái độ. Cứ như vậy đeo bám Hà Gia Vĩ giúp cô ta làm việc, cho nên bên ngoài Mạnh Quý Lan rất ghét Triệu Tuyết, nói những lời còn khó nghe hơn. Bác Mạnh, sao bác có thể nói vậy về tôi? Đây là muốn ép chết tôi mà. Tôi không muốn sống nữa. Nói xong, Triệu Tuyết liền muốn đâm đầu vào máy kéo. Mạch Tuấn Tài nhanh mắt, nắm lấy cánh tay của Triệu Tuyết, ngăn cô ta tìm chết. Lâm Nhiên Nhiên tính khí nóng này, thấy bạn đồng hành đều người ta ép muốn đi tìm chết, cô ta làm sao còn chịu được. Được rồi, làng Liên Hoa của các người thật tốt. Đến bắt nạt thanh niên có học thức chúng tôi. Vừa hay đây là hợp tác xã. Bây giờ tôi sẽ đi tìm bí thư xã để xin lời nói công bằng. Gọi một tiếng đại ca thôi mà. Sao lại thành dụ dỗ người khác rồi? Triệu Tuyết làm đủ thứ đáng thương. Nghe được lời của Lâm Nhiên Nhiên, cô ta vội vàng cúi đầu che giấu hiệu ứng khóe miệng. Mạch Tuấn Tài chính trực, nào có thể để Lâm Nhiên Nhiên đi tìm bí thư xã. Vì vậy, vội vàng kéo cô ta lại. Đồng chí Lâm, cô hiểu lầm rồi. Chúng tôi không bắt nạt đồng chí Triệu. Đồng chí Mạch Tuấn Tài, tôi vui lòng nhắc nhở anh rằng đàn ông và phụ nữ khác nhau. Anh buông tay cho tôi ngay bây giờ. Nếu không tôi sẽ kiện anh tội lưu manh. Xin lỗi. Tôi không cố ý. Mình vốn chỉ muốn phát tiết một chút oán hận tích tụ trong lòng. Không ngờ đối phương lại muốn đến xã tố cáo. Nếu như đại đội trưởng biết là mình hại Liên Hoa thôn, mất mặt trước lãnh đạo xã, vậy chắc chắn sẽ phê bình một trận. Đồng chí Lâm, là do tôi nhất thời nhanh miệng, nói sai rồi, được không? Chỗ của tôi nhường cho các cô ngồi. Tôi đi bộ về. Ý bà là sao? Chúng tôi không phải vì vị trí. Bà đừng phỉ báng người khác. Đúng, tôi lại nói sai rồi. Tôi tự nguyện bồi thường cho các cô. Được rồi chứ. Vào ngay lúc này, Mạch Tượng Đông dẫn 4 thanh niên mới đến đây. Ông ấy vừa đến liền phát hiện trường không khí không đúng, hỏi con trai Mạch Tuấn Tài. Mạch Tuấn Tài liền đem chuyện vừa rồi nói đơn giản một lần. Triệu Tuyết cứ vội vàng lau nước mắt, tỏ vẻ mình luôn hiểu chuyện. Đại đội trưởng, xin lỗi. Nhiên, cô ấy không thực sự muốn đi kiện, chỉ là lời nói có chút vội. Nói đến cùng thì đó là lỗi của tôi không nghĩ không thông. Ông đừng trách Nhiên. Câu nói này nhìn thì có vẻ như đang nói đỡ cho Lâm Nhiên, nhưng thực tế là rũ sạch trách nhiệm của mình. Nhưng Lâm Nhiên là con ngốc. Còn chưa phải lúc sinh ra một loại không sợ quyền lực như lúc này. Triệu Tuyết, sao có thể trách cậu được? Rõ ràng là họ bắt nạt người ta. Đại đội trưởng, ông đến rồi thì tôi cũng không sợ. Mọi người đã thấy chuyện vừa rồi. Ta không tin ông có thể một tay che trời. Sắc mặt Mạch Tượng Đông khó coi. Cuối cùng vẫn là Triệu Tuyết thuyết phục được Lâm Nhiên. Mạch Tượng Đông không muốn gây chuyện lớn, chỉ trích Mạnh Quý Lan bằng lời nói và một số dân làng nói chuyện phiếm khác. Hồng Tài, cháu nhường chỗ cho Triệu Tuyết và Lâm Nhiên ngồi. Các đồng chí nữ khá gầy vẫn có thể ngồi xuống cạnh nhau. Vậy cháu phải thì sao? Cháu tự xem mà làm. Nếu không thì đi bộ về. Vào thời điểm như thế này, mày cũng không có mắt. Còn hỏi đông hỏi tây. Nếu không phải Tuấn Tài chịu trách nhiệm này mày kéo, ta sẽ bảo mày nhường chỗ sao? Sau khi mọi thứ được sắp xếp xong xuôi, mày kéo khởi động. Một xe người cứ như vậy, đi thẳng đến làng Liên Hoa. Chị ơi, bình tĩnh đi, đừng tức giận. Hay là em thay chị dạy cho Lâm Nhiên một bài học. Mạch Tệ cảm giác có mấy cái tầm mắt vẫn đang nhìn cô ấy. Quay đầu lại, vừa vặn đối diện với mắt của Thẩm Tinh Thần. Thẩm Tinh Thần nhìn trộm bị chính chủ bắt được, mặt có chút đỏ lên. Tống Hòa Vi nhìn thấy cảnh này, trở nên không ưa Mạch Tệ. Kiếp trước từ khi Thẩm Tinh Thần về quê, chúng ta đã mất liên lạc. Kiếp này mình nhất định phải nắm chặt lấy cây cỏ cứu mạng Thẩm Tinh Thần này, không thể để người khác cướp đi trước. Đúng vậy, Tống Hòa Vi là trùng sinh, cô ta và Thẩm Tinh Thần, Trần Tri Ân lớn lên trong một ngôi viện lớn, mà sở dĩ Tống Hòa Vi nhất định phải đuổi theo, không chỉ vì thích Thẩm Tinh Thần. Quan trọng hơn là cô ấy biết Thẩm Tinh Thần tương lai sẽ trở thành đại lão cấp quốc gia, có một vị trí quan trọng, quyền lực và sự giàu có. Nếu cô ấy không đến, chẳng bao lâu nữa sẽ bị mẹ kế kết hôn với một người đàn ông bạo hành gia đình. Sau khi kết hôn, ngoài việc không ngừng sinh con thì còn bị đánh, thậm chí có một lần trực tiếp bị đánh đến mất con. Lần này cô ấy nhất định phải nghịch thiên đổi mệnh, không thể để bi kịch lặp lại. Không chỉ vậy, còn phải làm người ở cấp cao. Đồng chí này, cô cũng là thanh niên có học thức phải không? Tên tôi là Tống Hòa Vi, năm nay 18 tuổi, từ Kinh Thành đến. Tên cô là gì? Cô ta không phải thanh niên có học thức. Tôi là thanh niên có học thức. Tôi là Triệu Tuyết, đến sớm hơn các bạn vài năm. Sau này mọi người sẽ là đồng chí. Có gì các bạn không hiểu, có thể hỏi tôi bất cứ lúc nào. Triệu Tuyết lời này mặc dù là nói với Tống Hòa Vi, nhưng ánh mắt lại thỉnh thoảng nhìn về phía Thẩm Tinh Thần,
không nén nổi tâm tư đường núi này trông ánh mắt nhìn Thẩm Tinh Thần, thật sự muốn nuốt sống cả người. Tống Hòa Vi nhìn thấy tất cả những điều này trong mắt lóe lên một chút tức giận, giống như tài sản của mình đang bị người ta để ý vậy. Mạch Tệ nhìn thấy cảnh này, cười lớn: chị ơi! Chị cười cái gì? Nói ra làm em cùng vui với. Hồng Tài, chị gái cháu nhìn thấy một con khỉ cái đang phát tình, dọa sợ con khỉ được rồi. Cháu nói xem có buồn cười không? Ở đâu? Sao cháu không thấy có khỉ? Hồng Tài, đừng tìm nữa. Không phải khỉ trên núi, là con khỉ cái trên xe của chúng ta. Lúc này Mạch Hồng Tài nghe hiểu rồi, sau đó ánh mắt đảo quanh, muốn tìm ra con khỉ cái này. Lần này, Lâm Nhiên Nhiên không muốn giúp Triệu Tuyết nữa, bởi vì cô ấy tận mắt nhìn Triệu Tuyết nhìn thẳng vào đồng chí nam đối diện. Thành thật mà nói, cô ấy cảm thấy xấu hổ cho Triệu Tuyết. Quả nhiên không thể thay đổi thói hư tật xấu. Trước đây còn giả vờ như một cô gái trinh tiết, bây giờ đuôi hồ ly đã lộ ra rồi. Không biết xấu hổ như hồ ly, tôi nghĩ những người như vậy nên được gửi đến trang trại để cải tạo, để không làm ô nhiễm bầu không khí của làng Liên Hoa chúng ta. Đúng vậy, đúng vậy. Mọi người càng nói càng hăng hái. Triệu Tuyết làm sao có thể chịu đựng được. Họ đã hủy hoại danh tiếng của nhóm tri thức quá nhiều, đặc biệt là trước mặt Thẩm Tinh Thần, cho nên cô ta trực tiếp tấn công kẻ chủ mưu Mạch Tệ. Mạch Tệ, đầu óc của cô không tốt, mắt cũng mù rồi sao? Đừng tưởng cô là cháu gái của đại đội trưởng thì có thể tùy tiện vu khống người khác. Triệu Tuyết vẫn chưa nói xong, Mạch Tệ liền trực tiếp thưởng cho cô ta một cái bạt tai. Tất cả mọi người trên xe đều bị hành sáu đột ngột của Mạch Tệ làm sốc. Chúng ta đều chỉ dám nói, nhưng nó thật sự dám trực tiếp động thủ rồi. Không hổ là Mạch Tệ. Mạch Tệ, tôi liều với cô. Lời nói chưa nói hết, Mạch Tệ lại đá cho đối phương mấy cú. Triệu Tuyết la hét liên tục. Triệu Tuyết căn bản không phải là đối thủ của Mạch Tệ, cô ta chỉ có thể nhờ Lâm Nhiên Nhiên ở bên cạnh giúp đỡ. Lâm Nhiên Nhiên vừa muốn đưa tay ra giúp đỡ, Mạch Tệ liền trực tiếp đặt tay lên vai cô ấy. Tên cô là Lâm Nhiên Nhiên đúng không? Dù sao cũng là người đọc sách. Đối phương chỉ coi cô như một kẻ ngốc, cô còn vội vàng nói đỡ giúp người ta sao? Nếu như cô ngốc như vậy, tôi cũng không ngại cho cô vài cú đấm. Nói xong Mạch Tệ thật sự đã cho Lâm Nhiên Nhiên một đấm. Bây giờ thì hay rồi, Lâm Nhiên Nhiên cũng ngã xuống. Mạch Tệ, tôi muốn đến xã kiện cô. Mạch Tệ không phải là Mạch Tượng Đông, cũng không có nhiều lo lắng như Mạch Tượng Đông. Kiện thì kiện, ai sợ ai. Thế là Lâm Nhiên Nhiên nói một câu khiếu nại, Mạch Tệ liền thưởng cho cô ta một đấm. Cuối cùng Lâm Nhiên Nhiên mới thành thật. Triệu Tuyết, có phải cô nghĩ mình rất thông minh đúng không? Vừa rồi cô ở cổng công xã đòi sống chết. Máy keo lớn thế này, cô đâm vào đâu mà chả được, cứ phải đâm vào bên Mạch Tuấn Tài. Không phải chỉ vì chắc chắn Mạch Tuấn Tài có thể giữ được cô sao? Còn cả Lâm Nhiên Nhiên này nữa, đúng là một con đại ngốc. Cô lợi dụng cô ta để gây rắc rối, sau đó phủ trách nhiệm của mình sạch sẽ. Thật sự tưởng mọi người không nhìn ra sao? Tôi nói cho cô biết, Triệu Tuyết, tên ngốc Lâm Nhiên Nhiên này không nhìn ra. Những người khác trong lòng đều không ngu đâu, chỉ là không muốn nói tết ra thôi. Cô bình thường giả thông minh cũng được, nhưng đừng bao giờ gây rối với tôi. Hôm nay là một bài học cho cô, lần sau hãy cẩn thận. Nói xong, một tay Mạch Tệ nhặt Triệu Tuyết lên, ném cô ta ra khỏi xe. Mạch Tệ hành động cực nhanh, mọi người trên xe không ai ngờ cô ấy lại làm thế. Tim như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Mạch Tệ, thôi bỏ đi. Đồng chí Lâm đã học được bài học rồi. Chị ơi, bình tĩnh đi, đừng tức giận. Hay là em thay chị dạy cho Lâm Nhiên Nhiên một bài học. Mạch Tệ vốn không có ý định làm gì với Lâm Nhiên Nhiên, nếu không đã sớm vứt cô ta đi cùng Triệu Tuyết rồi. Được rồi, thành thực, ngồi xuống, tránh cho em ngã, chị còn phải đi cứu em nữa. Vì vậy, chiếc xe đã trở lại sự an tĩnh. Mạch Hồng Tài ngồi lại gần Mạch Tệ. Tống Hòa Vi đã tận mắt chứng kiến sự tàn bạo của Mạch Tệ. Một người thô lỗ như vậy, cho dù trông có đẹp đi chăng nữa, Thẩm Tinh Thần cũng sẽ không bao giờ thích cô ta đâu. Thật là được mở mang tầm mắt rồi. Trước đây thường nghe người ta nói dân nông thôn rất mạnh mẽ, bây giờ vừa thấy quả nhiên xứng đáng với danh tiếng. Sau này mình phải khiêm tốn một chút. Một thanh niên mới được giáo dục khác, Dương Lăng cũng sợ hãi. Chỉ có thể cố gắng giảm thiểu cảm giác tồn tại của mình. Con có nghe thấy âm thanh gì không? Cha có nghe nhầm không? Ngoại trừ tiếng máy kéo, có âm thanh gì nữa đâu. Mà mọi người vì sợ Mạch Tệ nên cũng không dám nhắc nhở, sợ không cẩn thận sẽ lại theo bước chân của Triệu Tuyết. Cuối cùng vẫn là Mạch Tượng Đông nghe thấy tiếng kêu của Triệu Tuyết. Ông ấy nhìn lại mới phát hiện có chuyện, thế là vội vàng bảo Mạch Tuấn Tài dừng xe. Có chuyện gì vậy? Dừng xe để làm gì? Sao không đi? Đúng lúc này Triệu Tuyết đuổi theo. Cô ấy khóc lớn, nước mắt nước mũi đầy mặt, như thể bị oan ức lắm. Triệu Tuyết đang chuẩn bị cáo trạng, lại nhìn thấy ánh mắt của Mạch Tệ, liền giữ lời nói lại, cứ khóc mãi. Mạch Tượng Đông cũng không ngốc, xem tình huống này, mơ hồ nhận thấy chuyện này có liên quan đến Mạch Tệ. Nếu không, còn có ai dám tùy tiện đánh người ngay dưới mắt ông ấy. Nếu vậy,
Ông ta cũng không dễ xen vào, bởi vì hắn cũng sợ bị đánh. Dù sao thì Mạch Tuệ là người mà ngay cả cha ruột cũng dám đánh, huống chi là đại bá như hắn. Vì vậy chỉ có thể chuyện lớn hóa nhỏ, chuyện nhỏ hóa thành không. Triệu Tuyết cuối cùng cũng lên được máy kéo. Chú ý chút, khi có chuyện gì xảy ra, hãy gọi tôi ngay lập tức. Chờ máy kéo trở về làng Liên Hoa vừa dừng lại, mọi người liền lập tức nhảy ra khỏi xe ngồi, nhanh chóng tẩu tán. Sau khi tất cả họ rời đi về xong, Trần Tri Ân vô cùng tò mò, lập tức hỏi thăm Lý Khải Minh, Mạch Tuệ là con cái nhà ai? Đừng nhìn Mạch Tuệ chỉ là một cô gái, thực ra ở nhà rất được yêu thương. Nếu không khi cô ấy cứ 3 ngày lại phát bệnh, thì Mạch Lão Tam đã sớm cầm dây thừng trói cô ấy lại rồi. Vừa rồi đi theo sau Mạch Tuệ là em trai cô ấy, Mạch Hồng Tài, đã thấy chưa? Người ta chỉ là một chút đồ cũng không nỡ để Mạch Tuệ xách, đem tất cả gánh trên người mình. Cô ấy không phải là bệnh thần kinh sao? Tại sao vẫn được yêu chiều như vậy? Bởi vì đầu óc có bệnh, cho nên đặc biệt đáng thương. Đương nhiên phải chăm sóc thêm một chút. Mấy năm trước bệnh tình cũng không nặng như vậy, vẫn có thể làm việc trên cánh đồng, cũng sẽ không tùy tiện đánh người. Cách đây không lâu bị té một lần, rơi xuống hố và đập trúng đầu, nên bệnh tình càng ngày càng nghiêm trọng. Hesi, Mạch Tuệ cô ấy cũng là một người đáng thương. 4 người đã chứng kiến sự tàn bạo của Mạch Tuệ, hoàn toàn không thông cảm chút nào. Hơn nữa những thứ Mạch Hồng Tài mang lúc nãy, họ đã thấy hết rồi. Nào là sườn, nào là dưa hấu. Bọn họ ở nhà cũng không ăn ngon như vậy. Có vẻ cuộc sống ở nông thôn không tệ như họ nghĩ. Mạch Tượng Đông vốn còn định làm công việc tư tưởng cho Mạch Tuệ, nhưng vừa nghĩ đến cô ấy ngay cả cha ruột Mạch Lão Tam cũng dám đánh. Hơn nữa Lão Nhị cũng bị Mạch Tuệ đánh. Cái trước bác cả này sợ là không có mặt mũi lớn như vậy. Nghĩ một hồi vẫn là bỏ đi. Mình dù gì cũng là đại đội trưởng, không giống như Lão Nhị và Lão Tam. Nếu thực sự xui xẻo, vậy thì mất mặt lắm. Cùng lắm thì bảo Lão Tam đi khuyên can Mạch Tuệ. Chỉ là Lão Tam người đâu rồi? Mạch Lão Tam lúc này đang ở làng bên cạnh, chơi bài với Lai Ma Tử. Hôm nay vận khí ông ta không tệ, 4 người chơi bài, chỉ có một mình ông ta thắng. Đến giờ ăn trưa rồi, Mạch Lão Tam đang hưng phấn cũng không nỡ đi. Thua mất tiền rồi, mấy người Lai Ma Tử đương nhiên cũng sẽ không để Mạch Lão Tam đi. Vì vậy mấy người dứt khoát ở lại nhà Lai Ma Tử ăn cơm, còn uống một chai rượu. Buổi chiều, Thẩm Tinh Thần uống xong thuốc liền đi dạo với Trần Tri Ân, nhân tiện làm quen với làng Liên Hoa. Tống Hòa Vi không biết đang làm gì, dù sao thì cũng không đi cùng. Thẩm Tinh Thần cảm ơn trời đất. Tinh Thần, cậu thật sự không thích Tống Hòa Vi sao? Cô ấy nói rõ là tới vì cậu đó. Cậu không cần phải kiểm tra tôi. Nếu cậu thích thì theo đuổi đi. Dù sao thì đừng dính líu đến tôi là được. Đó là chuyện quá khứ rồi. Giờ tôi không còn thích nữa. Nhưng Tống Hòa Vi đến nông thôn vì cậu, thật sự không có chút ý nghĩ nào sao? Tôi nhất định phải đính chính một chút. Tống Hòa Vi không về quê vì tôi. Cô ấy là vì đáp lại lời kêu gọi của quốc gia. Trước đây tôi không có cảm tình với cô ấy, bây giờ có chút thấy phiền phức. Cậu nhất định không được kết đôi tôi với cô ấy. Nếu không ngay cả anh em chúng ta cũng không làm được. Rồi. Lần sau tôi không nói nữa. Sao cậu lại nghiêm túc như vậy? Tôi không nghiêm túc chút nào, sợ miệng của cậu không che đậy. Tôi không muốn gặp rắc rối. Hai người đi bộ, đột nhiên thấy Mạch Tuệ ở trên máy kéo buổi sáng. Đối phương dường như đang câu cá. Ánh mắt của Thẩm Tinh Thần không tự chủ được rơi vào Mạch Tuệ. Không biết tại sao, chỉ cần là Mạch Tuệ xuất hiện, sự chú ý của hắn sẽ luôn ở trên người đối phương. Mạch Tuệ có chút linh cảm, quay đầu nhìn lại. Hai người lại một lần nữa bốn mắt đối mặt. Nói chính xác là Thẩm Tinh Thần nhìn trộm, bị bắt một lần nữa. Tinh Thần, với xương cốt như cậu hay là về nghỉ ngơi đi. Vậy thì mau về thôi. Quay lưng rời đi. Lại có cảm giác như đang chạy trốn. Cho đến khi mặt trăng lên cao, những ngôi sao đầy trên bầu trời. Mạch Lão Tam trong miệng ngâm nga không biết âm thanh gì mới trở về. Vừa bước vào trong viện liền cảm thấy một luồng sát khí xông thẳng vào cửa. Chết rồi, hôm nay đi chơi vui quá, vẫn còn việc nhà chưa làm. Hôm nay đến lượt Mạch Lão Tam gánh nước đốn củi. Kết quả là ai đó đã đi chơi rồi, đem hai chuyện chính sự này ra đằng sau đầu. Xem ra ai đó một ngày không bị đánh, toàn thân sẽ khó chịu. Con gái, thu hạ lưu tình, cha sẽ đi lấy nước ngay. Đảm bảo, lấy nước thì chưa vội, tôi sẽ làm nóng cơ thể cho ông trước. Cứ như vậy trong đêm yên tĩnh, lại truyền ra tiếng kêu ngọt ngào của Mạch Lão Tam. Không biết tại sao, lâu rồi không nghe, còn có chút thấy nhớ. Đánh Mạch Lão Tam xong, Mạch Tuệ lấy luôn 32 đồng Mạch Lão Tam đánh thắng, về phòng tắm rửa rồi ngủ. Bố nói xem sao phải khổ như vậy. Không chỉ bữa cơm trưa sườn heo kho không ăn, ngoài ra còn có bánh bao và cá vào buổi tối. Bây giờ còn bị đánh nữa. Đừng nói nữa. Còn đồ ăn không? Nhanh lên cho bố một chút. Tối nay bố chưa ăn cơm. Đói chết mất thôi. Ngày hôm sau Thẩm Tinh Thần, 4 người đi theo Lý Khải Minh đến ủy ban làng, tiếp nhận bố trí công việc. Trong làng đã xong cuộc đua gặt lúa, cây giống đã được trồng hết rồi. Tiếp theo chính là thu hoạch ngô. Thật là trùng hợp, khi sắp xếp công việc, Mạch Lão Tam và Thẩm Tinh Thần bọn họ được phân thành một nhóm. Nhưng
Bọn Thẩm Tinh Thần dù sao cũng là ngày đầu tiên xuống đồng làm việc. Mạch Tượng Đông đặc biệt sắp xếp Mạch Lương Tài hướng dẫn bọn họ, nói với họ cách thu hoạch ngô. Lương Tài, cháu mau đi làm việc đi. Chú ở đây giúp cháu dạy họ cách thu hoạch ngô. Đều quá quen rồi. Cháu còn có thể không biết tâm tư nhỏ bé của chú sao? Nhưng hôm qua anh ta vừa ăn sườn và cá của Mạch Tệ. Không nể mặt cũng phải nể mũi. Mạch Lương chỉ có thể nhường lại bọn họ cho Mạch Lão Tam. Đại đội trưởng Mạch Tượng Đông là anh trai ta. Theo thâm niên, các người nên gọi ta là chú Mạch. Hôm nay chú sẽ dạy các cháu cách thu hoạch ngô. Nghe đây. Mạch Lão Tam nói như vậy. Thẩm Tinh Thần lập tức nhận ra. Người này là cha của Mạch Tệ. Tất nhiên, Tống Hòa Vi cũng nhận ra điều đó. Nghĩ về ngày hôm qua trên máy kéo. Ánh mắt Thẩm Tinh Thần nhìn Mạch Tệ. Tống Hòa Vi nhịn không thể đánh một trận. Chú Mạch, sao Mạch Tệ không phải xuống đồng làm việc? Đồng chí này, cháu quản cũng rộng quá đấy. Con cái tôi do tôi làm cha nuôi dưỡng. Đương nhiên không cần phải làm việc trên cánh đồng. Không giống như cháu, cha không yêu mẹ không thương. Không chỉ đến làm việc ở nông thôn. Làm không tốt còn phải đói bụng. Được rồi, đừng đứng đây nữa. Làm việc đi. Tôi cảnh báo các người. Hôm nay đám ngô này không thu hết. Không ai được nghỉ ngơi. Tôi sẽ để mắt đến các cậu. Ông cái gì mà ông? Vĩ Nhân nói rồi làm việc mà không chủ động. Tư tưởng có vấn đề. Có phải suy nghĩ của cô có vấn đề không? Nếu có, tôi lập tức phản ứng với cấp trên. Đưa cô đến trang trại để cải tạo. Tống Hòa Vi không thể đến nông trại. Nếu không thì làm sao tiếp cận được Thẩm Tinh Thần. Vì vậy chỉ có thể tạm thời kiên nhẫn, thành thực đi thu hoạch ngô. Nếu sớm biết như vậy thì đã không nói ra. Nhưng chuyện này vẫn chưa kết thúc. Mạch Lão Tam về nhà vào buổi trưa và ông đã nói điều này với Mạch Tệ. Tất nhiên, trọng điểm là việc ông ấy bảo vệ Mạch Tệ, biểu hiện anh hùng của ông ấy. Hy vọng Mạch Tệ có thể trả lại cho ông ta số tiền mà ông ta thắng được. Này con gái, cha là vì con. Mắng cho Tống Hòa Vi đỏ nóng mặt. Cha còn chưa nhìn chằm chằm cô ta làm việc. Chỉ cần cô ta làm chậm hơn một chút, cha liền đi lên và nói cô ta lười biếng. Sáng nay cô ta đã chịu rất nhiều khổ cực đó. Cha làm như vậy đều là vì con mà xả cơn giận. Con xem số tiền con tịch thu có thể nào. Mắt lạnh của Mạch Tệ quét qua. Mạch Lão Tam cái vội vàng đổi giọng hi hi. Đặt ở chỗ con cất cũng rất tốt. Cũng coi như là đóng góp cho gia đình chúng ta. Ông có giác ngộ này cũng không tệ. Đó là 32 đồng đó. Mình và họ chiến đấu cả ngày mới giành lại được. Cứ vậy đã không còn rồi. Buổi chiều tâm trạng Mạch Lão Tam không tốt. Càng ngày càng nhìn chằm chằm Tống Hòa Vi. Cuối cùng trực tiếp làm cô ta khóc lớn. Đương nhiên, Thẩm Tinh Thần, Trần Trí Ân họ ba người cũng không tốt cho lắm. Trở về đến điểm thanh niên có đồ ăn, mấy người họ mới cảm thấy mình được sống lại một chút. Ngày đầu tiên là như thế đấy. Làm thêm vài ngày nữa là quen thôi. Đi nào, chúng ta xuống sông tắm đi. Về ngủ một giấc là được rồi. Xuống sông tắm? Việc này có khi nào ảnh hưởng xấu không? Cái này có là gì? Bây giờ thời tiết nóng. Nhiều người xuống sông tắm lắm. Chỗ của thanh niên học thức chúng ta gần bờ sông nhất. Tôi và Quang Dụ tắm cả mùa hè. Về cơ bản đều là tắm ở sông. Chỉ là đừng cởi đồ ra hết là được. Để lại quần lót. Nhiều người trong làng cũng làm như vậy. Tôi sẽ đi với các cậu. Tiết kiệm đỡ phải lấy nước. Rắc rối chết rồi. Trần Trí Ân cũng không muốn đi lấy nước. Vì vậy quyết định cùng nhau đi. Nếu mọi người đều đi, Thẩm Tinh Thần đương nhiên cũng đi. Tống Hòa Vi là đồng chí nữ, không được xuống sông tắm. Cô ấy chỉ có thể tự mình xách nước đun nước. Nước sông bị phơi nắng một ngày, không lạnh lắm, nhưng ngâm trong nước vẫn rất thoải mái. Sau khi Lý Khải Minh và Trương Quang Dụ tắm xong, liền trở về trước. Trần Trí Ân muốn quay lại xem tình hình của Tống Hòa Vi, cho nên cũng không ngâm lâu đã đi rồi. Dương Lăng cũng theo về rồi, chỉ còn lại một mình Thẩm Tinh Thần. Cậu ấy muốn tối nay ngủ ở đây. Mạch Tuệ đến bụi lau sậy bên sông để bắt vịt hoang, nhưng không tình cờ nhìn thấy cảnh này. Theo nguyên tắc không thể nhìn thẳng, vì vậy dừng lại để thưởng thức. Một người đẹp như vậy, 2 kiếp rồi mình cuối cùng cũng gặp được một người như vậy. Thành thật mà nói, mình thực sự muốn giữ hắn cho riêng mình. Thẩm Tinh Thần cảm thấy khôi phục không ít, nên lên bờ chuẩn bị trở về. Kết quả vừa xoay người liền thấy Mạch Tuệ đứng ở phía sau, suýt chút nữa không đứng vững lại rơi xuống sông. Mạch Tuệ nhanh chóng kéo người ta trở lại. Sao anh lại ở đây? Có đối tượng chưa? Thẩm Tinh Thần có chút ngơ, nhưng vẫn vô thức lắc đầu. Chi bằng đi với tôi có thể làm cho anh ăn ngon uống say, không cần ra đồng chịu khổ. Sao hả? Thẩm Tinh Thần cũng ngơ luôn rồi, nhưng khi phản ứng lại ý của đối phương, Thẩm Tinh Thần lập tức biến thành một con tôm hùm lớn bị hấp hín. Cả người đều cảm thấy muốn bốc khói. Anh ta hất tay Mạch Tuệ ra, sau đó chạy với tốc độ 100 mét, vội vã chạy về chỗ thanh niên có học thức. Hê si, vẫn là thế giới cũ của mình tốt hơn. Nhớ năm đó khi còn xưng bá một phương, chỉ cần móc ngón tay, có vô số người đẹp. Bây giờ mình đã mời chân thành như vậy rồi, mà vẫn bị từ chối.
Thật xấu hổ quá đi. Thẩm Tinh Thần nằm trên giường, trái tim vẫn đang đập mạnh. Trong đầu liên tục phát liên tục, không bằng cùng với tôi, chi bằng đi cùng tôi. Khoảnh khắc này, cuối cùng mình cũng tin rằng đầu óc của đối phương thực sự có bệnh. Nếu không làm sao có thể nói những lời như vậy. Nhưng sao tim mình lại đập nhanh vậy? Không cảm thấy ghê tởm chút nào, ngược lại còn có một chút vui mừng, thậm chí còn có một chút thất vọng. Tại sao trong đầu phải chạy đi chứ? Có lẽ, đột nhiên, Thẩm Tinh Thần nặng nề vỗ trán một chút. Muốn loại bỏ những phiền nhiễu này, chắc mình điên rồi. Bị ai đó lây nhiễm rồi. Ngày hôm sau Thẩm Tinh Thần bị bệnh. Nhưng không phải bị mạch tệ dọa sợ, mà là Thẩm Tinh Thần vốn dĩ thể chất cũng bình thường. Mà tối qua còn ngâm trong nước lâu như vậy. Không bị bệnh mới lạ, nếu buổi trưa vẫn chưa hết sốt, thì phải đến bệnh viện quận để xem. Hôm qua mình ở công xã nhìn thấy liền cảm thấy người này không được. Sợ hắn không cẩn thận chết ở trong thôn. Vậy vị trí đại đội trưởng này của mình sợ là phải đổi người rồi. Quả nhiên mới làm được một ngày, người sống liền ngã xuống. Với chất lượng thể chất này, nói chứ cậu về quê làm gì? Đây không phải là làm loạn sao? Điều mà Mạch Tượng Đông lo lắng đã xuất hiện. Nhưng mà còn có người khiến hắn càng đau đầu hơn. Tống Hoa Uy và Triệu Tuyết thấy tình huống này, thật sự muốn ở lại chăm sóc Thẩm Tinh Thần. Triệu Tuyết, anh Tinh Thần và tôi là Thanh Mai Trúc Mã. Cô ở lại xem náo nhiệt gì chứ? Cái gì mà Thanh Mai Trúc Mã chứ? Là cô tự cho vậy đúng không? Đồng chí Thẩm căn bản không để ý đến cô, hận không thể vạch rõ ranh giới với cô. Cô bị mù, nhưng tất cả chúng tôi đều thấy rõ ràng. Tôi và anh Tinh Thần dù sao cũng lớn lên trong một viện, dù thế nào cũng không đến lượt cô ở lại chăm sóc. Triệu Tuyết, đừng tưởng tôi không biết cô đang nghĩ gì. Thảo nào lần trước bị Mạch Tuệ đánh mạnh một trận. Tôi thấy con người cô chính là tâm thuật bất chính, đáng bị đánh. Tống Hòa Vi cô nói gì vậy? Đủ rồi, đồng chí Triệu Tuyết và cả đồng chí Tống Hòa Vi nữa. Tôi ở đây cẩn thận nhắc nhở các bạn một câu. Tổ chức cử các người về nông thôn để hỗ trợ xây dựng nông thôn, không phải để tìm kiếm đối tượng. Các cô tự xem lại bản thân khi nãy đi, tranh giành cái gì chứ? Tôi xấu hổ thay cho các cô đấy. Tôi biết người dân thành phố các cô đều quan tâm đến tự do tình yêu, tôi cũng không phản đối. Nhưng nếu các cô dám ở dưới mí mặt tôi làm ra chuyện khó coi gì, vậy thì đừng trách tôi không lưu tình với. Hai đồng chí Triệu Tuyết và Tống Hòa Vi bị Mạch Tượng Đông nói như vậy trước mặt mọi người, đều thấy xấu hổ, cúi đầu không nói chuyện nữa. Dương Lăng, cậu ở lại chăm sóc Thẩm Tinh Thần, những người khác đi làm như thường lệ. Đại đội trưởng, ông yên tâm, tôi nhất định sẽ chăm sóc tốt cho đồng chí Thẩm. Bên kia, thôn Liên Hoa sau khi biết được, bắt đầu nói về Thẩm Tinh Thần. Nghe gì chưa? Đồng chí Thẩm mới đến làm việc, đã bệnh rồi. Tôi đã nói rồi, nhìn dáng cậu ta là biết vô dụng rồi. Bây giờ nó đã ứng nghiệm rồi. Thì thế, người ta bảo gả cho nam tử Hán, ăn no mặc ấm. Thân thể và xương cốt của đồng chí Thẩm yếu như vậy, sau này lấy gì cưới vợ nuôi con được? Nghe nói nhà cậu ta có nhà máy ở Kinh Thành. Chắc là có chút gia thế. Có lẽ nửa năm nữa sẽ quay về thôi. Cũng giống như đồng chí Cố trước đây đó. Đúng vậy, người ta ở thành phố cũng đâu cần đi làm đồng. Nghe nói chỉ cần ngồi trong văn phòng uống trà, một tháng liền có hơn mấy chục tiền lương đấy. Thật sao? Nếu như cô nói có một người con rể như vậy, hình như cũng không tệ. Vương Xuân Hoa, cô bất mộng tưởng đi. Đứa con gái lớn nhà bà còn không đẹp đến mức làm đồng chí Thẩm nhìn đâu. So với người ta không nổi đâu. Đồng chí Thẩm như vậy đừng nói thôn chúng ta, mà ngay cả 10 dặm 8 thôn quanh đây có ai so sánh được. Chẳng lẽ như vậy thì sẽ không kết hôn nữa sao? Con gái nhà tôi dù sao cũng chăm chỉ và có năng lực. Có chỗ nào tệ hơn chứ? Cô nói vậy là không đúng đâu. Tôi thấy Mạch Tuệ trông xứng đôi với đồng chí Thẩm hơn. Trông đẹp nhưng cũng không thể mài ra ăn được. Trước đây còn biết làm ruộng. Kể từ lần trước bị ngã, chỉ biết ăn cơm rồi ở nhà thôi. Kết hôn với cô ấy còn không bằng kết hôn với con gái lớn của nhà tôi. Đừng có nói nữa. Mạch Tuệ đến rồi. Coi chừng con bé nghe được lại điên cuồng đánh người. Mạch Tuệ đã sớm nghe họ nói từ lâu rồi. Chỉ là điểm chú ý của cô ấy là trên người Thẩm Tinh Thần. Không ngờ anh ta lại yếu như vậy. Vậy đã đổ bệnh rồi, vậy còn dè dặt cái gì cứ? Trinh tiết còn quan trọng hơn mạng sống sao? Mạch Tuệ trầm tư 3 giây, cuối cùng cũng nghĩ ra mấu chốt của vấn đề. Hóa ra là mình vẫn chưa thể hiện rõ thực lực với Thẩm Tinh Thần, cho nên đối phương không tin mình có thể làm cho anh ấy ăn ngon uống say. Vậy thì dễ xử rồi. Trưa mai Mạch Tuệ liền lên núi bắt một con gà rừng, sau đó còn hái một ít nấm, bảo Mạch Lão Tam làm một nồi gà hầm nấm, gửi cho Thẩm Tinh Thần. Cái gì cơ? Con gái, con nói gì? Chị ơi, không lẽ là chị đang cùng con gái của Vương Xuân Hoa tranh nhau? Nhìn chúng tên mặt trắng đó rồi đấy chứ. Con gái, chuyện này không được đâu, chúng ta phải lấy chồng trong thành phố, không thể để tên mặt trắng đó lừa đi. Bớt nói nhảm đi, những gì tôi nhìn chúng vẫn chưa có tiền lệ thất bại bao giờ đâu. Mạch Lão Tam khi ông gửi súp gà đến đó,
Giúp tôi nói với anh ấy một câu nữa, bảo anh ấy nghĩ cho kỹ về những gì tôi đã nói tối qua. Tối qua không phải con đi bắt vịt sao? Hai người đã làm gì sau lưng cha vậy? Đây là câu hỏi ông nên hỏi sao? Nhớ kỹ thân phận của ông. Nhưng nhờ nắm đấm của Mạch Tệ, Mạch Lão Tam cũng không có dũng khí phản bác. Nhưng mà ông ta không thể làm gì được Mạch Tệ. Không có nghĩa là ông ta không còn cách nào khác. Con mẹ nó, vậy mà dám trộm mất con gái mình. Xem lão tử dọn dẹp ngươi như thế nào. Đừng quên mang theo súp gà. Không được uống trộm. Tôi sẽ đi hỏi đấy, cha biết rồi. Ôi chú Ba Mạch, chú đến tìm tôi có việc gì không? Cậu còn không biết ngại mà hỏi. Tôi hỏi cậu, tối qua cậu đã làm gì con gái tôi? Đám người Lý Khải Minh thấy Mạch Lão Tam khí thế hung hăng, tất cả dồn vào ký túc xá Nam, hỏi chuyện gì đã xảy ra. Không sao, tôi nghe nói đồng chí Thẩm bị bệnh, đặc biệt nấu súp gà đến thăm cậu ta. Các cậu ra ngoài ăn cơm đi. Không cần quan tâm chúng tôi sẽ nói chuyện với đồng chí Thẩm vài câu rồi đi. Mọi người thấy Mạch Lão Tam của thật đã mang súp gà đến đây, không nghi ngờ lời nói của ông ấy. Sau khi đợi đám người Lý Khải Minh rời đi, Mạch Lão Tam sắc mặt thay đổi, nhìn chằm chằm vào Thẩm Tinh Thần. Nói đi, cậu đã làm gì con gái tôi? Thẩm Tinh Tinh vốn không muốn nói, nhưng dưới sự hỏi đi hỏi lại của Mạch Lão Tam, cũng sợ đối phương hiểu lầm cậu ta là côn đồ, mới nói rõ mọi chuyện với ông ấy. Chuyện chính là như vậy, là Mạch Tuệ cô ấy, tôi thực sự không làm gì cả. Không tin, chú tự quay lại hỏi cô ấy đi. Tôi vô tội. Vậy thì còn trách ai đây? Con không phải bộ dạng mê người của cậu sao? Con gái tôi có thể nhìn trúng cậu, đó là phước phận cậu mấy đời tu được. Cậu còn ở đây tỏ ra oan ức à? Nếu không muốn bị con gái đánh chết, vậy thì chỉ có thể làm theo ý của con gái. Chỉ là đứa trẻ này trông đẹp trai thì có ích gì chứ? Quan trọng vẫn phải biết kiếm tiền. Nếu không sau này vợ con ăn gì? Ông bố vợ như mình ăn gì? Cũng là con bé Mạch Tệ. Không hiểu gì cả, đã bị vẻ ngoài của tên tiểu tử này mê hoặc rồi. Trong lòng Mạch Lão Tam lo lắng. Nghe nói nhà cậu ở Kinh Thành nhỉ? Trong nhà mấy người? Cụ thể làm gì? Lấy vợ định cho bao nhiêu? Chờ đã, không phải chú Ba Mạch. Có phải chú hiểu lầm tôi không? Tôi không có mối quan hệ đó với con gái chú. Đồng chú Thẩm, xin hãy tin tôi. Thật ra tôi cũng không muốn. Nhưng có những thứ không quan trọng chúng ta nghĩ gì. Những chuyện nên xảy ra thì nó phải xảy ra. Cậu phải chuẩn bị tinh thần. Súp gà này là do Mạch Tuệ đặc biệt bảo tôi nấu cho cậu. Cậu mau uống đi. Sau này nếu con bé hỏi, cô phải nói vài lời tốt đẹp cho tôi. Người nhà họ Mạch này có phải đầu óc đều có chút vấn đề không? Sao đột nhiên lại nói đến súp gà rồi? Đúng rồi. Mạch Tuệ bảo tôi chuyển lời tới cậu. Hãy nghĩ về lời đề nghị của con bé. Mặc dù con bé nói là để cậu suy nghĩ, nhưng tôi nghe giọng điệu của con bé là biết rất quyết tâm đối với cậu. Hesi, con gái lớn rồi, tôi cũng không quản được. Đồng chí Thẩm cậu tự lo liệu đi. Thẩm Tinh Thần không chịu nhận canh gà của Mạch Lão Tam, nhưng Mạch Lão Tam cũng không dám xáo phạm mệnh lệnh của Mạch Tệ. Cuối cùng không có cách nào, Thẩm Tinh Thần chỉ có thể bỏ ra 5 đồng để mua món súp gà này. Mạch Lão Tam lần này lại đồng ý rất thoải mái. Đồng chí Thẩm, chuyện này phải giữ bí mật. Đừng nói với ai về việc tôi nhận tiền. Đặc biệt không được nói với Mạch Tệ. Được rồi, tôi đi đây, cậu dưỡng bệnh đi. Con gái súp gà cha đã gửi qua rồi. Làm tốt lắm. Con gái có phải con thật sự nhìn trúng Thẩm Tinh Thần? Tên mặt trắng đó rồi không? Sao vậy? Không muốn nghĩ lại sao? Cha thấy thằng nhóc đó yếu ớt, làm việc còn không bằng cha nữa. Có lẽ sau này phải dựa vào chúng ta nuôi nó. Đây không phải là điều nên làm sao? Hắn theo tôi không nuôi ai nuôi. Tôi nhìn chúng chính là khuôn mặt của anh ấy, cũng không muốn lấy anh ấy về làm việc. Xong rồi, con gái, đây là bị rơi vào bẫy tình yêu rồi. Trước giờ chỉ nghe nói nữ hồ ly, không ngờ còn có nam hồ ly. Hơn nữa còn khiến người ta mê muội hơn. Chờ đã, sao lại gọi là hắn theo con? Chẳng lẽ con còn muốn đưa hắn vào nhà? Mạch Tề cũng biết, loại hành xáo này của cô ấy có phần vô lý, phản đạo nên không giải thích nhiều. Mặc định với lời nói của Mạch Lão Tam, chuyện này đối phương sẽ không đồng ý đâu. Mặc dù trong làng cũng có tiền lệ thanh niên có học thức kết hôn với dân làng. Sau khi hai người kết hôn, thanh niên có học thức thường sẽ sống trong nhà của người phụ nữ. Nhưng những đứa trẻ sinh ra vẫn mang họ của thanh niên trí thức. Cái này có khác biệt với nhập tịch. Hơn nữa thanh niên có học thức là người thành thị, tính khí kiêu ngạo, làm sao có thể đồng ý nhập tịch? Hắn đồng ý hay không, dù sao cũng là như vậy. Ông boss ở đây nói mấy chuyện này đi. Mau xuống làm việc đi. Tại sao cha phải làm việc? Thẩm Tinh Thần tên mặt trắng nhỏ kia thì không cần. Hai người có thể giống nhau sao? Hắn là để tôi ngắm, còn ông là để làm việc. Ông phải nâu kỹ vị trí của mình. Uy lực của nam hồ ly tinh của nhiên không bình thường. Địa vị ở gia đình này còn cao hơn lão tử. Con có thể nói chút lý lẽ không?
đúng vậy, dù sao cũng phải xếp sau con mới được. Không được, cha phải tìm bác cả của con, hỏi thăm tình hình của Thẩm Tinh Thần. Con cũng đi, mày đi làm cho tao. Lỡ như hôm nay công điểm không đạt tiêu chuẩn, chị con lại muốn đánh người nữa. Vậy tại sao cha không làm việc? Đây còn không phải là vì hôn nhân đại sự của chị con sao? Nhanh lên, đừng chập chạp ở đây nữa. Mạch Tượng Đông lúc này đang ngồi trong sân hút thuốc lá. Vừa quay đầu lại liền thấy Mạch Lão Tam đến. Lão Tam, chú lại làm biếng à? Không phải gặt xong lúa rồi sao? Có nhiều người làm việc trên cánh đồng như vậy. Em lời biết một chút thì có sao? Đúng rồi, đại ca cho em hỏi thăm chút. Thế là đã đem hết mọi chuyện nói với Mạch Tượng Đông. Cậu nói gì? Mạch Tệ nhìn trúng Thẩm Tinh Thần. Con muốn để đối phương nhập tịch, không phải chứ? Lão Tam điều kiện nhà chú trong lòng chú không rõ hay sao? Chuyện này mà chú cũng dám nghĩ. Anh tưởng em muốn à? Còn không phải do con nhóc Mạch Tuệ đó. Được rồi, anh mau nói cho em biết tình hình nhà của Thẩm Tinh Thần đi. Em cũng có thể sớm lên kế hoạch. Thẩm Tinh Thần là một đứa trẻ mồ côi, vốn dĩ cha mẹ là kỹ sư của nhà máy máy móc Yêu Tâu, nhưng bị chết trong một tai nạn. Lúc đó Thẩm Tinh Thần mới 8 tuổi. Sau này, Thẩm Tinh Tinh sống với gia đình người chú Từ Kiến Trung. Từ Kiến Trung cũng là ở nhà máy máy móc Bắc Kinh, còn là một giám đốc xưởng có quyền lực. Còn những tình huống khác tôi không rõ nữa. Nhưng có thể nói, Thẩm Tinh Thần là cháu trai độc đinh của Thẩm gia bọn họ. Lão Tam, tình hình của Thẩm Tinh Thần như vậy vẫn là bỏ đi. Mạch gia chúng ta cũng không nhận được. Không phải chú bảo lão tứ làm mai mối cho Mạch Tệ sao? Đồng chí Nam nhà máy máy móc Tương Tây của chúng ta cũng không tệ. Hay là chú vào thành phố hỏi lão tứ thử, xem bây giờ có ứng viên nào phù hợp không? Đừng nói, đúng là có thật. Ngay lúc này, cậu bé lái xe dẫn cả nhà Mạch Tượng Bắc đến nhà Mạch Tượng Đông. Anh cả, anh ba, lão tứ, đây là anh cả, anh ba giới thiệu với hai người một chút. Đây là con trai của giám đốc nhà máy máy móc của chúng em, tên là Lục Thành Nghiệp. Năm nay 23 tuổi, hiện đang làm việc tại đồn cảnh sát Thành Nam. Còn trẻ đã là đội trưởng đội điều tra tội phạm rồi. Tương lai rộng mở. Mạch Tượng Đông và Mạch Lão Tam nghe xong cũng ngơ luôn. Sau đó Mạch Tượng Bắc kéo hai người vào bếp, lặng lẽ giải thích mục đích đến. Tam ca, lần trước anh mang Mạch Tuệ đến nhà em ăn cơm, vừa vặn bị Thành Nghiệp nhìn thấy. Không phải anh bảo em làm mai mối cho Mạch Tuệ sao? Em thấy cậu bé này rất tốt. Bên kia cũng không ngại đầu óc Mạch Tuệ không tốt, cho nên em tự tiện đưa người đến đây. Anh mau quay về nói với Mạch Tuệ, buổi trưa chúng ta sẽ ăn cơm ở nhà đại ca, để hai đứa trẻ gặp nhau. Nếu không thích hợp thì nói là bạn của em về đây thăm mọi người, không ảnh hưởng gì đến danh tiếng của Mạch Tuệ đâu. Mai Lão Tam vừa nghe đối phương là đến vì con gái mình, động náo ngay lập tức. Lại thêm, Mạch luôn liệt kê những lợi thế của Lục Thường Nghiệp, ông ấy liền có chút động lòng. Đối phương là con trai của gia đình ở thành phố, đơn vị làm việc cũng được. Sau khi kết hôn còn giải quyết vấn đề hộ khẩu ở thành phố. Con rể như vậy nếu còn không hài lòng, vậy thì chỉ có thể lên trời gả đi mà thôi. Anh sẽ quay về nói cho Mạch Tuệ biết, bảo nó sửa soạn một chút. Về phần Thẩm Tinh Thần, đã sớm bị Mạch Lão Tam ném ra khỏi đầu rồi. Hơn nữa theo như Mạch Lão Tam thấy, Lục Thành Nghiệp trông cũng không tệ hơn Thẩm Tinh Thần chút nào, nhưng mà cú vả vào mặt quá nhanh. Khi Mạch Lão Tam trở về nói cho Mạch Tuệ biết, bị Mạch Tuệ liên tục từ chối. Cái gì mà hộ khẩu thành phố chứ? Cái gì mà có tương lai? Tôi không quan tâm. Tôi chọn đàn ông chỉ xem sắc đẹp. Thật là một sở thích thuần túy, thật là một nhân cách cao quý. Mình cũng không biết phải nói gì cho tốt luôn. Ít nhất con cũng đi ăn cơm đi, coi như là đi thăm chú út của con. Ông ấy mang về rất nhiều đồ ăn ngon từ thành phố. Tất cả đều là những món con thích ăn đấy. Đúng đó chị. Mỗi lần chú về, chúng ta đều sẽ đến nhà bác ăn một bữa. Hôm nay coi như là ăn bữa cơm bình thường được không? Buổi trưa ở nhà Mạch Tượng Đông, đó là một khung cảnh vui vẻ và yên bình. Không chỉ có gia đình Mạch Lão Tam đến, gia đình Mạch Tượng Nam cũng đến rồi. Khi Lục Thường Nghiệp nhìn thấy Mạch Tuệ, trái tim đập thình thịch, bàn tay lo lắng không biết làm thế nào, đặt nó ở đâu. Mạch Tuệ trực tiếp nhìn đối phương, thấy Lục Thường Nghiệp cũng chưa dám biểu hiện gì, thế là muốn thúc đẩy dùng cho cậu ta. Thường Nghiệp, nào cháu, ăn nhiều chút nhé, đây là cá mà Mạch Tuệ tự mình câu được đó. Đồng chí Mạch Tuệ, cô còn biết câu cá sao? Tôi cũng biết, chỉ bằng hôm nào đó, chúng ta cùng nhau đi câu nhé. Ta thấy không cần tìm hôm nào đâu, cứ hôm nay luôn đi. Lát nữa ăn cơm xong các cháu cứ ra sông câu cá. Thời tiết này, cá trong hồ chắc cũng lớn lắm đấy. Mạch Tượng Đông trực tiếp quyết định cho hai người bọn họ. Vì vậy, ăn xong Mạch Tuệ đã đồng ý đi dạo ven sông với Lục Thường Nghiệp để tiêu hóa một chút. Thẩm Tinh Thần cũng không biết là tại sao, ma xui quỷ khiến thế nào, lại đi ra bờ sông hít thở không khí trong lành. Sau đó, đã thấy Mạch Tuệ và Lục Thường Nghiệp đang hẹn hò. Không biết tại sao, khi Thẩm Tinh Thần nhìn thấy hai người họ đi cùng nhau, chỉ cảm thấy trong lòng có sự bối rối. Trùng hợp quá, sức khỏe của cậu đỡ rồi chứ? Vẫn ổn, không chết được đâu. Mạch Tuệ chưa bao giờ yêu đương,
Cô ấy không hiểu sự khó chịu của Thẩm Tinh Thần. Nghe khẩu khí của đối phương, cô ấy còn tưởng rằng Thẩm Tinh Thần không muốn nhìn thấy mình. Lục Thường Nghiệp nhìn Thẩm Tinh Thần. Với giác quan thứ 6 của đàn ông, hắn không hiểu sao lại có cảm giác nguy hiểm. Chào đồng chí. Cậu là thanh niên trí thức trong làng đúng không? Đúng vậy, tôi là thanh niên trí thức trong làng. Anh là họ hàng nhà Mạch Tuệ à? Không phải, tôi là đối tượng được mọi người trong nhà cô ấy giới thiệu để tìm hiểu. Thẩm Tinh Thần nghe xong một khoang nhiệt huyết liền bị dội gáo nước lạnh. Cả người hình như vừa chịu sự đả kích nào đó, có một chút mất mát trong lòng. Rõ ràng hôm qua còn hầm súp gà đưa cho mình, bảo mình suy nghĩ kỹ đi, tại sao hôm nay lại đi hẹn hò với người khác sau lưng mình vậy rồi? Thì chúc các người hẹn hò thành công. Nói xong, Thẩm Tinh Thần cũng không quay đầu lại mà đi luôn. Lục Thường Nghiệp thậm chí còn không kịp nói một lời cảm ơn. Anh không phải mẫu người tôi thích. Hai chúng ta không hợp nhau. Tại sao? Không phải tôi đã nói rồi sao? Anh không phải mẫu người tôi thích. Chỉ vậy thôi sao? Vậy còn chưa đủ sao? Vậy cô thích kiểu người như nào? Kiểu người như Thẩm Tinh Thần đó. Thẩm Tinh Thần chính là người anh vừa nhìn thấy đó. Tôi thích kiểu người như cậu ấy, nên là anh quay về đi. Chúng ta không có gì để chơi cùng nhau cả. Thường Nghiệp sao lại về sớm như vậy? Mạch Tuệ đâu? Mạch Tuệ cô ấy nói muốn về ngủ trưa. Bảo tôi tự mình quay lại. Ồ vậy à? Con bé đúng là có thói quen ngủ trưa. Thường Nghiệp cháu đừng để ý nhé. Dù sao hôm nay cháu cũng không đi làm. Chỉ bằng chúng ta ăn tôi ở đây rồi hay quay về. Chờ Mạch Tuệ thức dậy. Chú bảo con bé đưa cháu đi dạo trên đồi. Chú Ba Mạch, chú có biết Thẩm Tinh Thần không? Cậu ta và Mạch Tuệ có qua lại đúng không? Không có, tuyệt đối không. Mạch Tuệ nhà chúng ta không liên quan gì đến Thẩm Tinh Thần cả. Thường Nghiệp cháu đừng nghe người ta nói lung tung. Chắc họ ghen tị với Mạch Tuệ của nhà ta. Nhưng lời này là do chính miệng Mạch Tuệ nói. Cô ấy nói cô ấy thích kiểu người như Thẩm Tinh Thần kìa. Không thích kiểu như tôi. Không thể nào, Thẩm Tinh Thần mới đến làng được 3 ngày. Cùng lắm thì cũng chỉ là con gái thích nhan sắc của cậu ta mà thôi. Muốn ép ai đó vào cửa nhà mình mà thôi. Nhưng mà bát tự vẫn chưa đưa ra. Mạch Lão Tam đương nhiên không thể nói cho Lục Thường Nghiệp biết sự thật. Lục Thường Nghiệp nghe được Thẩm Tinh Thần vừa đến làng có 3 ngày. Tâm trạng dường như còn tệ hơn nữa. Bởi vì điều này cho thấy Mạch Tuệ đã yêu Thẩm Tinh Thần ngay từ cái nhìn đầu tiên. Giống như anh ấy đối với Mạch Tuệ vậy. Chú Ba Mạch, chị Mạch Tuệ bảo cháu đến nói với chú. Không được đáp ứng yêu cầu của người khác. Không được nhận bừa đồ của người khác. Nếu không chị ấy sẽ đánh gãy chân chó của chú. Trên mặt Mạch Lão Tam hiện lên một chút ngượng ngùng. Bị Lục Thường Nghiệp nghe thấy con gái muốn đánh gãy chân chó của hắn. Đây có biết bao nhiêu mất mặt chứ. Đi đi, đi đồ chơi đi. Truyền có lời cũng không biết truyền. Sao cháu lại không biết truyền chứ? Chị Mạch Tuệ nói vậy rõ ràng. Cháu nghe rất rõ ràng. Mạch Tuệ đã mở lời rồi. Mạch Lão Tam vì để giữ được chân chó của mình chỉ có thể làm theo. Lục Thường Nghiệp bị từ chối 2 lần liên tiếp. Nếu tiếp tục ở lại sẽ bị nghi ngờ là kẻ theo dõi. Thế là bèn quay trở về. Rất nhanh đã vài ngày trôi qua. Thẩm Tinh Thần không thấy Mạch Tuệ đâu. Chỉ nhìn thấy Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài. Liền cảm thấy ngột ngạt trong lồng ngực. Có một loại cảm giác không thể nói rõ. Đột nhiên cảm thấy thôn Liên Hoa này thật lớn. Lớn hơn cả kinh thành. Nếu không thì sao ngay cả người cũng không thấy. Đây là hẹn hò thành công nên đã từ bỏ mình rồi sao? Mẹ nó, con gái nói chiều nay phải đi săn. Tiếng nổ này không phải là do con gái làm ra đấy chứ. Đại ca không tốt rồi. Mạch Tuệ vẫn còn ở trên núi. Mau cứu người thôi. Mạch Hồng Tài nghe thấy giọng nói của cha. Ngô Vừa Hái cũng không cần. Trực tiếp nhanh chóng chạy về phía Mạch Tượng Đông. Thẩm Tinh Tinh cách đó không xa cũng đã nghe thấy. Cậu ta ngay cả nghĩ cũng không thèm nghĩ. Vội vã chạy theo. Thậm chí còn nhanh hơn cả Mạch Hồng Tài. Mạch Tượng Đông nhanh chóng tổ chức một nhóm dân làng. Chuẩn bị vào núi tìm Mạch Tuệ. Kiểm tra nguyên nhân vụ nổ. Thẩm Tinh Thần đương nhiên có trong danh sách. Còn đứng ở vị trí đâu? Hận không thể chạy lên núi ngay lập tức. Đồng chí Thẩm, cậu đừng làm loạn nữa. Nếu cậu bị lạc, chúng tôi còn phải đi tìm thêm cả cậu nữa. Đại đội trưởng, ông yên tâm, tôi sẽ theo sát đồng chí Lý. Sẽ không đi lung tung đâu. Nếu tôi đến làng Liên Hoa thì cũng là một phần của làng. Ông cứ để tôi đi đi. Đại đội trưởng, ông yên tâm, tôi sẽ trông chừng anh ấy. Đảm mất không để mất. Đại ca đừng lề mề nữa. Nhanh lên đi. Đúng đó bác cả. Còn không đi nữa thì chị cháu sẽ bị chôn sống mất. Chúng ta hãy nhanh chóng đưa người ra đã. Có lẽ vẫn còn cứu được. Mạch Hồng Tài chưa dứt lời, Mạch Lão Tam liền cho hắn một trận mắng. Thằng khốn, mày không nói thì không ai bảo mày câm đâu. Cái gì mà bị chôn sống? Nhanh lên đi. Sơn Thần Gia Gia, Thổ Địa Công Công, Bồ Tát Quan Thế Âm. Trẻ con nói lung tung, đừng xem là thật. Xin người hãy phù hộ cho Mạch Tuệ nhà con. Các vị thần linh, những gì cháu vừa nói không được tính. Chị gái cháu là người ngốc tự có phúc của người lại ngốc. Còn là truyền thế của đồng tử. Nhất định không sao. Mạch Tượng Đông nhìn thấy cũng không thể trì hoãn thêm nữa, lập tức đưa người vào núi. Bên kia Mạch Tuệ vốn chuẩn bị lên núi săn bắn, không ngờ lại gặp phải đặc vụ bắt giữ của quân giải phóng. Các người là quân giải phóng phải không? Tôi là dân làng của làng Liên Hoa dưới núi.
Tên tôi là Mạch Tuệ. Kỳ Xuyên Kình không hề buông lỏng cảnh giác với Mạch Tuệ, bởi vì một cô bé bình thường nhìn thấy người chết vậy mà không hề sợ hãi. Điều này thực sự không bình thường. Thực ra là Mạch Tuệ có giả vờ sợ hãi, chỉ là giả vờ không giống. Chúng tôi là quân giải phóng, đang làm nhiệm vụ. Sao cô lại ở đây một mình? Tôi săn bắn ở đây. Một cô gái nhỏ một mình trong rừng sâu. Săn bắn? Tưởng chúng ta có dễ lừa thế sao? Nhưng vẫn chưa bắt được Lưu Nhuệ. Kỳ Xuyên Kình không thể lãng phí thời gian ở đây, vì vậy để lại Chu Thành đưa Mạch Tuệ xuống núi. Hắn và những người khác tiếp tục truy lùng Lưu Nhuệ. Mạch Tuệ biết họ đang nghi ngờ mình, nhưng cũng không có cách nào, chỉ có thể để cho Chu Thành đưa mình xuống núi. Chỉ là đi được nửa đường, Mạch Tuệ đột nhiên phát hiện ra dấu vết của Lưu Nhuệ, hoàn toàn ngược chiều với hướng truy đuổi của Kỳ Xuyên Kình. Đồng chí quân giải phóng này, anh xem ở đây có phải có cái gì đó không? Chu Thành luôn cầm súng trong tay, toàn thân đề phòng nhìn Mạch Tuệ. Không có gì hết cả. Tôi lúc trước đã trốn trong một cái cây, anh thấy rồi phải không? Đồng chí Mạch Tuệ, chính xác thì cô muốn nói gì? Tôi trước đây đã trốn trên cây, nhìn thấy một người đàn ông chạy trốn bị bắn vào bắp chân. Mà ở đây lại có vết máu tươi, anh xem. Chu Thành nhìn kỹ theo hướng ngón tay của Mạch Tuệ. Quả nhiên, một giọt máu được phát hiện trên một cành cây. Tôi còn không nhìn ra. Sao cô nhìn ra được vậy? Tôi dùng mắt mà nhìn ra thôi. Tôi là một thợ săn. Nếu không có bản lĩnh thực sự, sao dám một mình vào núi săn bắn? Người đó rất quan trọng với các anh nhỉ? Hay là tôi đưa anh đuổi theo hắn? Ngọn núi này tôi biết rõ nhất. Chu Thành có chút hành động, nhưng lại sợ Mạch Tuệ và Lưu Nhuệ là cùng một nhóm. Không cẩn thận thì người của hắn ta còn đang trốn trên núi. Mà sự xuất hiện của Mạch Tuệ cũng rất đáng ngờ. Dưới mọi sự trùng hợp như vậy, Chu Thành không dám bất cẩn. Nhưng lỡ như để Lưu Nhuệ chạy mất, hậu quả hắn không dám tưởng tượng. Dù sao thì những tên khác cũng đã chết rồi, còn lại một tên Lưu Nùi chắc cũng không đáng sợ. Cho dù đồng chí Mạch này là một trong số chúng, với thực lực của mình cũng có thể chế ngự được. Đồng chí Mạch, cô dẫn đường đi, chỉ là rất nhanh. Hắn liền phát hiện tốc độ chạy của Mạch Tuệ cực nhanh. Anh ta một người lính đặc biệt, có chút không đuổi kịp cô ấy rồi. Đồng chí, anh còn có thể đi không? Cái này có gì không được chứ? Chúng tôi thường ngày tập chạy 10 km, còn chịu trọng lượng 20 kg. Có chút này có gì đâu mà. Đi đi, nhanh lên. Đừng để người chạy mất. Mạch Tuệ thấy anh ta chết vẫn cứng miệng, không bỏ lớp ngụy trang. Rất nhanh Mạch Tuệ đã rình rập dưới một gốc cây. Hai người họ đã tìm được Lưu Nhụy. Giờ khắc này Chu Thành vô cùng vui mừng, vì anh ấy đã chọn tin vào Mạch Tuệ. Nếu không Lưu Nhụy rất có thể đã trốn được. Đồng chí Chu, anh còn đứng đó làm gì? Nổ súng đi. Không được, chúng ta phải bắt sống. Vậy anh đánh vào chân anh ta đi. Cô thì biết gì? Khoảng cách này đã vượt quá phạm 6 hiệu quả rồi. Khoảng cách này chắc chắn là đánh không trúng, ngược lại còn khiến đối phương cảnh giác. Vũ khí rác rưởi gì vậy trời? Khoảng cách có chút xíu mà cũng không được. Phải biết rằng thế ghi ban đầu của Mạch Tuệ, các loại vũ khí trang bị rất tiên tiến. Khoảng cách này cứ vô tư mà đánh. Cô cứ ở yên đó, đừng chạy lung tung. Tôi đi bắt Lưu Nhụy. Đi đi, mau bắt người để lĩnh thưởng đi. Tôi còn phải về nhà ăn cơm. Sau khi Chu Thành xuất phát, Mạch Tuệ quan sát chuyển động của Lưu Nhụy, đột nhiên bị một tia sáng lóe lên trước mắt. Trong lòng Mạch Tuệ hiện lên một linh cảm không tốt, nhìn chằm chằm, rồi hét lớn phía trước có bẫy. Cẩn thận! Lưu Nhụy nghe thấy tiếng của Mạch Tuệ, sợ hãi nhìn lại. Vừa đúng lúc nhìn thấy Chu Thành, vì vậy anh ta giang chân và nhanh chóng chạy trốn. Chu Thành thậm chí nghi ngờ tiếng Mạch Tuệ vừa hét lên chính là cố ý báo tin cho Lưu Nhụy. Tình huống bất ngờ, Mạch Tuệ nhặt một cành cây thô hơn một chút, ném về phía bắp chân của Chu Thành. Chu Thành ngã xuống đất trúng phải một bãi phân chó. Đồng chí Mạch này mới hét lên bây giờ lại đánh lén, chắc chắn là đồng bọn của Lưu Nhụy. Nhưng giây tiếp theo, có cái gì đó rơi vào vị trí không kiểm soát trước mặt hắn. Ngay sau đó có một vụ nổ dữ dội, bụi bay lên, suýt nữa chôn cả Chu Thành. Lưu Thụy lại bố trí một cái bẫy bom. Xem ra mình đã hiểu lầm đồng chí Mạch rồi. Nếu không phải nhờ cô ấy cảnh giác mình, bây giờ mình em rằng khó sống rồi. Gã này trông thì đáng tin cậy, nhưng mà thực ra tay chân phát triển, đầu óc đơn giản. Chờ hắn ra tay còn không biết lại xảy ra tai nạn gì nữa. Vậy mình còn có thể nhanh chóng xóa bỏ hiểm nghi. Về nhà ăn cơm không? Xem ra mình phải vất vả ra tay bắt người về thôi. Mạch Tuệ không quan tâm đến anh ta, nhanh chóng đuổi theo hướng Lưu Nhụy chạy trốn. Châu Thành muốn giúp đỡ, nhưng chân anh ta tê dại, tạm thời cũng không dậy được, chỉ có thể dựa vào hai tay để bò về phía trước. Phía bên kia nghe thấy tiếng nổ, ngay lập tức nhận ra mình đã đi nhầm đường, lập tức quay người chạy về hướng phát nổ. Sau đó liền nhìn thấy Chu Thăng, cả người chật vật bò trên mặt đất. Châu Thành, cậu. Lưu Nhụy ở đằng kia, mau đuổi theo Chu Thành. Cậu kiên trì chút nhé, tôi sẽ quay lại ngay. Nói xong thì đuổi theo hướng Lưu Nhụy. Sau đó thì thấy Mạch Tuệ đang cầm một cây nhỏ, đánh mạnh vào Lưu Nhụy. Hai chân của Lưu Thụy máu chảy ra, tiếng kêu đau trên mặt đất. Tôi sợ hắn chạy trốn nên là
Kỳ Xuyên Kình nghĩ đến chân của Chu Thành, sắc mặt thâm trầm đi qua, sau đó trực tiếp một chân đạp gãy bắp chân của Lưu Nhụy. Lưu Nhụy hét lên như lợn bị giết. Nhưng chuyện này vẫn chưa kết thúc, Kỳ Xuyên Kình chân trước chân sau đá tới tập vào chân cho đến khi chân Lưu Thụy đẫm máu vẫn không chịu bỏ cuộc. Được rồi, đừng đánh nữa, người sắp bị anh đánh chết rồi. Chân cậu không sao à? Không sao đâu, chỉ là hơi tê thôi. Nhưng tôi cũng biết, đồng chí Mạch đánh tôi một cái cũng là để cứu tôi. Nếu không tôi đã bị nổ chết rồi. Anh đừng cho rằng đồng chí Mạch nhìn mềm yếu, nhưng bàn tay yếu này đánh cũng rất mạnh đấy. Thảo nào dám một mình vào núi săn bắn. Sau đó Chu Thành báo cáo chi tiết về những gì đã xảy ra sau khi anh ta tách khỏi quân đội lớn. Tập trung vào sự cẩn thận và dũng cảm của Mạch Tệ, không chỉ tìm thấy dấu vết của Lưu Nhụy, mà còn phát hiện ra bom, nếu không hậu quả sẽ không thể tưởng tượng được. Lúc này nghi ngờ về Mạch Tệ đã được rửa sạch hoàn toàn. Những người khác vội vàng cảm ơn Mạch Tệ. Không cần cảm ơn. Nếu không còn chuyện gì nữa, thì tôi về ăn cơm nhé. Nói xong, Mạch Tệ nhận lên một con thỏ ở bên cạnh chuẩn bị rời đi. Con thỏ này, nhân tiện bắt được khi đang săn lùng Lưu Nhụy, có thể vừa săn lùng đặc vụ, lại vừa có năng lượng để bắt thỏ. Hơn nữa theo mình biết, kỹ thuật chiến đấu của Lưu Nhụy rất giỏi. Đồng chí Mạch Tệ này chân yếu tay mềm. Rốt cuộc thì làm thế nào để chế ngự hắn ta chứ? Làm sao cô làm được? Khi còn nhỏ đi bộ đi học hình như cũng không có ai dạy. Tôi cũng không biết làm thế nào. Khi còn nhỏ cô đã như vậy sao? Tôi luôn làm thế. Mọi người đều nói tôi là thiên tài. Có thân thủ như vậy nữa sao? Thảo nào dám một mình lên núi đi săn. Đúng lúc đơn vị chúng ta phải huấn luyện một nhóm nữ đặc nhiệm. Hại giống tốt như đồng chí Mạch này không làm lính thì đáng tiếc quá. Chờ khi Kỳ Xuyên Kình chuẩn bị hỏi về tình hình cá nhân cụ thể của Mạch Tệ, một giọng nói bất ngờ làm gián đoạn cuộc trò chuyện của hai người. Mạch Tệ: nói thật thì, mấy ngày trước không gặp, vẫn chưa cảm thấy có gì. Hôm nay gặp lại, cảm thấy Thẩm Tinh Thần hình như lại trở nên đẹp hơn rồi. Quả nhiên người đầu tiên mình thích. Lần sau gặp lại, vẫn sẽ vô thức thích Thẩm Tinh Thần. Nhìn thấy Mạch Tệ tiến về phía mình, cảm giác như cả người sắp nở hoa. Nhưng giây tiếp theo, Mạch Lão Tam không biết từ đâu xông ra, nửa đường cắt đứt con gái, còn dọa chết cha rồi. Chị, em còn tưởng chị bị chôn sống rồi cơ, làm em và bố sợ chết khiếp. Con gái, con không bị thương đấy chứ? Âm thanh khi nãy là chuyện gì vậy? Không phải con làm ra đấy chứ? Nhưng Mạch Tuệ còn chưa kịp trả lời, Kỳ Xuyên Kình và Chu Thành đã đi tới. Đồng chí quân đội, tôi là đại đội trưởng Mạch Tượng Đông của làng Liên Hoa. Các cậu có chuyện gì vậy? Còn có đồng chí này nữa, nhìn có vẻ không được tốt lắm. Hay là để bác sĩ làng chúng tôi xem thử? Cảm ơn các vị hương thân phụ lão. Nhưng mà không cần đâu, chúng tôi đến từ quân khu gần đó. Tên tôi là Kỳ Xuyên Kình, đến đây là để thực hiện nhiệm vụ. Người này là đặc vụ của kẻ thù, rất nguy hiểm. Các người không ai được đến gần hắn, cũng không được nói chuyện với hắn ta. Vâng, sau đó Mạch Tượng Đông và những người khác cuối cùng cũng hiểu được nguyên nhân của tiếng nổ đó. Hóa ra là một quả bom do các phần tử đặc vụ cài đặt. Nếu không phải nhờ Mạch Tuệ phát hiện ra, đồng chí quân giải phóng cũng sẽ bị nổ tung, trong khi mọi người đang sợ hãi. Và cũng mừng cho Mạch Tuệ. Này, lần này con gái mình đã cứu quân giải phóng, giúp bắt được đặc vụ của kẻ thù. Việc làm vinh quang như vậy có vang danh cả đời. Sau này cháu trong làng nhìn thấy con gái mình, cũng phải kẹp đuôi chó lại. Đồng chí, Mạch Tuệ nhà tôi cũng coi là lập công rồi phải không? Không biết quân đội có phần thưởng gì không? Chẳng hạn như cờ hiệu hay gì đó. Nói như vậy thì sau này ai nói tôi làm việc lười biếng, tôi sẽ lấy cờ hiệu ra và đập vào mặt người đó. Con gái tôi đã giúp quân đội bắt được đặc vụ. Lười biếng một chút có chuyện gì sao? Đúng vậy. Như vậy con cũng có thể lười biếng không làm việc nữa. Cái này tôi quay về sẽ tìm hiểu một chút, chắc là không phải vấn đề gì lớn. Sau đó mọi người cùng nhau xuống núi. Mạch Tuệ, đồng chí giải phóng, quay lại đơn vị và đưa 50 lính đặc nhiệm vào núi. Nói là muốn giăng bẫy trên núi. Trong thời gian gần đây cháu đừng lên núi săn bắt nữa, để tránh gặp phải chuyện gì khủng khiếp. Hiện tại trong tay còn rất nhiều tiền tiết kiệm. Nếu quân giải phóng muốn giăng bẫy, vậy con không đi là được rồi. Phía sau núi có một nhóm quân giải phóng đến, nhưng dân làng ở làng Liên Hoa vẫn đi làm từ sáng sớm, về nhà lúc hoàng hôn. Lúc này Thẩm Tinh Thần đang rối rắm, có nên đi tìm Mạch Tuệ không? Bởi vì Dương Lăng muốn học hỏi Thẩm Tinh Thần, đi tìm Mạch Lão Tam mua ít đồ ăn ngon. Kết quả Mạch Lão Tam căn bản không thích hắn. Đồng chí Thẩm, rốt cuộc khi nào chúng ta đi tìm Mạch Tam thúc? Từ khi đến Phê Tơ giờ toàn là bí ngô luộc, một ít món dầu cũng không có. Tôi sắp thành chó rồi. Đi, bây giờ đi ngay. Đi thôi. Vừa hay tiểu đội trưởng không có ở đây, chúng ta đi một lát cũng không sao. Lúc này Mạch Tuệ đang ở trong sân học từ điển Tân Hòa xã. Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài đều không có ở nhà, chắc là đi làm rồi. Nhưng cụ thể đi đâu làm gì thì chỉ có trời biết đất biết. Chú ba Mạch không có ở nhà sao? Lại đây, Thẩm Tinh Thần không biết tại sao, nhưng lời nói của Mạch Tuệ giống như có ma thuật gì đó. Hắn vô tình liền đến trước mặt Mạch Tuệ.
Ngồi xuống đi, Thẩm Tinh Tinh hai mắt tràn đầy nghi hoặc. Nhưng vẫn làm theo, rồi một bàn tay rơi xuống đầu hắn. Còn xoa qua lại hai cái, đúng như trong tưởng tượng. Mềm thật. Mạch Tuệ đây là đang muốn làm gì vậy? Trêu chọc Thẩm Tinh Thần sao? Mạch Tuệ liếc nhìn Dương Lăng, sau đó nghiêm túc nói với Thẩm Tinh Thần. Có một ngọn cỏ trên đầu anh, tôi đã lấy nó ra cho anh. Cảm ơn. Không cần cảm ơn, anh tới tìm Mạch Lão Tam. Đây là thanh niên có học thức của chúng tôi. Hắn muốn hỏi xem có thể bỏ tiền ra mua chút đồ ăn không? Tốt nhất là gà hầm nấm. Bởi vì lần trước nồi gà hầm nấm đó, nghĩa là gì? Hắn và Mạch Tuệ đều biết. Thẩm Tinh Thần cố ý nói như vậy, cũng muốn hỏi Mạch Tuệ một cách kín đáo. Hắn còn cơ hội không? Nhưng đầu óc của Mạch Tuệ rất ngây thơ, không có nhiều quanh co như vậy. Hoàn toàn không hiểu được ý nghĩa trong lời nói của Thẩm Tinh Thần. Không còn, thật sự không còn nữa sao? Thật sự không có cơ hội sao? Không còn. Tiếng của Mạch Tuệ truyền đến, như tuyên án tử hình cho Thẩm Tinh Thần. Đêm đó, Thẩm Tinh Thần nằm lăn lộn trên giường, khó ngủ. Mạch Tuệ chạm vào đầu mình, có phải muốn nói rằng cô ấy cũng có chút thích mình không? Hay là ngày mai lại đi tìm Mạch Tuệ một lần nữa, đem mọi chuyện nói rõ ràng? Rốt cuộc mình so với người đó có chỗ nào không bằng chứ? Kết quả ngày hôm sau, Lục Thừa Nghiệp bất ngờ ghé thăm làng Liên Hoa. Quân đội với tất cả dân làng xung quanh đây sẽ thực hiện một cuộc kiểm tra lớn. Vì vậy, sẽ để các đồng chí của cục công an và đồn cảnh sát giúp đỡ. Rõ ràng lần này đến đây là vì công việc, nhưng không loại trừ một chút nghi ngờ việc riêng tư. Thế là vừa đến nhà đầu tiên hắn ghé là nhà của Mạch Tuệ. Sao anh lại đến đây? Lục Thừa Nghiệp viện cớ đến vì công việc, giải thích mục đích, sau đó hỏi dân số nhà Mạch Tuệ, người thân và hàng xóm. Mạch Tuệ ngay lập tức bị hỏi, bởi vì ngoại trừ Mạch Tương Đông, Mai Tương Nam mà cô ấy gặp, cô không biết nhà lão Mạch còn có người thân nào nữa. Đúng lúc này Thẩm Tinh Thần đến tìm Mạch Tuệ. Xem ra là họ đã ở bên nhau rồi. Thảo nào hôm qua Mạch Tuệ không ngần ngại từ chối mình, hóa ra tất cả đều là tự mình đa tình. Thẩm Tinh Thần, anh đến rồi. Đi thôi, chúng ta ra ngoài nói chuyện. Đã còn anh thì anh cứ ngồi xuống trước đi. Tôi còn có việc. Tôi sẽ không nói chuyện với anh nữa. Nhưng anh yên tâm, tôi sẽ đi gọi Mạch Lão Tam về cho anh. Sẽ không làm chậm trễ công việc của anh đâu. Nói xong cũng không đợi Lục Thừa Nghiệp trả lời, Chelsea tiếp kéo Thẩm Tinh Thần chạy đi. Thẩm Tinh Thần hoàn toàn bị Mạch Tuệ làm cho bối rối, đặc biệt là khi đối phương còn nắm tay cậu đi ra ngoài. Nếu bị dân làng nhìn thấy thì ảnh hưởng không tốt, nhưng hắn lại có chút không nỡ làm hỏng vẻ đẹp của khoảnh khắc này. Cho đến khi nhìn thấy bóng người phía trước, Thẩm Tinh Thần mới không đành phải bỏ tay Mạch Tuệ ra. Lần thứ hai rồi, đây là lần thứ hai Thẩm Tinh Thần bỏ tay mình ra. Tên trứng thối, tay ngừa muốn đánh người rồi đấy. Con gái, sao con lại ở cùng với tên mặt trắng này? Nghe cha đi, tên mặt trắng này vừa nhìn đã biết không đáng tin đâu. Chúng ta không được nhảy vào hố lừa. Nếu con thực sự không nhìn trúng Lục Thừa Nghiệp, cha Câm thấy tên đội trưởng cưỡi ngựa đó cũng không tệ. Chỉ cần con lấy anh ta, chúng ta sẽ là gia đình quân nhân rồi. Nói ra thì vinh dự biết bao. Lời nói vừa nói xong, mới phát hiện Mạch Tuệ đang muốn đánh người nhưng quá muộn. Bớt nói linh tinh mấy chuyện này đi, chuyện của bà đây vẫn chưa đến lượt ông lo đâu. Sau đó, Mạch Tuệ cũng không quay đầu mà đi về nhà. Mạch Hồng Tài đỡ Mạch Lão Tam, cẩn thận đi theo phía sau. Thẩm Tinh Thần thì bị bỏ lại tại chỗ không ai để ý. Về đến nhà, Lục Thừa Nghiệp thấy tay Mạch Tuệ đi nhanh như vậy đã trở về, trong lòng vui vẻ, quyết định thử lại lần cuối. Nhưng bây giờ Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài ở đây, Lục Thừa Nghiệp chỉ có thể tìm cơ hội có một mình Mạch Tuệ để nói. Chú ba Mạch, chúng tôi đến đây để điều tra như thường lệ. Đừng căng thẳng. Trước tiên hãy nói một chút về tình hình ở nhà, bao gồm người thân và bạn bè quan trọng. Mạch Lão Tam đương nhiên biết tình hình nhà lão. Trả lời các câu hỏi của Lục Thừa Nghiệp trôi chảy. Mạch Tuệ ở bên cạnh lặng lẽ ghi nhớ trong lòng. Mạch gia nhà chúng tôi có rất ít người thân. Người của thuộc thế của ông nội hoặc là chết trong chiến tranh, hoặc là bị lạc mất tích. Chỉ còn lại 4 anh em chúng tôi, hỗ trợ lẫn nhau, cho nên anh em chúng tôi tình cảm rất tốt. Về phần ông bà ngoại của Mạch Tuệ thì vẫn còn đó. Chỉ là từ khi mẹ con bé mất, chúng tôi rất ít qua lại. Mới ngày đầu năm mới, hai chị em nó sẽ qua chúc mừng năm mới. Vậy trong 1 hoặc 2 tháng qua, có thấy ai khả nghi trong làng không? Không có, tất cả đều là người trong làng. Mọi người quen nhau mấy chục năm rồi. Không có gì đáng ngờ. Đồng chí Mạch Tuệ, nghe nói cô thường lên núi đi săn. Cô có gặp ai đặc biệt không? Ngoại trừ lần trước gặp Kỳ Xuyên Kình thì không có gì đặc biệt khác. Lục Thừa Nghiệp cũng không nghi ngờ gì. Hỏi thêm một vài câu hỏi nữa rồi cũng thôi không hỏi gì nữa. Công tác kiểm tra như vậy không chỉ được tiến hành ở làng Liên Hoa, còn có làng Một Cần bên cạnh. Một số người nói rằng họ đã nhìn thấy một con người lén lút trên đường cùng với Lão Đinh, nói không chừng còn là đặc vụ. Kỳ Xuyên Kình là tổng chỉ huy toàn bộ hành động. Anh ta nhận được bảng tóm tắt tình hình do cục công an giao đến, sàng lọc một chút, cuối cùng đã xác định được một số nghi phạm chính. Trong đó Lão Đinh và Mạch Lão Tam nằm trong danh sách. Đồng chí Mạch Tuệ với Mạc Tượng Tây là cha con. Chắc là không phải chứ?
Tôi đã tự tay bắt được rất nhiều đặc vụ. Chúng đều rất xảo quyệt, thường xuyên sử dụng các thành viên gia đình không biết làm vỏ bọc, cho nên Mạch Tuệ không có hiểm nghi. Cũng không có nghĩa là Mạch Tượng Tây vô tội. Chúng ta không thể bỏ qua bất kỳ kẻ thù có khả năng nào cả. Cậu đi nói với Phương Cường, hãy để anh ta bắt những người trong danh sách này lại. Có sát khí, mau nằm xuống đi. Lời nói vừa nói xong, đột nhiên một nhóm quân đội giải phóng được trang bị đầy đủ vũ khí đã xông vào nhà Mạch Tuệ theo bản năng. Vô thức ném gạo trong tay ra ngoài. 6 chiến binh xông vào, tất cả ngã xuống trong nháy mắt. Mẹ nó, cô gái nhỏ này ghê gớm thật. Không ngờ chúng tôi lại bị một bát cơm đánh ngã rồi. Còn có người không tin, liếm một chút hạt gạo cứng đầu. Đội trưởng của Nhiên là cơm trắng, vẫn còn dính nước thịt, còn khá là thơm. Các người sát khí đằng đằng xông vào đây làm gì vậy? Cô chính là đồng chí Mạch Tuệ phải không? Kỳ đội trưởng đã nói với chúng tôi về cô. Chúng tôi là chiến sĩ của đơn vị 1698 của quân khu Đông Nam. Tôi là Phương Cường. Chúng tôi nhận được lệnh của đội trưởng. Mời Mạch Tượng Tây hãy đi với chúng tôi. Có một số việc cần ông ta hợp tác điều tra. Các người không biết trước khi vào nhà người khác phải gõ cửa trước à? Trước đây đi bắt nghi phạm cũng không có thói quen gõ cửa. Lại nói các người cũng đâu đóng cửa. Xin lỗi, lần sau chúng tôi nhất định sẽ nhớ gõ cửa. Giờ xin đồng chí Mạch Tượng Tây đi với chúng tôi. Còn những người khác, trước khi sự tình được điều tra kỹ lưỡng, xin đừng rời làng Liên Hoa. Mạch Lão Tam nghe nói họ muốn bắt mình, ngay lập tức bỏ ra từ bên dưới và ôm lấy đùi của Mạch Tuệ. Con gái, sao họ lại muốn bắt cha đi? Con phải cứu cha đó. Ông hỏi tôi hỏi ai? Đồng chí quân đội, các anh có nhầm không? Tại sao lại bắt cha tôi? Cha tôi là người tốt. Chắc là các anh nhầm rồi. Con gái tôi vừa giúp các anh bắt được đặc vụ. Tôi là cha của anh Hùng. Cha nó đương nhiên là người tốt nhất. Các người bắt tôi làm gì? Xin lỗi, chúng tôi cũng không biết nguyên nhân là gì. Chúng tôi chỉ nhận được mệnh lệnh như thế. Xin hãy hợp tác. Cuối cùng, Mạch Lão Tam bị bắt đi. Mạch Tuệ vốn có thể ngăn cản Mạch Lão Tam bị bắt đi, nhưng điều này có nghĩa là cô ấy sẽ phải đối mặt với chính phủ. Nếu vậy sẽ không thể sống yên ổn được. Mạch Tuệ không muốn phá vỡ tình hình hiện tại, chỉ là lý thuyết thì như vậy. Nhưng Mạch Lão Tam vẫn là người của cô ấy. Những người này đã bắt Mạch Lão Tam ngay trước mặt cô ấy. Nói cho cùng, vẫn là không để mặt lão đại cô ấy. Xem ra vẫn cứ ở thôn Liên Hoa cũng không phải là chuyện hay ho gì. Bất cứ thời đại nào cũng cần có quyền lực. Chuyện lớn như vậy đã xảy ra, Mạch Tượng Đông và Mạch Tượng Nam nhanh chóng chạy đến. Đầu tiên đuổi dân làng xem náo nhiệt ở cửa đi, sau đó vào hỏi nguyên nhân sự việc. Chuyện gì vậy? Lão Tam lại làm gì vậy? Sao lại bị bắt đi? Đúng vậy, hôm qua không phải đội trưởng còn nói muốn cho Mạch Tuệ phần thưởng gì sao? Sao hôm nay lại bắt Lão Tam đi rồi? Mạch Tuệ, cháu có biết chuyện gì đang xảy ra không? Chắc là khi chuyện bán lại con mồi ở chợ đen bị phát hiện rồi, 8 phần là bên phía Lão Đinh bị lộ, liên lụy chúng ta bên này. Vậy ta đi tìm quan hệ để trả tiền, chuộc người ra trước. Lúc trước trong làng cũng bắt được 1-2 tên buôn bán, đều là ta đi giúp tìm quan hệ. Chuyện này ta có kinh nghiệm. Chuyện mua bán này vốn không thuộc quyền quản lý của quân đội Trung Quốc. Họ bắt Mạch Lão Tam, chắc là nguyên do liên quan đến đặc vụ. Cháu đoán là đặc vụ mà cháu bắt được chắc là còn có đồng bọn không rơi vào lưới. Vì vậy, họ nghi ngờ nhà cháu. Yên tâm đi, chờ chuyện điều tra rõ ràng, người ta chắc chắn sẽ thả ra thôi. Ngày mai cháu sẽ đi tìm Kỳ Xuyên Hành hỏi cho rõ. Chuyện này mọi người đừng quan tâm nữa. Thật sao? Có cần đi tìm Lục Thường Nghiệp hỏi thăm thử không? Không cần, cháu tự có suy nghĩ riêng. Nói xong, Mạch Tuệ trực tiếp hạ lệnh tiễn khách. Trước đây gặp phải chuyện lớn như vậy, thông thường là do Mạch Tượng Đông làm chủ. Nhưng hôm nay không biết có chuyện gì, mà mọi người đều nghe theo sự sắp xếp của Mạch Tuệ. Như thể nó phải như vậy. Dương Lăng vội vàng chạy về nơi ở của các thanh niên trí thức. Dương Lâm, tôi đợi anh nấu cơm đây. Sao anh về muộn thế? Đoán xem tôi vừa nhìn thấy gì nào? Nhìn thấy gì khiến anh hoảng sợ vậy? Tôi thấy một nhóm quân giải phóng cầm súng bắt chú Ba Mạch đi rồi. Cậu nói gì? Chuyện gì vậy? Dương Lăng liền đem tình hình lúc đó mô tả sống động một lần nữa. Các cậu không nhìn thấy cảnh tượng lúc đó đâu. Sợ chết người đi được. Chú Ba Mạch cũng không biết đã phạm phải chuyện gì. Còn Mạch Tuệ thì sao? Cô ấy thế nào? Còn có Mạch Hồng Tài, chị em họ có sợ hãi không? Tống Hòa Vi nhìn thấy phản ứng của Thẩm Tinh Thần. Mặc kệ là giác quan thứ 6 của phụ nữ hay là những biểu hiện rõ ràng, nhưng mà thái độ của Thẩm Tinh Thần đối với Mạch Tuệ vượt quá suy nghĩ của cô ấy. Quân giải phóng cũng đến nhà bắt người rồi, nghĩa là Mạch Lão Tam chắc chắn đã phạm tội rồi, có lẽ sẽ bị bắn. Chúng ta là thanh niên có học thức, phải vạch rõ ranh giới với mọi thế lực xấu xa, kể cả gia đình họ. Nếu bị liên lụy không phải chuyện đùa đâu. Đại đội trưởng còn là anh trai của chú Ba Mạch. Làm thế nào chúng ta có thể vấp rõ ranh giới chứ? Mạch Lão Tam phạm tội, vị trí đại đội trưởng em là phải đổi người rồi.
Đến lúc đó đương nhiên sẽ có thể vạch rõ ranh giới, nếu như là thật. Mạch Lão Tam thực sự là một điệp viên. Không chỉ Mạch Tượng Đông bị ông ấy liên lụy, mất vị trí đại đội trưởng này, mà ngay cả Mạch Tượng Bắc ở thành phố e rằng cũng phải về nhà trồng trọt. Nhưng nếu Mạch Lão Tam không phải là đặc vụ, vì vậy sẽ không có gì xảy ra. Thẩm Tinh Thần lo lắng cho Mạch Tuệ, sợ cô ấy nghĩ lung tung, vẫn là không nhịn được. Lúc nửa đêm lặng lẽ đến nhà Mạch Tuệ. Nhưng cậu ta vừa trèo lên tường nhà đối phương, đã nhìn thấy một mình Mạch Tuệ ngồi trong sân suy nghĩ về nhân sinh, hai người còn vừa vặn đối mắt. Chuyện này có chút khó xử, không thể nói là mình đi dạo vào nửa đêm. Sau đó liền trèo lên trên tường nhà người ta được. Đột nhiên không biết chó nhà ai nổi giận, dọa Thẩm Tinh Thần không cẩn thận, rơi thẳng từ trên tường xuống, vừa vặn rơi vào sân nhà Mạch Tuệ. Tôi đang mộng du, cô có tin không? Mạch Tuệ ban đầu có chút tâm trạng chán nản, đột nhiên bị làm cho cười. Tôi tin. Thẩm Tinh Tinh xấu hổ muốn chết. Lúc lâu sau rồi hắn mới tìm lại được giọng nói của mình. Mạch Tam Thúc sẽ ổn thôi, đừng lo lắng quá, chỗ tiền này cô cầm đi. Xem thử có thể nhờ ai giúp không, nếu không đủ, cô cứ nói với tôi có tiền. Không cần, cô không cần khách khí. Dù sao trước đây đặt ở chỗ tôi cũng tạm thời không dùng được, cô cứ lấy đi để ứng phó khẩn cấp. Nói xong Thẩm Tinh Thần trực tiếp đặt khăn tay lên ghế vuông bên cạnh. Mạch Tuệ đang muốn từ chối, trong phòng đột nhiên truyền đến tiếng Mạch Hồng Tài. Chị là chị sao? Tôi đi trước. Sau đó liền nhanh chóng trèo qua tường, biến mất trong bóng đêm mờ mịt. Chị làm gì thế? Muộn thế này không ngủ, dọa chết em rồi, em còn tưởng nhà mình có trộm. Đi ngủ đi. Hiệu quả làm việc của quân đội Trung Quốc không phải là danh hão. Đêm đó, ngoại trừ Nghiêm Phong và những người khác còn có 10 mấy nghi phạm. Có một người tính là một tội, tất cả bị bắt. Mạch Lão Tam ngay cả một chiều cũng không đỡ được, sợ đến nỗi lập tức nói hết mọi việc. Thanh Thiên Đại Lão gia tôi thừa nhận, tôi đã mua đi bán lại, kinh doanh trên thị trường chợ đen. Lão Đinh chính là Đinh Quế Sơn, hắn là người tiếp nhận của tôi, nhưng tôi không liên quan gì đến đặc vụ. Những con mồi đều do con gái tôi bắt được trên núi. Đội trưởng của anh cũng biết mà, con gái tôi săn bắn rất giỏi. Con bé đã giúp đội trưởng của anh bắt một đặc vụ. Tôi thật sự vô tội. Con gái tôi vừa giúp anh bắt được đặc vụ. Các anh không thể vu oan tôi như vậy được. Con gái, con đang ở đâu? Đến cứu cha đi. Ngày hôm sau, Mạch Tuệ ngồi máy kéo đến đồn quân khu, muốn tìm Kỳ Xuyên Kình để hỏi tình hình. Trọng điểm quân khu, nhân viên bên ngoài đương nhiên không thể tùy tiện vào. Cũng may là Mạch Tuệ vận khí tốt, để cô ấy gặp được Phương Cường. Phương Cường đối với Mạch Tuệ có thể nói là rất ấn tượng. Nghe thấy giọng nói của cô ấy lại không tự giác dùng mình. Ha ha, Cường tử cậu được đấy. Có đối tượng mà cũng không cho chúng tôi biết một tiếng. Con có phải là anh em tốt nữa không đấy? Đúng vậy, bây giờ em dâu cũng tìm đến cửa rồi. Đừng giấu nữa, nhanh chóng giới thiệu cho chúng tôi đi. Không phải, các anh đừng nói linh tinh, đưa tôi đi gặp Kỳ Xuyên Kình. Mạch Tuệ nói vậy đương nhiên rồi. Đường chính yêu cầu, không phải thỉnh cầu. Nó giống như một mệnh lệnh. Phương Cường vốn có thể từ chối, nhưng không biết vì sao hắn lại bị ma xui quỷ khiến mà đồng ý. Đồng chí Mạch Tuệ yên tâm, sự nghi ngờ của đồng chí Mạch Tượng Tây đã được loại trừ. Buổi chiều cô có thể đưa ông ấy về rồi. Còn nữa tôi thấy cô có nền tảng không tệ, không biết có hứng thú gia nhập quân đội không? Gia nhập quân đội? Chúng ta bên này vừa vặn muốn huấn luyện một nhóm nữ binh sĩ. Nếu cô muốn, tôi có thể là người giới thiệu của cô. Mạch Tuệ cúi đầu suy nghĩ, vẫn chưa có ý định nghĩ xong. Bán lại con mồi không phải là giải pháp lâu dài. Gia nhập quân đội không chỉ vinh quang mà phúc lợi, đãi ngộ cũng rất tốt. Điều quan trọng nhất là khả năng của cô. Không đi lính thật đáng tiếc. Gia nhập lực lượng vũ trang chính thức, đây không phải là có được quyền lực hay sao? Cho dù không đạt được mức độ gọi gió hô mưa như trước đây của mình, nhưng ít nhất sẽ không xảy ra chuyện như đêm qua nữa. Còn có một điểm chính là sau khi gia nhập quân đội, có phải là mình có thể đánh người tùy tiện rồi không? Giống như bọn Kỳ Xuyên Kình vậy. Được, tôi nhập ngũ gia nhập quân đội đâu thể nhanh như vậy. Cho dù có đề nghị của tôi, thủ tục cần tiến hành cũng không thể thiếu một cái. Ví dụ như chính trị, kiểm tra sức khỏe hay gì hơn đó. Nữa, nữ binh sĩ được đào tạo lần này là lực lượng đặc biệt, thủ tục lựa chọn nghiêm ngặt hơn, mất nhiều thời gian hơn một chút. Cô phải đợi những người khác. Thời gian cụ thể đến lúc đó tôi sẽ thông báo cho cô. Được. Nghe Phương Cường nói thân thủ cô rất tốt, bạn có muốn mài giũa một chút không? Nếu đã như vậy thì tôi xin tiếp. Sau khi mài giũa xong, Kỳ Xuyên Kình Tuệ và Mạch Tuấn Tài đến ăn cơm ở nhà ăn, sau đó đón Mạch Lão Tam rồi ngồi máy kéo trở về. Con gái, cha biết ngay con là một người có phúc khí mà. Khi con được sinh ra, trời đã giáng xuống thiên tượng. Cha lúc đó còn tưởng rằng con là Văn Khúc Tinh hạ phàm, không ngờ lại là Võ Trạng Nguyên đầu thai. Được, làm binh lính rất tốt. Mạch Lão Tam tưởng rằng mình có thể ra nhanh như vậy. Tất cả đều là công lao của Mạch Tuệ. Kỳ Xuyên Kình muốn tuyển Mạch Tuệ vào quân đội cho nên mới ưu đãi cho ông ấy.
Bởi vì khi ông ấy đi ra, nhìn thấy Nghiêm Phong và Lão Đinh vẫn bị nhốt bên trong. Điểm này hoàn toàn làm Mạch Lão Tam kết luận chủ quan. Khi Mạch Lão Tam ngồi máy kéo trở về làng Liên Hoa, dân làng làm việc trên cánh đồng đã nhìn thấy tất cả. Mạch Lão Tam, hôm qua cậu bị sao vậy? Sao hôm nay lại về? Tổ tiên tôi 8 đời làm nông, chắc chắn là công dân hạng nhất. Tôi có thể làm gì? Hôm qua tôi đi hỗ trợ điều tra. Cái gì gọi là trợ giúp? Các người có hiểu không? Nghĩa là giúp đỡ đó. Con gái tôi đã giúp quân đội bắt được đặc vụ. Người làm cha như tôi đương nhiên cũng phải đi giúp đỡ. Tôi đã không ngủ cả đêm. Chúng ta đây cũng coi như là lập công rồi. Sao tôi không dám tin á? Tôi tận mắt nhìn thấy Mạch Lão Tam bị quân giải phóng ép đi. Điều quan trọng là khi Mạch Lão Tam bị ép đi, còn lớn tiếng nhờ Mạch Tệ cứu giúp ấy. Nhìn thế nào cũng không giống như là đi giúp đỡ. Mạch Lão Tam, cậu là đang khoe khoang ấy hả? Chỉ dựa vào cậu mà còn có thể giúp đỡ cho quân giải phóng. Tôi thì sao chứ? Tôi nói cho anh biết, quân giải phóng còn tặng tôi cờ hiệu. Nói xong, Mạch Lão Tam lấy cờ hiệu ra cho mọi người xem. Nhiều người không biết chữ. Mạch Lão Tam đọc từng chữ cho họ nghe. Chỉ là góc trên bên phải có mấy chữ thưởng cho đồng chí Mạch Tệ. Mạch Lão Tam cố ý không đọc, như vậy có thể làm mất mặt Mạch Lão Tam mất. Nhưng cuối cùng, cờ hiệu này bị Mạch Tượng Đông treo ở ủy ban thôn. Rất nhiều dân làng đều đến xem náo nhiệt. Quá tốt rồi, đại đội trưởng không cần đổi người nữa. Đồng chí Dương, đây là bên ngoài, cậu đừng nói lung tung. Bị người ta nghe được, còn tưởng chúng ta Chí Thanh Niên không thích gặp đại đội trưởng đấy. Tôi không nói thế. Là Tống Hòa Vi nói mà, tôi rất hài lòng với đại đội trưởng. Được rồi, nói ít đi 2 câu đi, hiện trường nhiều người. Lý Khải Minh cũng không muốn gây chú ý, không nói gì nữa. Mạch Lão Tam đứng trên bục cao trước ủy ban thôn, nói chuyện. Một là rửa sạch sự xấu hổ của ngày hôm qua, cũng là để khoe khoang. Tôi nói với mọi người nghe, con gái tôi Mạch Tệ sẽ đi lính sau một thời gian nữa. Chúng tôi sẽ là một gia đình quân nhân danh dự. Đừng nghĩ là tôi không biết. Các người chắc chắn không thiếu từng người một, phải nghe tôi sắp xếp. Tôi cảnh báo các người, nói xấu gia đình quân nhân là một trọng tội. Cẩn thận, tôi nói với con gái tôi, bắt tất cả các người đang nói chuyện phiếm. Mạch Lão Tam, ở quê chúng ta nhiều năm như vậy, sao lại theo sự sắp xếp của anh? Chắc là anh nghe nhầm rồi. Đúng vậy, chắc là anh nghe nhầm rồi. Cha nói gì? Chị gái phải đi lính, thật à? Tất nhiên là thật. Đội trưởng Kỳ giới thiệu đó, chuyện này còn có thể có giả sao? Hồng tài là thật đó. Đội trưởng Kỳ nói Mạch Tệ thể lực tốt, không đi lính thì tiếc quá, ông ấy còn đánh với Mạch Tệ trận. Và đoán xem, đội trưởng vừa cao vừa khỏe, vậy mà lại không đánh thắng. Lúc đó anh ở bên cạnh nhìn mà sợ hãi trong lòng. Sợ Mạch Tệ đắc tội với người ta, lỡ như đội trưởng đổi ý không cho Mạch Tệ làm lính nữa thì phải làm sao? May mà đội trưởng đại nhân đại lượng, một chút cũng không để ý, còn khen Mạch Tệ đó. Em hối hận vì đã không đi theo ghê. Bỏ lỡ một tiết mục hay như vậy. Sau khi kết thúc, Tống Hòa Vi nhân lúc Thẩm Tinh Thần một mình lấy nước để rửa mặt một mình, lấy ra một ống thuốc mỡ. Anh Tinh Thần, đây là em đặc biệt mua cho anh đó. Vết thương trên trán của anh nhanh chóng xoa vào đi, đừng để lại sẹo. Anh nói anh xem tối qua trước khi đi ngủ vẫn còn tốt mà, tự nhiên sáng nay lại có một vết cắt trên trán. Trông thật đáng sợ. Tối qua tôi thức dậy đi vệ sinh không cẩn thận bị ngã. Tống Hòa Vi cô không cần như vậy. Tôi đã nói nhiều lần rồi, xin gọi tôi là đồng chí Thẩm. Chúng ta cũng không đến mức nhiệt tình như vậy. Anh Tinh Thần, trước đây anh đâu như vậy đâu. Tại sao vừa về quê anh lại thay đổi rồi? Đó là bởi vì trước đây cô cũng không như vậy. Tôi không thay đổi, người thay đổi là cô. Coi như tôi xin cô đấy, được không? Bỏ qua cho tôi đi, hai chúng ta thật sự không hợp nhau. Anh Tinh Thần không thử làm sao biết không thích hợp. Điều kiện gia đình của chúng ta, trình độ học vấn và ngoại hình và chiều cao đều phù hợp nhất. Dừng lại. Nếu cô đã nói vậy, vậy cô và Trần Trì Ân cũng rất hợp nhau đó. Hay là cô đi dỗ dành cậu ấy đi, cậu ấy chắc chắn sẽ vui vẻ. Tống Hòa Vi tiến lên một bước, đang định đưa tay nắm Thẩm Tinh Thần. Đột nhiên Triệu Tuyết từ trên trời rơi xuống, làm gián đoạn chuyện tốt của cô ta. Tống Hoa Y, con người cậu này ra mặt dày như vậy. Đồng chí Thẩm đã nói không thích cậu rồi, cậu còn đeo đuổi không buông. Không phải việc của cậu, cậu lo xào món ăn của cậu đi, chờ cậu làm xong tôi còn phải làm nữa. Không ngoài tưởng tượng, Triệu Tuyết và Tống Hòa Vi lại cãi nhau. Thẩm Tinh Thần thấy vậy cũng không khuyên giải, mà là lập tức quay người bỏ đi. Cuối cùng là Lý Khải Minh nghe thấy tiếng động mới đến ngăn lại. Buổi tối trước khi đi ngủ, Lý Khải Minh gọi Thẩm Tinh Thần ra ngoài phòng nói chuyện riêng. Đồng chí Thẩm, năm nay cậu cũng 20 rồi phải không? Không muốn tìm đối tượng sao? Cậu đừng hiểu lầm, tôi biết cậu không thích Tống Hòa Vi và Triệu Tuyết. Nhưng cậu có thể tìm người khác, cậu cũng thấy rồi. Bây giờ họ vì cậu đã đến mức như nước với lửa. Tôi sợ nếu có chuyện gì xảy ra, sẽ ảnh hưởng không tốt đến thanh niên có học thức của chúng ta. Có lẽ sau khi cậu tìm được ai đó, họ sẽ tự động bỏ cuộc. Nói xong Lý Khải Minh vỗ vai hắn. Quay lại ngủ đi.
Đột nhiên Trần Chỉ Ân không biết từ đâu xuất hiện. Thẩm Tinh Thần lập tức cảnh giác nhìn phía sau hắn. Không thấy bóng dáng của Tống Hòa Vi, lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Tinh Thần, cậu như vậy là ý gì? Chúng ta là anh em tốt. Tôi có khốn nạn đến thế nào cũng sẽ không hại cậu đâu chứ đúng không? Trước đây thì không, nhưng bây giờ thì chưa chắc. Tôi từng thấy một câu nói trong sách. Có thể vì anh em mà chịu một dao, nhưng cũng có thể vì phụ nữ mà đâm anh em hai dao. Tôi thấy nó đặc biệt thích hợp với cậu. Những ngày này, tôi quả thật nhận được rất nhiều ưu đãi từ Tống Hòa Vi. Nhưng bất kể cậu nghĩ sao, tôi vẫn coi cậu là một người anh em. Vì vậy, có một điều tôi phải nhắc nhở cậu. Hôm nay Tống Hòa Vi vào thành phố không chỉ mua thuốc mỡ, hình như còn mua thuốc khác. Cậu hiểu mà, là kiểu mà, cô ấy đối với cậu thế nào mọi người đều rõ. Cho nên thuốc này chắc chắn là chuẩn bị cho cậu. Cẩn thận đấy, đừng đến lúc gạo đã nấu thành cơm. Cậu sẽ phải cưới cô ấy. Cậu nói gì? Tống Hòa Vi có phải là điên rồi không? Có lẽ là điên rồi. Dù sao, hãy cẩn thận, gần đây đừng ăn bừa bãi. Tống Hòa Vi trùng sinh trở về, cô ấy biết năm sau sẽ thi lại đại học. Chỉ cần vào đại học, tương lai sáng lạng. Nhưng cô ấy không chắc sẽ vào được đại học. Vì vậy chỉ cần có con, Thẩm Tinh Thần sẽ không bao giờ rời xa cô ta. Cô ta tuyệt tình như vậy, bằng mọi giá cũng nhất định phải giữ được Thẩm Tinh Thần. Nói thẳng ra là cô ta không muốn chịu khổ, muốn dựa vào một lá bài mà còn là lá bài tốt nhất. Ngày hôm sau Thẩm Tinh Thần đi tìm Mạch Tuệ. Muốn nói rõ ràng, kết quả là Mạch Tuệ không có ở nhà. Có phải anh đang tìm chị Mạch Tuệ đúng không? Em có biết Mạch Tuệ đi đâu rồi không? Ha ha, em biết ngay là anh đang tìm chị Mạch Tuệ mà. Em đã thấy hai người nắm tay nhau rồi. Hai người đang hẹn hò với nhau phải không? Thẩm Tinh Thần mặt đỏ lên, không giải thích mà là mặc định như vậy. Chị Mạch Tuệ đã đi về hướng núi sau rồi. Cảm ơn em, lần sau anh sẽ mua kẹo cho em ăn. Nói xong liền đi về phía sau núi. Nhưng mà Thẩm Tinh Thần không biết là Lục Thừa Nghiệp hôm nay lại đến thôn Liên Hoa rồi. Mạch lão ta vẫn rất hy vọng Lục Thừa Nghiệp làm con rể của hắn. Thế là không chút do dự bàn đứng Mạch Tuệ, cho nên đã tìm được Mạch Tuệ trước Thẩm Tinh Thần một bước. Anh lại tới tìm tôi có chuyện gì? Mạch Tuệ, tôi thích cô. Muốn nói chuyện với cô về tình yêu và kết hôn. Tên trứng thối này, không phải tôi đã nói rồi sao? Tôi không thích anh. Đúng là cô từng nói qua, chỉ là tôi có chút không cam lòng. Cô có thể cho tôi một cơ hội không? Có lẽ, không có lẽ nào cả. Thích là thích, không thích là không thích. Tôi không bao giờ thỏa hiệp. Có phải vì Thẩm Tinh Thần không? Cô đã ở bên cậu ta rồi. Liên quan gì đến Thẩm Tinh Thần chứ? Thích hay không là việc của tôi. Nói ra thì, Mạch Tuệ đã dứt khoát từ chối anh ta 3 lần. Lục Thừa Nghiệp cũng không có lý do gì để đeo bám nữa. Nhưng hắn vẫn không bỏ cuộc. Có phải cô đã cùng với Thẩm Tinh Thần là một đôi rồi phải không? Không có, tôi căn bản chưa từng nghĩ sẽ cùng Thẩm Tinh Thần là một đôi. Yêu đương rắc rối biết bao, có lẽ còn phải kết hôn nữa. Sau khi kết hôn còn phải ly hôn chia tài sản. Rắc rối chết mất thôi, đơn giản nuôi nhốt không hay hơn sao? Trước đây không phải cô nói thích Thẩm Tinh Thần sao? Chẳng lẽ là hắn không muốn? Chuyện giữa chúng ta sao anh luôn nhắc về Thẩm Tinh Thần vậy? Có Thẩm Tinh Thần hay không cũng không ảnh hưởng đến kết quả. Nếu anh không còn chuyện gì khác, tôi đi trước đây. Tôi hy vọng đây là lần cuối cùng. Lần sau đừng làm phiền tôi với câu hỏi đó nữa. Toàn bộ con người Lục Thừa Nghiệp cảm giác như sắp vỡ vụn, khó khăn gật đầu. Sau đó quay lưng rời khỏi nơi buồn bã này. Mạch Tuệ nhún vai thờ ơ, vác heo về nhà. Nhưng lại phát hiện ra Thẩm Tinh Thần đứng trong bụi cây cách đó không xa. Nhìn cô ấy, tâm trạng của Thẩm Tinh Tinh lúc này vui buồn lẫn lộn. Vui là vì Mạch Tuệ đã từ chối Lục Thừa Nghiệp. Điều đáng lo ngại là Mạch Tuệ vừa nói, tôi chưa bao giờ nghĩ sẽ ở bên anh ấy. Cho nên hắn lấy hết dũng khí đi đến trước mặt Mạch Tuệ. Lần trước cô ở bờ sông nhìn trộm tôi tắm, thân thể đều bị cô nhìn thấy hết rồi. Cô phải chịu trách nhiệm, không thể không cần tôi không chịu trách nhiệm đấy. Anh có thể làm gì? Tôi. Thẩm Tinh Thần không biết là đang tức giận hay là xấu hổ. Cuối cùng cứ cô tôi mất nửa ngày, cũng không nói ra lý do được. Trừ khi cái gì? Trừ khi anh cho tôi xem lần nữa. Lần trước anh còn mặc một cái quần lót lớn. Tôi không thấy gì cả. Thẩm Tinh Thần toàn thân run rẩy, trực tiếp ngã xuống đất. Trông rất bối rối. Nếu không muốn, vậy thì quên đi, tôi sẵn lòng. Về trước đi. Buổi trưa tôi sẽ đến đón anh. Cô đã đồng ý rồi. Từ hôm nay trở đi, anh là người của tôi. Thẩm Tinh Thần nở nụ cười. Trái tim đang treo cuối cùng cũng an toàn. Tôi đi đây. Buổi trưa đừng quên đợi tôi đến đón nhé. Hai người nghe đây. Để chào đón Thẩm Tinh Thần gia nhập. Buổi trưa chúng ta làm một bữa ăn ngon nhé. Con gái con nói ai? Nhanh vậy sao hả chị? Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài nghĩ cô ấy và Thẩm Tinh Thần sắp kết hôn rồi. Vì vậy, bị sốc. Không phải chứ con gái, con có cần cân nhắc thêm không? Hôm nay Thừa Nghiệp không phải đến sao? Hắn không nói gì với con sao? Lục Thừa Nghiệp, tôi đã nói rõ với anh ta rồi, đừng nhắc đến nữa. Nếu không thì coi chừng nắm tay của tôi. Về phần Thẩm Tinh Thần, tôi đã quyết định rồi. Các người chỉ cần làm theo lệnh. Đừng có mà ở đây nói vớ vẩn.
Vâng, chị ơi, em đều nghe lời chị. Nhìn cái vẻ vô dụng của mày kìa. Thật là một cái xương mềm. Kết quả giây sau, với đôi mắt lạnh như băng của Mạch Tuệ, Mạch Lão Tam lập tức không thông minh lên. Đương nhiên, nhà chúng ta đều nghe lời con cái, con biết mà, cha thương con nhất, chỉ là người ta dù sao cũng đến từ kinh thành. Con có một người cậu làm lãnh đạo, cứ như vậy mà chịu vào nhà chúng ta sao? Đương nhiên lần này còn là hắn cầu xin tôi đấy. Vậy hôm nay anh ta sẽ chuyển đến nhà chúng ta sao? Không thì sao? Người của tôi không sống cùng tôi, còn muốn sống ở đâu nữa? Ngủ trong phòng con sao? Để anh ta sống với Hồng Tài. Nếu anh ấy không thích, vậy thì ông đi ngủ trong phòng củi, sau đó dọn phòng của ông cho Thẩm Tinh Thần ở. Không phải chứ, dựa vào đâu mà cha phải ngủ trong phòng củi? Bảo Thẩm Tinh Thần đi ngủ không được sao? Còn không thì Hồng Tài cũng có thể đi mà. Ngậm miệng, hình như da ông lại ngứa rồi. Mạch Lão Tam xem ra, ông vẫn chưa nhận ra vị trí của mình trong gia đình này. Tôi cũng có thể nói rõ với ông, tôi là lão đại của gia đình này. Hồng Tài đứng thứ hai, ông đứng thứ ba. Bây giờ Thẩm Tinh Thần đã đến, địa vị của Hồng Tài không thay đổi, ông xếp thứ tư. Ông nói ông không ngủ phòng củi thì ai ngủ? Chỉ có ông thôi. Có Vượng Tài rồi thì ông xếp sau nó. Không thể không nói, những nỗ lực của mình trong thời gian này vẫn rất hiệu quả. Ít nhất cũng được chị gái công nhận. Cho dù Thẩm Tinh Thần đến đây, cũng không thể lay chuyển vị trí của mình. Sau này mình nhất định phải đối xử tốt hơn với chị hơn. Không ngờ địa vị gia đình của mình lại thấp như vậy. Nghĩ rằng ít nhất cũng xếp thứ hai, không ngờ đến cả Vượng Tài cũng không bằng. Cha yên tâm, con sẽ dọn dẹp phòng củi cho cha thật sạch sẽ, bảo đảm để cha sống thật thoải mái. Thu dọn cái dám ấy, chị mày nói rồi, để Thẩm Tinh Thần ở cùng phòng với mày. Nếu hắn không chịu, mới đến phòng tao ở, sao mày chưa gì đã biết nó sẽ không vui? Theo tao thấy nó nhất định sẽ vui. Không vui cũng phải vui. Một thằng mặt trắng vào nhà, con muốn bố vợ như mình nhường phòng cho hắn ta. Đừng hòng, nhưng mà ưu tiên hàng đầu vẫn phải tìm cách nâng cao địa vị gia đình. Ít nhất không thể để thằng mặt trắng đó xét trước mình. Vì vậy, Mạch Lão Tam liền trở nên ân cần với Mạch Tuệ con gái. Buổi trưa chúng ta sẽ ăn gì? Còn nữa, khi nào chúng ta đi đón Thẩm Tinh Thần qua cửa? Phải đặt mấy bàn trong làng. Đúng đó chị. Hôn nhân đại sự cả đời chỉ có một lần trong đời. Chúng ta phải ăn mừng. Ít nhất phải là 10 bàn 8 bàn. Hôn nhân đại sự gì chứ? Tôi chưa từng nghĩ tới chuyện kết hôn với Thẩm Tinh Thần. Vậy ý con là sao? Chỉ chơi thôi. Chờ ngày nào tôi không thích nữa thì tôi sẽ cho một khoản phí, rồi đưa người về. Sao vậy, không được à? Tất nhiên là không. Như vậy không phải chúng ta sẽ bị thiệt sao? Thiệt thòi cái gì? Tôi không cảm thấy bị thiệt. Được rồi, cứ quyết định như vậy đi. Đừng có nói nữa. Nhìn thấy bên Mạch Tuệ nói thế nào cũng không thông. Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài nhìn Mạch Tuệ như một đứa có vấn đề về thần kinh. Có một cảm giác bất lực sâu sắc. Họ gần như quên rằng Mạch Tuệ là một kẻ ngốc, không có suy nghĩ của người bình thường. Thế thì phải làm sao? Lo chết đi được. Xem ra chỉ có thể bắt đầu từ tên mặt trắng đó thôi. Cho nên khi Mạch Lão Tam ở nhà nấu xong cơm, Mạch Tuệ đề nghị đi đón Thẩm Tinh Thần. Mạch Lão Tam lập tức ngăn cô ấy lại. Chuyện nhỏ như vậy cứ để cha và Hồng Tài đi. Con cứ ở nhà nghỉ ngơi đi. Đúng vậy, chị ơi, buổi trưa nóng thế này, chị cứ ở nhà chờ đi được. Vậy các người đi đi. Ở chỗ thanh niên trí thức lúc này, Lý Khải Minh phát hiện Thẩm Tinh Thần cả buổi sáng đều có chút lơ đãng, thỉnh thoảng còn cười khúc khích, làm người nhìn thấy hơi bối rối. Đồng chí Thẩm, cậu bị sao vậy? Trong thời gian cậu xin nghỉ phép, chuyện gì đã xảy ra vậy? Tối qua không phải cậu bảo tôi tìm người yêu sao? Tôi nghĩ nó có lý, vì vậy cậu xin nghỉ phép là để đi tìm đối tượng sao? Nhanh như vậy sao? Nói tìm đối tượng là đã tìm được rồi sao? Vậy đối tượng của cậu là ai? Mạch Tuệ. Cậu nói gì? Lý Khải Minh vì quá sốc, âm lượng vô thức tăng lên 10 mấy decibel. Tất cả những người khác ở thanh niên trí thức đều chạy đến đây. Đồng chí Lý, cậu bị sao vậy? Không có gì, chỉ là nghe tôi nói chuyện đã có người yêu nên đồng chí Lý đang mừng cho tôi mà thôi. Cậu nói gì? Tinh Thần cậu đùa đấy à? Tống Hòa Vi giờ vẫn chưa về, nhưng Triệu Tuyết còn ở đây, trông anh ta còn kích động hơn. Anh cùng ai đang yêu nhau vậy? Sao tôi không biết? Có phải là Tống Hòa Vi không? Đồng chí Triệu, chuyện của tôi không cần báo cáo với cô. Ngoài ra xin đừng nói lung tung. Tôi không có quan hệ gì với Tống Hòa Vi cả. Người yêu của tôi là Mạch Tuệ. Mạch Tuệ, cái con ngốc đó á? Theo tôi thấy cô ấy thông minh hơn cô nhiều. Tinh Thần, cậu đừng bốc đồng. Chuyện này không thể đùa được. Cậu không thể chỉ vì tránh được Tống Hòa Vi mà tìm đại một ai đó được. Tôi không tùy tiện tìm người khác. Tôi và Mạch Tuệ là tình yêu tự do hướng với mục đích kết hôn. Chúng tôi đều suy nghĩ cẩn thận mới quyết định ở bên nhau. Xin đừng nói lung tung. Nếu không đừng trách tôi. Đúng lúc này, Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài vào.
Khi họ bước vào, Lý Khải Minh và những người khác đều quay đầu nhìn qua. Thảo nào lần trước Mạch Tam Thúc đã đưa súp gà cho Thẩm Tinh Thần. Hóa ra lúc đó họ đã có qua lại rồi. Đồng chí Thẩm, chị gái tôi bảo anh đi ăn cơm. Sáng nay vừa xác nhận quan hệ, buổi trưa đã đến nhà người yêu ăn cơm. Đâu có ai như vậy, tôi sẽ không đi đâu. Hai người về đi. Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài làm sao có thể đồng ý? Nếu không thể mời cậu ta, khi hai người bọn họ chắc chắn sẽ bị Mạch Tuệ đánh một trận, đổ lỗi cho họ làm việc không tốt. Vậy là hai người một trái một phải. Giơ cánh tay của Thẩm Tinh Thần, kéo người ra khỏi điểm thanh niên có học. Đồng chí Thẩm đừng khách khí. Bữa ăn thường ngày thôi. Đúng vậy, đồng chí Thẩm. Chị gái tôi vẫn đang đợi ở nhà. Chúng ta mau về thôi. Đừng để chị gái tôi chờ đợi. Các người thật là một ông bố vợ và em rể nhiệt tình và giản dị. Mấu chốt là nghe nói nhà Mạch Tuệ mỗi ngày đều ăn thịt. Đồng chí Thẩm đây là sắp thành Phượng Hoàng rồi. Sắp trải qua những ngày tốt đẹp rồi. Mạch Lão Tam bọn họ mang theo Thẩm Tinh Thần. Trước tiên không có về nhà ngay, mà là đến một nơi không có người. Muốn thuyết phục đối phương không đến nhà họ ở. Thẩm Tinh Thần vừa nghe lời này, khuôn mặt bối rối. Tôi đâu có nói là sẽ chuyển đến nhà ông ở. Đồng chí Thẩm có một số tình huống mà sợ là cậu vẫn không biết. Người làm chủ ở nhà chúng tôi là Mạch Tuệ. Không phải tôi đã nghe người trong làng nói về điều này. Chỉ là không nghĩ là thật. Không phải, tôi chỉ là tỏ ra khiêm tốn thôi, sao mọi người đều biết. Đồng chí Thẩm, cậu đừng sợ, những chuyện khác chúng ta không vội. Cậu nói cho tôi biết trước, chuyện này cậu nghe ai nói vậy? Mạch Hồng Tài cảm thấy, Mạch Hồng Tài ngay lập tức ý thức được, liền nhanh chóng xen vào, là anh họ cả và anh họ hai nói đó. Con làm chứng còn có Đông Tuyết cũng nói. Đúng thế, chính là chị ấy. Bọn nhóc này. Chờ đó, xem lão tử xử lý chúng như thế nào. Chị vẫn đang đợi chúng ta ở nhà đó. Tình hình của Mạch Tuệ cậu cũng biết rồi phải không? Tôi biết, tôi không để ý. Thực ra hầu hết thời gian Mạch Tuệ đều rất tốt. Chỉ thỉnh thoảng phát bệnh thôi. Tôi có thể đưa cô ấy đến bệnh viện lớn ở Kinh Thành xem. Có thể chữa được thì tốt. Yên tâm, về chi phí tôi sẽ tìm cách lo liệu. Cho dù không chữa được, tôi cũng có thể chấp nhận. Này, cậu nói vậy làm tôi hơi ngại. Vậy tôi sẽ nói lời cảm ơn ở đây trước. Nhưng tôi không phải đang muốn nói về điều đó. Ý tôi là suy nghĩ của Mạch Tuệ khác với người bình thường. Thành thật mà nói, hôm nay nó dự định sẽ đưa cậu về nhà ở. Chúng tôi không ngăn được. Tôi xin tuyên bố trước. Hai người yêu nhau, tôi giơ tay chân đồng ý. Nhưng, làm gì có người nào vừa mới yêu nhau đã về nhà con gái ở bao giờ? Cũng không phải kết hôn. Đồng chí Thẩm, cậu nói xem chuyện này có hợp lý không? Tôi hiểu. Chú Mạch, chú yên tâm, tôi đã nói là tôi không đồng ý. Chú xem như vậy có được không? Như vậy là tốt nhất. Mạch Lão Tam vỗ vai Thẩm Tinh Thần. Rất hài lòng với biểu hiện của cậu ta. Thẩm Tinh Thần cũng rất vui vẻ, có thể nhận được sự công nhận của Mạch Lão Tam. Hắn còn tưởng đối phương không thích hắn. Dù sao thì hắn từng chính tai nghe thấy Mạch Lão Tam gọi hắn là tên mặt táng. Đồng chí Thẩm, có một tình huống khác tôi phải nói trước cho cậu biết. Mạch Tuệ không thích người khác không nghe theo con bé. Vì vậy, nếu cậu từ chối yêu cầu của nó có thể sẽ ra tay, đánh cậu. Yên tâm, không chết đâu. Tôi chỉ nhắc cậu chuẩn bị tâm lý thôi. Tôi biết rồi. Vậy chúng ta về nhà ăn cơm thôi. Đừng để Mạch Tuệ chờ đợi. Trước khi vào cửa, Mạch Lão Tam còn có chút không yên tâm, lại nhắc nhở Thẩm Tinh Thần. Nhất định không thể đem cuộc nói chuyện vừa rồi của họ nói với Mạch Tuệ. Yên tâm đi, chú Mạch. Tôi biết ông đang nghĩ cho danh tiếng của Mạch Tuệ. Tôi cũng không muốn cô ấy bị người ta chỉ trỏ sau lưng. Tôi biết phải làm gì. Xin lỗi nhé đồng chí Thẩm. Ai bảo đó là con gái tôi chứ? Mạch Tuệ nhìn thấy ba người Thẩm Tinh Thần đi vô. Đầu tiên là vui mừng, sau đó lại thấy họ không mang theo hành lý. Nụ cười trên mặt lập tức biến mất. Sao vậy lại đổi ý à? Cậu có biết người lần trước dám từ chối tôi? Kết cục cuối cùng thế nào? Mạch Lão Tam thấy tình hình không đúng, liền tìm cớ chuồn đi ngay, bèn nói con gái. Các con có chuyện thì cứ nói với nhau. Cha vào bếp lấy đồ ăn chị. Em đi giúp bố. Sau đó hai người nhanh chóng trốn vào nhà bếp. Trong sân chỉ còn lại tai Mạch Tuệ và Thẩm Tinh Thần. Tôi không hối hận. Vậy ý anh là sao? Tôi đã nói nguyện ý, thì sẽ không bao giờ đổi ý. Tôi lặng lẽ đến với cô tối nay. Đến lúc đó cô muốn xem gì cũng được. Đừng giận nữa. Mạch Tuệ lạnh lùng, thành thật mà nói. Khi đó cô ấy chỉ nói đùa mà thôi. Không ngờ Thẩm Tinh Thần lại thuần khiết như vậy xem là thật. Vẫn luôn nhớ đến. Sự tức giận trở về không ngay lúc này. Được rồi, không có chuyện gì nữa. Ăn cơm đi. Một nhà ba người cộng với Thẩm Tinh Thần là 4 người. Vui vẻ nói chuyện ngồi trong sân ăn trưa. Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài nói là mắt nhưng mắt không phải là mắt, mũi không phải là mũi, mặt phồng lên như hai con cá nóc. Đặc biệt là nhìn thấy vẻ mặt xuân tâm gợn sóng của Thẩm Tinh Thần, không có chút ảnh hưởng gì. Họ tức giận. Tại sao Thẩm Tinh Thần không phải bị đánh,
Con gái, khi nào tính khí của con lại tốt như vậy chứ? Không biết mặt trắng này dùng thủ đoạn gì. Vậy mà lại có thể làm cho đại ma vương đang tức giận không bạo phát lên. Xem ra khi trước mình đã đánh giá thấp đối phương rồi. Đúng vậy, sao chị gái lại không đánh anh ta? Thật không công bằng. Mặc dù địa vị gia đình hiện tại của mình vẫn đứng thứ hai, nhưng về lâu dài, rất khó bảo đảm không bị Thẩm Tinh Thần cướp mất. Đúng là tình trạng bất bình đẳng. Mọi người đều bị đánh, chỉ có Thẩm Tinh Thần đặc biệt. Như vậy làm sao được, hai cha con trong lòng đều vô cùng mất cân bằng. Mạch Tam Thúc hai người họ kỳ quái sao ấy nhỉ? Không phải mọi chuyện đã được giải quyết sao? Mạch Tuệ đã đồng ý cho mình tiếp tục sống ở điểm thanh niên có học thức. Sao họ vẫn không vui? Đột nhiên Thẩm Tinh Thần ngộ ra. Hóa ra sâu trong lòng Mạch Tam Thúc bọn họ là hy vọng mình chuyển đến đây, chỉ là sợ ảnh hưởng không tốt, cho nên... Chú Ba Mạch, hay là sau này để cháu phụ trách nấu ăn đi. Trước đây ở quê cháu cũng thường xuyên nấu ăn. Mạch Lão Tam vẫn chưa kịp nói gì thì Mạch Tuệ đã nói. Vậy sau này anh cứ đến nấu ăn mỗi ngày nhé, cái thằng nịnh nọt. Ở phía thanh niên trí thức lúc này, Tống Hòa Vi đến nhà dân làng mua trứng gà, thế là không kịp xem vở kịch lớn vừa rồi. Cô ấy còn có chút kỳ quái, sao không nhìn thấy bóng dáng của Thẩm Tinh Thần? Đừng tìm nữa, đồng chí Thẩm đến nhà người yêu của anh ta ăn cơm rồi, lại còn được bố vợ tương lai và em rể đích thân đến đây mời đó. Cô không thấy đấy thôi, đối phương nhiệt tình lắm. Đồng chí Thẩm không đi cũng không được, tôi thấy không qua bao lâu nữa chúng ta có thể uống rượu mừng của đồng chí Thẩm rồi. Triệu Tuyết, đừng nói nhảm ở đây nữa. Tôi không muốn cãi nhau với cô hôm nay, nói như thế tôi muốn cãi nhau với cô làm đấy. Tôi là thấy cô hy vọng hão huyền, cho nên mới có lòng tốt khuyên cô thôi. Nếu cô không tin, cô có thể hỏi mọi người, xem những gì tôi nói có đúng không? Đúng vậy, Tinh Thần đến nhà người yêu của cậu ấy ăn cơm rồi. Không thể nào, tôi không tin. Hôm qua còn không có người này. Là ai? Là Mạch Tuệ. Hơn nữa tôi thấy dáng vẻ của Tinh Thần chắc là nghiêm túc đấy. Không phải vì hờn dỗi, vì vậy cô từ bỏ đi. Mạch Tuệ, Thẩm Tinh Thần vì tránh tôi thà cùng. Một kẻ ngốc nói chuyện yêu đương sao? Còn không phải hay gì, đồng chí Thẩm thà chọn một kẻ ngốc còn hơn chọn cô. Tống Hòa Vi có thể thấy cô đã thất bại như thế nào. Được rồi, Triệu Tuyết, nói ít đi 2 câu đi. Sau đó Tống Hòa Vi cũng không có tâm tư làm cơm nữa, chỉ có thể Trần Tri Ân làm thôi. Đồng chí Trần trứng gà mà cậu cũng có thể xào khét. Tôi thực sự phục cậu đấy. Loại bếp củi này ở nông thôn tôi không dùng quen, cho nên kiểm soát không tốt nhiệt độ. Ai bảo cậu không giúp tôi đốt lửa? Tôi làm nông cả buổi sáng. Vừa xuống giếng lấy 2 thùng nước. Tôi rất mệt đó, biết không? Lại nói, chúng ta đã chia ra nhiệm vụ rõ ràng rồi. Cũng đã nhận nhiệm vụ của mình. Cậu muốn ra tay, đó là việc của cậu. Tôi không có nhiều sức lực dư thừa như vậy. Tâm trạng của Tống Hòa Vi vốn đã không tốt, cuối cùng cũng không kiềm chế được mà bùng phát. Dương Lăng, nếu cậu không muốn hợp tác cùng nhau, vậy thì đi đi, tôi còn lười nấu ăn cho cậu. Mỗi ngày phàn nàn cái này không ngon, cái kia không ngon, có thấy phiền không hả? Cậu nghĩ tôi muốn ăn cơm cậu nấu à? Khó ăn chết đi được, bảo sao Thẩm Tinh Thần không thích cô. Dương Lăng, cậu nói gì? Có gan, cậu nói lại đi. Nói thì nói, đừng nghĩ cô là đồng chí nữ thì tôi phải nhường cô. Nói 100 lần cũng là như vậy. Thẩm Tinh Thần chính là nhìn không vừa mắt cô. Đồng chí Dương, chúng tôi bên này hoan nghênh cậu. Chúng tôi nhiều người, mọi người thay phiên nhau làm việc. Giữa trường còn có thể nghỉ ngơi 2 ngày. Triệu Tuyết, cô có thể đừng thêm dầu vào lửa nữa được không? Tình huống bây giờ như thế nào, cô không thấy sao? Không phải anh thường nói thanh niên có học thức phải giúp đỡ lẫn nhau sao? Anh sẽ không cho mắt nhìn đồng chí Dương đói chết đấy chứ. Cuối cùng Dương Lăng chính thức trở lại đội ngũ thanh niên có học thức cũ. Tống Hòa Vi ngay cả cơm cũng không ăn liền chạy ra ngoài. Khi Thẩm Tinh Thần ăn cơm xong trở về điểm thanh niên trí thức, đột nhiên bị Tống Hòa Vi chờ đợi rất lâu chặn đường. Tống Hòa Vi, bây giờ tôi đã có người yêu rồi, không thể nào cùng với cô được, bỏ cuộc đi. Tống Hòa Vi trong quá trình chờ đợi, ánh mắt âm trầm, sau một lúc cảm thấy là mình ép quá chặt, khiến cho Thẩm Tinh Thần sinh ra tâm lý nổi loạn, cho nên hắn mới tùy tiện tìm người để yêu đương. Vì vậy quyết định thay đổi chiến lược, để đối phương thư giãn cảnh giác. Thẩm Tinh Thần, anh yên tâm, bây giờ tôi đã nghĩ thông rồi, sẽ không quấy rầy anh nữa. Tôi đợi anh ở đây, chỉ là muốn kết thúc với anh. Dù sao thì mọi người vẫn phải sống dưới một mái nhà, nhìn lên không thấy, nhưng nhìn xuống cũng vẫn không thể chung sống như kẻ thù. Anh nói có phải không? Cô có thể nghĩ vậy. Vậy thì tốt nhất rồi. Đương nhiên, điều kiện của tôi cũng không tệ, không cần phải ngày ngày bám giết anh. Nhưng mà tôi thấy, chuyện tìm người yêu là một việc lớn. Vẫn cần phải viết thư cho chú của anh nói một tiếng. Đây là việc của tôi, không cần cô phải lo. Vậy tôi chúc anh hạnh phúc. Buổi chiều Thẩm Tinh Thần xuống đồng thu hoạch ngô như thường lệ. Chỉ thấy Mạch Tuệ dẫn theo Mạch Lão Tam cùng đi qua. Chú Ba Mạch, sao chú lại ở đây? Thẩm Tinh Thần, anh đừng làm nữa. Đi câu cá với tôi, công việc trên cánh đồng để Mạch Lão Tam làm cho anh. Nói xong cô ấy quay đầu nhìn về phía Mạch Lão Tam.
Mạch Lão Tam mặc dù hết sức không muốn, nhưng vì uy quyền của Mạch Tệ, lập tức nhiệt tình tiến lên, cướp mất ngô trong tay Thẩm Tinh Thần. Đúng vậy, đồng chí Thẩm, cậu đi câu cá với Mạch Tuệ đi. Tôi sẽ làm việc. Tôi giỏi thu hoạch ngô nhất. Thẩm Tinh Thần dù sao thì cũng rất ngại để Mạch Lão Tam làm việc cho mình, từ chối liên tục, nhưng bị Mạch Tuệ mạnh mẽ kéo đi. Có người kìa, mau buông ra, có người thì có người. Chúng ta không phải là không thể nhìn thấy ánh sáng. Thái độ của Mạch Tuệ rất cứng rắn. Thẩm Tinh Thần căn bản không thuyết phục được, chỉ có thể đỏ mặt cho đối phương dẫn đến bờ sông. Nhìn xem, đó không phải là Mạch Tuệ và đồng chí Thẩm sao? Khi nào mà hai người họ trở nên thân thiết như vậy? Đồng chí Thẩm không phải là bị lừa rồi chứ? Theo tôi thấy có khi là Mạch Tuệ bị lừa rồi. Nhìn dáng vẻ của đồng chí Thẩm là biết không phải người biết làm việc. Có lẽ hắn là nghe nói nhà Mạch Tuệ ăn ngon. Muốn được bao nuôi ấy, đồng chí Thẩm chắc không phải là cố ý tiếp cận Mạch Tuệ đâu. Mối quan hệ của cậu ta với đại đội trưởng chính là lừa đảo để có lợi nhuận đó. Yên tâm, đại đội trưởng không ngốc. Hơn nữa, Mạch Tuệ và Mạch Lão Tam cha của nó cũng không dễ chọc. Đồng chí Thẩm muốn lợi dụng cũng không dễ dàng như vậy. Tôi hình như thấy Mạch Lão Tam đang giúp đồng chí Thẩm làm việc. Không phải chứ, ông ta ngay cả việc của mình còn không làm, lại chạy đi giúp đồng chí Thẩm làm việc. Mạch Lão Tam đây là sống lại hay là ma nhập rồi? Tôi thấy 80% là bị thằng mặt trắng trong thành phố lừa rồi. Nhưng mà tấm lòng của cha mẹ đều là vì con cái. Vậy thì đồng chí Thẩm này cũng có bản lĩnh làm đấy. Ngay cả Mạch Lão Tam cũng có thể xử lý được. Mọi người ở bên này thì nói qua nói lại. Mạch Lão Tam ở bên kia thì cắm đầu làm. Người ta nói con gái gả chồng không khác gì súc sinh, chính là đổi mình đến làm việc thay cho thằng mặt trắng đó. Còn những ngày sau này thì phải làm sao? Bên kia câu cá xong, Thẩm Tinh Thần về đến nhà, sau khi đặt thùng xuống thì chuẩn bị rời đi. Đi đâu? Anh quay lại làm việc. Bây giờ còn sớm, làm xong buổi tối anh sẽ đến nấu cơm. Không phải Mạch Lão Tam đang làm việc cho anh sao? Từ nay anh không cần đi nữa, cứ để Mạch Lão Tam làm đi. Cảm ơn em Tuệ Tệ, nhưng anh có thể mà. Mạch Tam Thúc dù sao cũng là trưởng bối, làm sao anh có thể để ông ấy làm việc cho mình? Lỡ như trong lòng ông ấy có ý kiến với anh, đồng ý cho chúng ta ở bên nhau thì sao? Anh gọi tôi là gì? Anh không muốn gọi em là Mạch Tệ như những người khác. Sau này khi không có ai, anh sẽ gọi em là Tuệ Tuệ, được không? Thẩm Tinh Thần mỉm cười, đưa tay ra. Những sợi tóc gáy ở hai bên trán kéo đến sau tai. Ngay khi anh ấy muốn nói điều gì đó, Mạch Tượng Đông đột nhiên ghé thăm. Ông ấy đã nghe tin tức trong làng, đặc biệt tìm đến đây. Tên nhóc này, để mình bắt được rồi. Tên Thẩm Tinh Thần này trông như loài chó vậy. Vậy mà lại dám giở trò lưu manh. Nói như vậy là muốn ủy khuất Mạch Tuệ sao? Thẩm Tinh Thần, cậu muốn làm gì? Bác đến đây làm gì? Đồng chí Thẩm bây giờ còn chưa đến giờ tan làm. Cậu làm gì ở đây? Xin lỗi đại đội trưởng. Tôi sẽ quay lại để làm việc ngay. Không được đi. Mạch Tuệ, cháu làm gì thế? Nếu bị người khác nhìn thấy thì sao? Danh tiếng của cháu còn không? Danh tiếng cũng không thể làm cơm ăn được. Trái tim nhỏ bé này của tôi. Sao cháu lại giống Lão Tam như vậy? Mạch Tệ, đội trưởng ông ấy cũng vì quan tâm cho em. Bị nhìn thấy thực sự ảnh hưởng không tốt đến danh tiếng. Tôi đúng là không giỏi làm nông nghiệp, nhưng những người khác cũng không phải sinh ra đã biết làm. Người khác có thể làm được, anh chắc chắn cũng vậy. Tin anh đi, anh không yếu thế đâu. Sau khi làm xong việc, anh sẽ lập tức quay lại tìm em. Nói xong liền đi làm đồng. Sau khi Thẩm Tinh Thần rời đi, Mạch Tượng Đông lại tha thiết khuyên nhủ Mạch Tệ. Như nước đổ lá khoai. Cuối cùng nghe chán rồi, trực tiếp đập vỡ chiếc ghế vuông bên cạnh. Bác ơi, bác vừa nói gì vậy? Cháu vẫn chưa nghe rõ, hay là bác nói lại lần nữa đi. Bác chợt nhớ ra. Bên kia ủy ban làng hình như còn có chút việc. Mạch Tuệ, bác đi trước nhé. Mạch Tượng Đông đi 3 bước liền bỏ chạy, thành một làn khói liền biến mất không dấu vết. Con gái, cha làm xong việc đã về rồi. Chị ơi, em đi lấy nước trước đã. Mạch Hồng Tài vô cùng tự giác nhận nhiệm vụ gánh nước để nâng cao địa vị gia đình. Sau đó cẩn thận giúp Mạch Tuệ đổ nước tắm, bởi vì Mạch Tuệ có thói quen tắm trước khi ăn. Đây là thói quen của Mạch Tuệ nhiều năm qua, xem ra Mạch Tam Thúc bọn họ thực sự rất chiều Mạch Tuệ. Đừng nói ở nông thôn, ngay cả trong thành phố cũng rất ít có gia đình như vậy. Mình nhất định phải tốt với Tuệ Tuệ hơn, không thể để bị bỏ xa đám người Mạch Tam Thúc được. Vì vậy, khi nấu ăn, Thẩm Tinh Tinh đặc biệt chăm chú. Không chỉ là món cá kho yêu thích của Mạch Tuệ, còn là một đĩa trứng xào lá tỏi thơm ngon. Và tối cà tím mà Mạch Tuệ thích ăn, Mạch Tuệ đặc biệt hài lòng. Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài cũng xem Thẩm Tinh Thần thuận mắt nhiều hơn. Ngại quá, cơm nấu thiếu rồi. Không sao, bát cơm cuối cùng để lại cho con gái. Chúng ta sẽ không ăn bát này nữa, để lại cho chị gái. Mạch Tam Thúc mọi người đối với Mạch Tuệ thật tốt, để không bị đánh. Có thể không tốt được sao? Nhưng ngay sau đó anh ấy đã bị sốc. Họ quá tốt rồi. Thẩm Tinh Thần tình cờ phát hiện Mạch Hồng Tài đang giặt quần áo cho Mạch Tuệ. Không chỉ là quần áo bên ngoài, mà còn có quần áo nhỏ bên trong. Hồng Tài, đây là quần áo của chị gái em. Em làm gì thế? Có một số việc phải biết cách tránh ngại ngùng. Anh la hét cái gì?
Giặt quần áo thôi mà, có gì mà ngạc nhiên vậy? Tôi nói cho anh biết, gia đình tôi luôn như vậy. Chị gái tôi không bao giờ can thiệp vào công việc nhà. Tôi không giặt thì là trai đến giặt. Hay là anh giặt đi. Sau này quần áo của chị em, cứ để đó anh giặt. Em không được chạm vào. Mạch Tuệ đi từ nhà vệ sinh ra thì phát hiện người ngồi xổm trong sân giặt quần áo đã thay. Thẩm Tinh Thần ngửa cổ nhìn lên, vừa vặn đối diện với Mạch Tuệ, bốn mắt mà nhìn trong tay hắn đang cầm nội y của đối phương để vò. Anh giải thích chút. Không cần giải thích. Em hiểu, anh là người chăm chỉ, thích làm việc nhà. Mặc dù em không thể hiểu được sở thích này của anh, nhưng em tôn trọng anh. Hai người họ làm việc không tốt lắm. Vừa hay anh tới rồi, bình thường rảnh rỗi thì dạy cho họ làm nhé. Mau giặt đồ nhanh đi, giặt xong về nghỉ ngơi sớm nhé. Tối nay không cần lặng lẽ đến đây nữa. Anh không ngủ nhưng em vẫn muốn ngủ. Nói thẳng ra, đôi khi cảm thấy Tệ Tệ cũng giống như người bình thường mà. Hoàn toàn không nhìn ra đầu óc có bệnh, nhưng đôi khi lại cảm thấy suy nghĩ của cô ấy thực sự khác với mọi người. Nhưng mặt nào thì mình cũng đều thích cả. Mấy ngày sau, Thẩm Tinh Thần hoàn toàn đắm chìm trong tình yêu, mà Dương Lăng cũng có thể có một miếng ngon. Bởi vì buổi tối Mạch Lão Tam lấy từ nhà Mạch Tuệ phần thức ăn còn sót lại chưa ăn xong đêm qua, Dương Lăng sẽ cho 1-2 đồng. Nhưng Thẩm Tinh Thần không biết chuyện này. Bởi vì số tiền này là Mạch Lão Tam ngày hôm sau mới đến nhận. Đồng chí Dương, chuyện này cậu phải giữ bí mật. Nếu không gia đình chúng tôi sẽ không bao giờ. Còn đồ ăn thừa nữa, chú yên tâm, tôi tuyệt đối sẽ không nói ra đâu. Tiền riêng của mình có thể dễ dàng để lộ sao? Một tuần sau, có tin tức từ Kỳ Xuyên Kình đồng chí Mạch. Ngày mai trước 8 giờ rưỡi sáng, đến Bệnh viện Nhân dân quận để kiểm tra sức khỏe. Đây là giấy chứng nhận tham gia kiểm tra sức khỏe vào ngày mai. Được rồi, đồng chí vất vả rồi. Ngày hôm sau Thẩm Tinh Thần không yên tâm, xin nghỉ để đi cùng Mạch Tuệ. Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài cũng muốn đi, vì vậy 4 người ngồi máy kéo liền đi huyện. Đến bệnh viện quận, bác sĩ thông qua kiểm tra phát hiện Mạch Tuệ có nhiều vết sẹo trên người, và rất nhiều trong số đó là những vết thương chí mạng. Một cô bé xinh đẹp, sao có thể bị thương nhiều như vậy? Không phải là bị bạo hành từ lâu rồi đấy chứ? Nhưng nhìn cô ấy kìa, tinh thần hăng hái. Điều quan trọng là chất lượng thể chất tuyệt vời, cũng không giống như bị bạo hành lâu dài. Đồng chí, mấy vết thương trên cơ thể cô sao lại có vậy? Lúc nhỏ đánh nhau với người ta. Sao vậy? Có sẹo thì không thể làm lấy nha. Không phải. Tất cả các mặt thể chất của cô đều rất tốt. Tôi chỉ hỏi thôi. Kiểm tra xong liền đi ra, bác sĩ không nhịn được hỏi Mạch Lão Tam. Kết quả Mạch Lão Tam hoàn toàn không biết gì. Con gái sắp bị người ta đánh chết rồi. Người làm cha mà hỏi gì cũng không biết. Không có phụ nữ lớn tuổi trong nhà. Rất nhiều chuyện, tôi làm cha của thật là sơ suất. Hơn nữa tôi là một người đàn ông. Sau khi con gái được 5 tuổi, tôi cũng không tiện tắm cho con gái nữa. Tôi nhớ khi con gái còn nhỏ, thường bị trẻ em trong làng bắt nạt. Chắc là do Tào Cương làm. Hắn từ nhỏ đã không phải là đối thủ của cho con, nên đã bắt nạt chị ấy. Xem con quay về, xử lý anh ta như nào. Thẩm Tinh Thần càng đau lòng. Vì vậy, chờ Mạch Tuệ ra ngoài, hắn không nhịn được, trực tiếp ôm người vào lòng. Tuệ Tuệ, em đã chịu khổ nhiều rồi. Thẩm Tinh Thần, cậu làm trò mèo gì vậy? Lão tử còn ở đây đấy, cậu dám giở trò trước mặt ta à? Tin hay không lão tử giết chết cậu. Thẩm Tinh Thần, anh phải biết rõ thân phận của mình. Anh là người đã được định sẵn sẽ bị bỏ rơi. Không được động tay động chân. Xin lỗi. Trách tôi nhất thời nóng vội. Được rồi, không phải chỉ là ôm một chút sao? Có gì đâu. Đồng chí, không có gì khác phải không? Không còn nữa, tất cả đã được kiểm tra rồi. Đến lúc đó quân đội sẽ cử người đặc biệt đến lấy. Cô không cần phải đến đây nữa. 4 người khó khăn là mới vào thành phố, đương nhiên phải đến công xã mua sắm một chút. Đoàn người vừa đi đến cửa công xã, Mạch Tuệ đã bị thu hút bởi chiếc xe đạp đặt ở cửa. Không mua được xe hơi, ít nhất cũng nên mua một chiếc xe đạp chứ nhỉ, nếu không lần nào cũng đi mượn. Tiền dù có đủ, cũng không có vé xe đạp. Đồng chí muốn mua xe đạp sao? Vậy thì cô phải nhanh lên. Chỉ còn 2 cái này thôi. Lần sau còn không biết phải đợi đến khi nào mới có hàng. Mạch Tuệ nhận ra Trần Quyên. Mấy lần trước cô ấy đến mua đồ, tất cả đều do Trần Quyên tiếp nhận. Hai người nhìn nhau, giống như tâm linh tương thông, đi đến một góc không có người. 1 giờ sau, 4 người đẩy một chiếc xe đạp vĩnh cửu hoàn toàn mới rời khỏi công xã. Không chỉ vậy, phía trước xe phía sau xe còn treo đầy túi lớn túi nhỏ. Bởi vì Thẩm Tinh Thần biết được sẽ đến nhà chút hút của Mạch Tuệ, vì vậy hắn là cháu rể lần đầu tiên đến cửa, đương nhiên phải mang theo quà rồi. Vậy mà lại mua một vé xe đạp với giá 88 đồng, gần bằng một nửa giá xe đạp mới. Kinh thành bán còn đắt hơn, đôi khi giá trị của một vé xe đạp
còn cao hơn cả chiếc xe đạp. Không có cách nào cung không đủ cầu, đành phải vậy thôi. Khi Mạch Lão Tam đến được nhà Mạch Tượng Bắc, đúng lúc gặp Mạch Tượng Bắc ở cổng. Ngoài ra còn có Mạch Lâm và Lục Thừa Nghiệp. Mạch Lâm, kể từ khi trở về từ vùng quê, đã nhìn trúng Lục Thừa Nghiệp. Vì vậy, trên đường Lục Thừa Nghiệp đi, đã thiết kế ra một cảnh anh hùng cứu người đẹp. Mạch Tượng Bắc chân thành cảm ơn Lục Thừa Nghiệp, rồi mời đối phương đến nhà ăn cơm trưa. Mang theo nhiều quà như vậy, Thẩm Tinh Thần chính là ở bên Mạch Tuệ rồi. Cho nên cùng nhau đến nhà thăm người thân. Thẩm Tinh Thần cũng nhìn thấy hắn, mắt lóe lên một chút ánh sáng mờ, sau đó cẩn thận lại gần Mạch Tuệ. Sao vậy? Lại muốn ôm sao? Thẩm Tinh Thần nghe xong ngượng ngùng gật đầu. Hắn hiểu Mạch Tuệ. Hắn tưởng rằng Mạch Tuệ sẽ giống như trước kia, hành động mạnh dạn bất chấp sự phản đối của anh ấy. Nhưng đợi một lúc, mà Mạch Tuệ cũng không như hắn nghĩ. Đừng chỉ nói không thế, mau hành động nhanh đi chứ. Anh không đồng ý thì em thật sự không ôm nữa à? Bình thường cũng chưa thấy em thành thật như vậy. Người phơi nắng giữa trưa này toàn thân đổ mồ hôi. Em không có tâm trạng để làm những chuyện đó. Thẩm Tinh Thần thấy Mạch Tuệ không ủng hộ mình, chỉ có thể tự tìm hướng khác. Chào chú, tên cháu là Thẩm Tinh Thần, là người yêu của Mạch Tuệ. Không ngờ con bé Mạch Tuệ này lại tìm được người yêu nhanh như vậy. Anh ba, lần trước khi em về làng, cũng chưa từng nghe anh nói qua. Đây là thanh niên trí thức trong làng, chúng là tình yêu tự do. Thì ra là vậy, đồng chí Thẩm vừa nhìn là biết cậu là một người tài. Rất tốt, rất tốt. Chú nhỏ, chú có thể như Mạch Tam thúc, gọi cháu là Tinh Thần là được. Cũng đúng, gọi đồng chí Thẩm nghe xa cách quá. Nào Tinh Thần chú giới thiệu với cháu một chút. Đây là con gái chú Mạch Lâm. Còn người này cháu biết. Cảnh sát Đường lần trước điều tra trong làng, chúng tôi đã gặp nhau. Điều tra? Điều tra cái gì? Chuyện là thế này. Vậy là Mạch Lão Tam kể lại từng chuyện một cho Mạch Tượng Bắc. Ô, bây giờ Mạch Tuệ có tương lai rồi, làm cho Mạch gia chúng ta nở mặt rồi. Tam ca, anh cũng coi như là khổ tận cam lai rồi. Nào hãy vào nhà và ăn mừng cái đi. Mạch Tuệ một con ngốc. Chị ta có tài đức gì mà tìm được người yêu như vậy chứ? Vốn tưởng rằng Lục Thừa Nghiệp đã rất tốt rồi, không ngờ còn có thiên tài như Thẩm Tinh Thần. Chị họ ngốc này cũng biết chọn quá đi. Về nhà, Lâm Thục Hoa thấy Mạch Lão Tam lại đến nữa. Nhưng phía sau ông ta và Mạch Hồng Tài còn có một chàng trai trẻ không quen biết. Trong tay có 2 túi đồ lớn. Với kinh nghiệm lần trước, không chắc những thứ này có phải tặng cho bà ta không, cho nên sắc mặt không vui lắm. Thục Hoa nhanh chóng xào thêm vài món nữa đi. Tam ca, họ đến rồi. Đúng rồi, lại bảo Lâm Lâm đến nhà ăn nhà máy chuẩn bị thêm chút cơm về. Hôm nay nồi cơm này chắc chắn không đủ ăn đâu. Thẩm Tinh Thần rất có mắt nhìn, lập tức tiến tới tặng quà. Mợ nhỏ, cháu là Thẩm Tinh Thần, là người yêu của Mạch Tuệ. Lần đầu đến cũng không biết mợ thích gì, chỉ tùy tiện mua một chút thôi, mợ đừng chê nhé. Trái cây đóng hộp, hình như còn có một cây thuốc nữa. Thằng nhóc này, như vậy là đủ nặng rồi. Hóa ra là người yêu của Mạch Tuệ. Thảo nào mợ vừa nhìn hai người liền cảm thấy có tướng phu thê. Hôm nay mợ sẽ cho con ăn no nê luôn. Vậy là Lâm Thục Hoa vui vẻ xách túi quà chạy vào phòng ngủ, sau đó vào bếp nấu ăn. Mạch Lâm đến nhà ăn lấy cơm. Những người khác ngồi trong phòng khách nói chuyện. Mạch Tượng Bắc lấy ra trái cây đóng hộp Thẩm Tinh Thần vừa tặng cho Lâm Thục Hoa, đưa cho Mạch Lão Tam bọn họ cùng ăn. Anh ba, Hồng Tài, mọi người ăn ở nhiều chỗ đi của nhé. Em, đừng có mà ngại. Thừa Nghiệp cũng vậy nhé. Đừng khách sáo, tất cả đều do Tinh Thần mua tới đó. Ta chỉ là mượn hoa kính Phật thôi. Tinh Thần, cháu cũng thật là, đến chỗ chú còn mua nhiều đồ như vậy. Lần sau không được phép như vậy nữa nhé. Thế là lại để một điếu thuốc trong phòng ngủ, cho vào bao tải của họ. Tinh Thần, cháu đừng hiểu lầm. Chú nhỏ rất hài lòng với cháu. Nhưng gần đây chú đã bỏ thuốc lá rồi. Lần sau cháu đến tay không là được rồi. Chỗ của chú không thiếu gì cả. Cháu có thể đến, chú đã rất vui rồi. Tinh Thần đứa trẻ này rất lịch sự. Không chỉ mua cho chú, mà còn cho cả tôi luôn. Còn có đại ca, nhị ca mỗi người mua một phần đấy. Vậy thì tốt rồi. Mình có 2 cái rồi. Khi cháu về quê, cậu đã cho cháu một đống vé. Vô tình nhét thêm mấy vé hút thuốc vào bên trong. Cháu cũng không hút thuốc, nên gần như bỏ phí rồi. Thẩm Tinh Thần cố ý nói như vậy là không muốn người nhận quà có gánh nặng tâm lý. Mạch Tượng Bắc đương nhiên hiểu, trong lòng càng cảm thấy người yêu này của cháu gái tìm rất tốt. Lục Thừa Nghiệp nghe thấy là Thẩm Tinh Thần mua, làm sao nuốt trôi được, vì vậy quay sang đưa cho Mạch Tuệ. Anh không thích mấy thứ kẹo ngọt này. Các em là con gái chắc là thích ăn. Bị hót tay chân, Thẩm Tinh Thần sắp tức chết rồi. Nhưng do sự hiện diện của người lớn, cậu ta cũng không tiện nổi đó, chỉ có thể liên tục lấy ánh mắt ra hiệu cho Mạch Tuệ không được ăn đồ hộp của đàn ông khác cho. Nhưng Mạch Tuệ căn bản không chú ý đến gợi ý của Thẩm Tinh Thần, trực tiếp vặn ra ăn luôn. Bị đả kích nghiêm trọng tổn thương ngoại trừ Thẩm Tinh Thần, còn có Lâm Thục Hoa. Bà ấy đã làm việc rất chăm chỉ để chuẩn bị bữa ăn. Đột nhiên thấy Mạch Lão Tam đang ăn đồ hộp, cảm thấy không ổn. Sau đó nhanh chóng chạy về phòng ngủ xem, bầu trời liền sụp đổ.
Thuốc lá và trái cây đóng hộp đắt nhất đều hết rồi. Chỉ còn lại một gói bánh đào cô đơn. Còn mấy cái hộp đã ăn xong nữa. Sau khi chai được rửa sạch, bạn có thể dùng để đựng dưa chua. Lâm Thục Hoa trong lòng lạnh lùng. Nhưng bên ngoài Lục Thường Nghiệp vẫn còn đó. Bà ta chỉ có thể tạm thời nhẫn nhịn không tức giận, chờ Mạch Lão Tam và Lục Thường Nghiệp ăn xong. Sau khi rời đi, Lâm Thục Hoa cuối cùng cũng không nhịn được, tranh cãi với chồng Mạch Tượng Bắc. Thục Hoa, em biết mà, bố mẹ anh mất sớm, các anh trai đã nuôi lớn anh và cho anh ăn học. Nếu không có họ thì không có anh bây giờ. Điều kiện nông thôn không tốt, Tam ca làm việc lại không được, còn phải một mình chăm sóc hai đứa trẻ. Trong số 4 anh em, anh ấy là người khổ nhất. Anh nhìn vậy trong lòng không vui, cho anh ấy thêm 2 lon. Em như vậy mà muốn cãi nhau với anh sao? Còn có lần trước Tam ca tặng anh nửa con ngỗng nướng. Em cũng đã ăn rồi, nhanh như vậy đã quên rồi sao? Thục Hoa làm người không thể mất lương tâm. Đứng ở vị trí của Lâm Thục Hoa, bà ta hoàn toàn không thể đồng cảm. Cùng Mạch Tượng Bắc, bà ta chỉ biết là chồng mỗi lần đều thiên vị Mạch Lão Tam. Mạch Tượng Bắc, nếu ông đã xót cho Mạch Lão Tam như vậy, vậy chúng ta ly hôn đi, ông đến ở cùng Mạch Lão Tam đi, hơn nữa chỉ là mấy lon thôi sao? Còn cả điếu thuốc nữa, đó là lần đầu tiên người yêu của Mạch Tệ đến nhà tặng quà. Tương lai chúng ta cũng phải đáp lễ. Ông không hút thì có thể lấy cho bố tôi, anh trai tôi hút. Tại sao phải cho Mạch Lão Tam? Mạch Tượng Bắc nói cho cùng. Trong lòng ông chỉ có mấy anh trai của ông thôi. Đặc biệt là Mạch Lão Tam, căn bản không có nhà họ Lâm chúng tôi. Nếu đã như vậy, vậy tôi sẽ đóng gói hành lý về nhà mẹ tôi. Thục Hoa, em làm gì thế? Chúng ta đều đã là vợ chồng già rồi, không đến mức vừa cãi nhau đã về nhà mẹ đẻ rồi chứ. Hay là thế này, ngày mai anh sẽ mua một điếu thuốc cho bố và anh trai em nhé. Ông tránh ra cho tôi, ai thèm thuốc lá ông mua. Kết quả Mạch Tượng Bắc không chơi bài theo lẽ thường. Một cái ông đưa Lâm Thục Hoa lên trên giường. Bỏ qua 10.000 từ ở đây. Một tiếng sau, Lâm Thục Hoa cuối cùng cũng không còn tức giận nữa. Mạch Tượng Bắc chủ động giao quyền lực tài chính, đảm bảo sau này lúc nhận lương, giao tất cả không để lại một xu. Mạch Tượng Bắc thấy vợ tâm trạng tốt, nhân cơ hội nói Thục Hoa, anh ba, anh ấy những năm này thật sự không dễ dàng. Hơn nữa anh chỉ cần kiếm được tiền, sẽ nghĩ đến việc mua cho anh một con ngỗng nướng. Anh ba, anh ấy, Mạch Tượng Bắc đừng tưởng hắn mang cho tôi con ngỗng nướng. Ăn nửa con ngỗng nướng của hắn, liền muốn tôi tưởng niệm hắn mấy năm. Có lẽ trong nhận thức của hầu hết mọi người, sau khi anh em kết hôn và lập gia đình, tình cảm còn tốt như vậy cực kỳ hiếm thấy. Nhưng đứng ở góc nhìn của Mạch Tượng Bắc, cũng rất dễ hiểu. Thục Hoa, anh không có bất kỳ ký ức nào về cha mẹ anh. Họ đã mất khi anh còn rất nhỏ. Các anh là bố mẹ của anh. Sau nhiều năm, anh vẫn còn nhớ rõ. Khi anh ốm và sắp chết, là đại ca suốt đêm đưa anh đến bệnh viện. Anh còn tận mắt nhìn thấy đại ca quỳ trên mặt đất, xin bác sĩ nhất định phải cứu anh. Khi anh bị bọn buôn người bắt cóc, là anh hay cầm dao đuổi theo 3 dặm, mới ngăn cản được bước chân của bọn buôn người. Sau đó đại ca và Tam ca đến, chiến đấu với bọn buôn người. Trên đùi Tam ca đến nay còn có một vết sẹo sâu đến xương, bị chém trong khi chiến đấu với bọn buôn người. Nếu không phải Tam ca may mắn, năm đó có khi anh ấy đã không còn nữa rồi. Sau đó lại vì tài lễ của bên đàng nữ cao, khi anh định bỏ cuộc, cũng là Tam ca giúp anh kiếm tiền lấp vào chỗ trống, để anh cưới được em và sống trong thành phố. Nhưng chuyện này cũng làm anh ba bị vợ của anh ấy bỏ. Nếu không Tam ca cũng sẽ không ở một mình mà không lấy vợ. Mà Tam ca thường nói với bên ngoài, anh ấy không thích những gì người bà Mai giới thiệu. Thực ra là anh ba đưa hết tiền cho anh. Chỉ tiếc là anh biết quá muộn. Nếu không thà độc thân cả đời, cũng sẽ không bao giờ lấy tiền của Tam ca. Đến bây giờ, anh còn nhớ lời anh ba nói khi đưa tiền cho anh. Những thằng nhóc ở nông thôn như chúng ta có thể cưới một cô con dâu thành phố là phúc khí mấy đời tu được. Giá cô dâu nhiều hơn một chút cũng bình thường. Lấy đi, Tam ca gần đây chơi bài rất tốt, thắng rất nhiều. Xem ra đây là trời định mệnh, biết em muốn cưới vợ nên đã gửi tiền cho chúng ta. Mạch Lão Tam thực sự muốn làm cho ông ấy cảm thấy nên đã nói dối là anh ta chơi bài thắng. Nhưng Mạch Tượng Bắc không biết mọi chuyện, tất cả chỉ là sự trùng hợp. Mạch Lão Tam lúc đó quả thật được người ta giới thiệu, chuẩn bị kết hôn với một góa phụ trẻ xinh đẹp, nhưng sau đó phát hiện ra rằng góa phụ đã ngoại tình với một người đàn ông khác. Chuyện này xem như là xong rồi. Một điều đáng xấu hổ như vậy, Lão Tam sao không ngại la hét khắp nơi. Sau đó hắn cũng thật sự không nhìn trúng những người mà bà mối giới thiệu. Mặc dù tôi là một kẻ góa vợ, còn mang theo 2 đứa con nữa, nhưng tôi cũng có yêu cầu, biết không? Không phải ai cũng được. Kết quả là càng lớn tuổi càng khó tìm. Mạch Lão Tam đơn giản là không tìm nữa. Vì vậy, đã gây ra một sự hiểu lầm, làm Mạch Tượng Bắc luôn cảm thấy tội lỗi. Tưởng Mạch Lão Tam không bao giờ quên bà góa đó. Yêu thương sâu sắc, bởi vì lúc đó không có tiền, cho nên mới bỏ lỡ. Hơn nữa dẫn đến phía sau thất vọng, không muốn tìm ai nữa. Mạch gia nhà anh không có người lớn, anh trai cho em trai tiền để cưới vợ là đúng.
Hơn nữa tôi còn là một cô gái thành phố. Kết hôn với một chàng trai nông thôn như ông, đòi thêm tiền lễ thì sao chứ? Dù sao Lâm Thục Hoa cũng không thể hiểu được tâm lý của Mạch Tượng Bắc. Nhưng Mạch Tượng Bắc mặc dù tốt với mấy anh em nhà họ Mạch, nhưng đối với mẹ con Lâm Thục Hoa cũng rất tốt. Không phải loại người ngược đãi vợ con, coi thường anh em. Một tháng lương 75 đồng, hắn chỉ để lại 10 đồng, tất cả còn lại đưa cho Lâm Thục Hoa. Bây giờ càng đồng ý không để lại một xu. Đối với hành sáu thường ngày của Lâm Thục Hoa với nhà mẹ đẻ, hắn cũng chưa bao giờ nói một lời trống rỗng. Mình thực sự không hiểu, Thục Hoa tại sao lại coi thường mấy anh trai của mình như vậy? Nếu là vì lý do người thành thị luôn không coi trọng người nông thôn, vậy tại sao lại lấy mình? Đi ra từ nhà Mạch Tượng Bắc, Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài đến bến xe ngồi xe buýt về làng. Mạch Tuệ và Tinh Thần đi xe đạp đến ngân hàng để rút tiền. Ra khỏi ngân hàng, Thẩm Tinh Thần đổi tay liền đưa tiền cho Mạch Tuệ. Cho em làm gì? Nhà anh còn mà, em nói rồi, anh đi theo em thì không phải lo chuyện này. Em nuôi anh, mình chỉ nghe nói đàn ông nuôi vợ, chưa từng nghe nói vợ nuôi chồng bao giờ. Làm sao bây giờ? Tệ tệ như vậy thật sự dễ thương quá đi. Thật muốn ôm một cái. Trên đường phố người đến người đi, mắt Thẩm Tinh Thần sáng lên. Chỉ có thể cố gắng hết sức kiềm chế thì cứ để cho em. Nếu đi, anh cần thì sẽ tới chỗ em lấy. Rồi hai người đi xe đạp về. Chờ đến vùng ngoại ông, Thẩm Tinh Thần đột nhiên dừng lại. Sao lại dừng lại? Tệ tệ, hôm nay em, thôi bỏ đi, có chuyện gì vậy? Thẩm Tinh Thần không trả lời, mà là cúi đầu xuống bồn dầu, như bộ dạng chó con xin chủ nhân vuốt ve. Tuy nhiên, Mạch Tuệ trước tiếp phá hỏng khung cảnh lãng mạn, nắm tóc sau đầu của Thẩm Tinh Thần kéo ra. Nói xem có chuyện gì? Tuệ Tuệ, em thích anh phải không? Trời, em cứ tưởng có chuyện gì tồi tệ xảy ra. Nhìn dáng vẻ của anh kìa, không ra là anh bị tủi thân à? Thì ra là thế, thích chứ? Rất thích, được chưa? Vậy hôn đi. Thẩm Tinh Thần hôm nay có chút kỳ quái. Trước đây khi mình động tay động chân, hắn cực lực phản đối. Nào có chủ động như hôm nay, mặt trời mọc ở phía Tây rồi. Nhưng một yêu cầu nhỏ như vậy, mình vẫn có thể thỏa mãn anh ấy rất hào phóng. Ngay sau đó Mạch Tuệ nắm lấy cổ áo của Thẩm Tinh Thần, kéo đến trước mặt mình. Hai người bắt đầu hôn nhau, chỉ là rõ ràng Mạch Tuệ không có kinh nghiệm trong lĩnh vực này, căn bản không biết, hôn xong còn tiện thể cắn một miếng. Sao rồi, vui chưa? Vui thì vui rồi, nhưng sao còn cắn nữa vậy? Sau đó Thẩm Tinh Thần tiếp tục năng lượng, lúc này mới lại lên xe đạp. Hành trình sau, Mạch Tuệ thỉnh thoảng véo thịt mềm ở thắt eo cậu ấy. Thẩm Tinh Thần không còn cách nào, chỉ có thể đi xe một tay, mặt khác luôn đề phòng Mạch Tuệ gây loạn. Hai người chơi đùa trên đường đi, đến hơn 5 giờ chiều mới về đến làng Liên Hoa. Sao lâu vậy mới về? Cha còn tưởng hai người rơi xuống núi rồi chứ. Anh Thẩm, không phải là anh rơi xuống hố thật đấy chứ? Môi bị rách hết rồi kìa. Không sao, chỉ bị rách một chút da thôi. Mẹ kiếp, phích nhiên là anh ổn rồi. Chỉ là một chút da thôi. Xe đạp của chúng ta có bị ngã không vậy? Thẩm Tinh Thần mất cảnh giác, bị thao tác này của Mạch Hồng Tài làm cho thật sự rơi xuống hố rồi. Tôi nói chứ, cậu là cái thằng phá gia chi tử đấy à? Đây là xe mới, nếu bị hỏng thì phải làm sao? Nói xong hai người vội vàng đối chiếu bên ngoài bên trong của xe đẹp, kiểm tra cẩn thận trên dưới. Sau đó phát hiện làm rơi một miếng sơn có kích thước bằng nắp móng tay. Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài lập tức đồng loạt quay đầu, nhìn về phía Mạch Tuệ. Đã như vậy rồi, có phải là nên đánh một trận không? Cũng là ngày tốt. Thẩm Tiên Anh Thần đã gia nhập hơn 1 tuần rồi, chưa từng bị đánh bao giờ. Điều này có hơi vô lý rồi không? Lần này không dễ gì mới bắt được sai lầm của anh ta, có thế nào cũng phải đánh một trận chứ. Thẩm Tinh Thần hoàn toàn không hiểu tâm tư nhỏ nhặt của hai người Mạch Lão Tam, chỉ nghĩ rằng họ yêu xe đạp. Dù sao cũng là mới mua, 3 ngày đầu tiên đều rất quý trọng. Xin lỗi, Mạch Tám thúc, hay là quay về cháu tìm một nước sơn lên, xe đạp không bị hư hỏng nhiều. Sơn lên một chút hẳn là không nhìn ra. Casey, thôi đi, thằng nhóc này vừa mua cho mình một điếu thuốc. Mình chỉ đơn giản là muốn con gái không được thiên vị quá đáng, phải công bằng và công chính đánh Thẩm Tinh Thần một trận mà thôi. Mạch Lão Tam, hai người đừng có mà châm chọc đằng sau nữa. Một chiếc xe đạp bị ngã thôi mà. Có gì ngạc nhiên vậy? Thẩm Tinh Thần thấy Mạch Tuệ bảo vệ hắn, trong lòng ấm áp, cũng muốn làm gì đó cho cô ấy. Tệ Tệ hôm nay vừa hay mua 10 cân xương sườn, tối nay NC làm sườn heo ôm cho em, được không? Được. Mạch Lão Tam và Mạch Hồng Tài nhìn nhau một cái, cảm thấy nên dùng một chút biện pháp phi thường, nếu không địa vị sẽ không được đảm bảo nữa. Sau bữa tối, trong khi Thẩm Tinh Thần đang giặt quần áo cho Mạch Tuệ, Mạch Lão Tam hai người một trái một phải đến bên cạnh hắn. Thẩm ca, anh biết tại sao em phải nói rằng anh đã làm hỏng chiếc xe đạp không? Thật ra chúng tôi cố ý đó. Các người rốt cuộc muốn nói cái gì vậy? Tinh Thần, cậu không biết gì cả. Chúng tôi đang giúp cậu đó. Nếu cậu thực sự muốn trở thành một phần của gia đình chúng tôi, cậu phải thực hiện bước này.
Bước nào? Chính là bị Mạch Tuệ đánh mạnh một trận. Đúng vậy, đây là quy tắc của Mạch gia chúng tôi. Nếu anh chưa từng bị đánh, vậy thì không bao giờ được xem là người của Mạch gia. Anh Thẩm, thật ra em đã sớm vừa ý với anh rồi, cho nên mới muốn giúp anh hoàn thành bước cuối cùng này. Còn cha và em, chủ yếu là muốn anh trở thành một gia đình thực sự với chị em. Đúng đó tinh thần. Bây giờ phải xem cậu có sự chân thành này không? Quy tắc kỳ lạ như vậy. Nếu mình tên mới lạ ấy, mình xem như nhìn ra rồi. Chú Mạch và Mạch Hồng Tài chỉ muốn thấy mình bị Mạch Tuệ đánh một trận. Thảo nào trước đây mình luôn cảm thấy họ kỳ lạ. Hóa ra vấn đề nằm ở đây. Mặc dù người mình thực sự quan tâm là Mạch Tuệ, nhưng chú Mạch và Mạch Hồng Tài là người thân của Mạch Tuệ. Tương lai mình sẽ kết hôn với Mạch Tuệ, vẫn phải nhận được sự công nhận của Mạch Tam Thúc. Để thỏa mãn sở thích xấu của bố vợ tương lai, mình chỉ có thể hy sinh mạng sống của mình để họ vui thôi. Vậy làm thế nào để đạt được bước này? Vậy còn không dễ sao? Cháu làm Mạch Tuệ tức giận, con bé tự nhiên sẽ đánh cậu. Cháu sẽ cố gắng, không phải cố gắng, mà là bắt buộc. Tôi và Hồng Tài đợi tin tốt của cậu. Xem biểu hiện của cậu đấy. Vấn đề với não của Mạch Tuệ có khi nào là di truyền không? Có lẽ chú Mạch và Hồng Tài đều có chút vấn đề, chỉ là biểu hiện triệu chứng không giống nhau thôi. Như người ta nói, hành sáu thân mật có thể tăng cường mối quan hệ thân mật. Lời này vẫn có lý. Chờ Thẩm Tinh Thần giặt xong quần áo, phơi xong, chuẩn bị trở lại điểm thanh niên trí thức như thường lệ. Mạch Tuệ lần đầu tiên nói muốn tiện anh ấy. Chỉ có 10 phút đi đường. Có gì mà phải tiện chứ? Chẳng lẽ còn sợ hắn lạc đường sao? Một cái nhìn lạnh lẽo của Mạch Tuệ quét tới. Mạch Lão Tam lập tức tỉnh táo im lặng. Thế là hai người cứ như vậy, anh và tôi đi ra ngoài.